versus MRC. Shortly, it's going to be the band picks, I believe. You can see the audience in the screen. So, guys, Let's make go. some noise. Woo! Make some noise, guys, in the chat so that you will appear as the Luca. Manifest yourself as the Luca in the audience here. Yeah, shout out to everyone in chat here. We're gonna head into the band pick between the Survivor side of Icon and the Hunter side of MRC. We're gonna head into the first band. And yeah, with Arm Factory is gonna be either forward or seer in the first band, and we have seen the forward being banned here. Now, what are your thoughts on the picks here? I mean, Ikun can go anything they want. Like they are comfortable with Postman. They forward is being banned, but they still JNTM can still play coordinator. We've seen her on the coordinator before. Ok, xin chào tất cả các bạn. Chào mừng các bạn đến với IBC 2022 khu vực Đông Nam Á. Và hôm nay chúng ta sẽ đến với vòng wildcard, một vòng đấu để chọn nốt ra 4 đội cuối cùng tiến vào vòng bảng của IBC năm nay. Đây sẽ là 4 cặp đấu sinh tử. Đội nào thắng thì sẽ có suất ở trong vòng bảng, còn đội nào thua thì sẽ phải ra về và tạm biệt cái giải đấu IBC lần này. Và cặp đấu đầu tiên, cặp đấu giữa hai team Mercenary và Icon. Mercenary họ sẽ là bên chơi Hunter trước và Zuka là Hunter ra trận. Cấm tiền đạo trong lượt cấm đầu tiên. Bên phía Icon cũng không hề lấy tiên tri sớm, họ lấy cho mình là lính thuê cùng với tạp kỹ. Tiếp tục cấm đi mỹ nhân đến từ Zuka và con tiên tri vẫn đang được thả. Icon không lấy con tiên tri các bạn ạ. Icon không lấy tiên tri, họ vẫn tiếp tục đưa ra một lựa chọn cater khác, đó là con đưa thư. Và bây giờ cuối cùng ở lượt cấm cuối thì Zuka cuối cùng anh ta cũng phải cấm đi con này rồi. Đối phương quyết định là để cái con tiên tri này đến lượt cuối luôn cho anh ta cấm. Và lính thuê, tạp kỹ, đưa thư. Còn một lựa chọn cuối cùng nữa thôi. Con gì kìa? Con cái bóng này là con gì kìa? Hình như là tẩm liệm thì phải. Nếu tôi không nhầm cái bóng kia là tẩm liệm. Và có một lựa chọn tẩm liệm đến từ Icon, một đội hình rất IVL. Một đội hình rất IVL, một đội hình rất Trung Quốc. Đây là một đội hình mà phải nói là bên Trung họ sử dụng nhiều để khắc chế Polun cùng với Gala, xin lỗi, cùng với Dimwick ở round 1. Nhưng mà Zuka không hề đánh Dimwick. Anh ta quyết định sử dụng cho mình con bài thư ký trong round đấu đầu tiên này. Thư ký đối đầu với một đội hình cai có hai nhân vật cai yếu, đó là đưa thư cùng với tẩm liệm. Nhưng mà nếu mà bạn đánh thư ký với cái team này mà bạn bắt tẩm liệm, mèo à, đổi rồi. Vậy là Mondo cho round 1 chăng? Mondo cũng là một lựa chọn ổn. Mondo cầm tele được. Mondo cầm tele được. Mondo hoàn toàn ổn. Vâng, và Mondo cho Zuka. He has to be really confident to bring out the end because simple but effective. Send out the cat. Yeah, exactly. Catch a survivor, jump to survivor, repeat and recycle. That's about it. So I think he just wants to go the simpler route. Clark is just so big brains, don't you think? Yeah, too confusing to work out. So yeah, and it's also pick here. He might have to bring teleport since the bomber is in the lineup for Icon here. An end in round 1. Very interesting. Yeah, very interesting. Nào, Mondo cho Zuka. Chứ còn trận này đánh thư ký thì lại cầm tốc biến lại hơi mệt. Bởi vì anh ta hoàn toàn có thể bị đối phương cho đi hòm ở những vị trí xa và sau đó là mất dấu con tẩm liệm này, hoặc là bị đối phương câu được quá nhiều thời gian. Thế nên Mondo lựa chọn một Zuka lấy ra. Mondo hoàn toàn ổn. Đánh tele 612 là một lựa chọn khá là hợp lý cho cái nhân vật này. Thậm chí 62 tốc biến. Nhưng mà với cái việc mà đối phương lấy tẩm liệm như thế kia thì tôi nghĩ Zuka sẽ phải đánh tele. Và ngoài con tẩm liệm ra thì bên Icon vẫn còn một nhân vật cai yếu nữa, đó chính là con đưa thư. Đưa thư mà đấu kèo với con mèo này sợ là hơi khó cho người chơi đưa thư của bên phía Icon. Vậy là GNTM với tẩm liệm, Su PX với diễn viên tạp kỹ, Suen với lính thuê và cùng là Lao. Anh ta sẽ sử dụng cho mình là đưa thư. When you jump, you can use the blink to go through the wall.
Map này hình như là xưởng vũ khí thì phải, hay là bệnh viện nhỉ? Precisely for it to work. So it's rather risky for it to be used in round one. But if it works, it's going to be very amazing. Advantages for Zuka. If it doesn't work, it's just gonna be a failed blink. It's just gonna be a failed blink. Yeah, it's definitely a risk that I think Zuka is willing to take because Team Merc, they are representing Vietnam here. They want to make it through. MP is already also representing Vietnam, already in the top 8 group stages. So Merc definitely wants to make it through this time. Right now nào, trận đấu sẽ bắt đầu với môn đồ của Zuka. Anh ta di chuyển về khu vực cổng trước và ở đây có Suen của bên phía Aikun. Lính đánh thuê sẽ là mục tiêu đầu tiên mà Zuka gặp trong trận đấu này. Anh ta thả mèo luôn vào đối phương rồi. Đúng là map thi đấu là xưởng vũ khí, át mèo theo, nổ luôn con mèo đó và bắt sang vị không nhìn thấy tầm liệm kia. Vẫn tiếp tục đuổi theo lính đánh thuê. Suen bị khóa đồ rồi, anh ta không thể đập găng tay được. Và đây sẽ là một tình huống mà Zuka có thể có hit đánh đầu tiên cho mình ở ván đấu này. Nhìn máy. Đúng rồi, nhìn máy. Ủa, họ lại làm cái tiến độ máy ở bên dưới à? Tức là đánh trận thường à? Nhìn tôi không thích cái tiến độ máy này cho lắm các bạn ạ. Cái tiến độ máy kia nhìn rõ ràng hơn. Và đây, Lau sẽ là người bị tele vào. Anh ta có thể bị dash đến và có một tình huống đánh được hit đầu cho Zuka. Dash mèo rất dẻo, lách qua được một cái địa hình và sau đó lấy máu của Lau. Bây giờ hình như con mèo nó cũng đã được dùng. À chưa, con mèo chưa được dùng. Zuka đang đợi con mèo tiếp theo của mình. Lau thì còn chó. Một tình huống mèo trúng được đối phương. Cắm thêm một con mèo nữa về. Thả chó kiểu gì thế này? Nhưng mà con chó trúng kìa. Ủa, thần kỳ vậy. Ủa, các bạn thấy vì sao con chó trúng không? Con chó rõ ràng đi lệch mà. Thế nào mà nó lại cắn được vào người của Zuka vậy? Thôi, ít nhất là bên phía Aikun vẫn đang cai được khá đủ thời gian để đánh được hòa trong đấu này. Trừ khi là Zuka anh ta có được một trận đấu, anh ta có một trận đấu cam ghế tốt thì may ra mới có thể thắng được. Heavy attack không được rồi. Xử lý pha này không tốt. Cắm con mèo vừa rồi là không tốt. Và Zuka anh ta chưa lấy được mạng của Lau. Ăn hit đầu sớm nhưng mà Lau đang làm tốt với một con chó thả trúng một cách thần kỳ vào vị trí của Zuka. Lại là một mèo mới được thả ra rồi. Mèo trượt. Cắm con mèo về nào. Chỗ này ván được lật hết rồi. Phải phá đi một tấm ván. Rồi. Ok. Một tình huống dash mèo tốt và lấy được mạng của đối phương. Nhưng mà máy ở nhà máy sẽ bị kiểm soát. Nó chưa thể xong được. Bên phía Aikun cần cứu tốt cho vị trí của Lau để rời khỏi khu vực nhà máy này. Cùng với đó là họ sẽ bù được chiếc máy mà tôi nghĩ đã được đập được khá là nhiều ở giai đoạn đầu trận và sau đó cả giữa trận của bên phía Aikun. Nào, ai là người đi cứu? SuPX là người đi cứu. Một con mèo thả ra không chính xác, cắm mèo về, nhảy bóng đỏ. Mèo trúng, đấm luôn. Rồi, không được rồi. Cứu tốt đến từ bên phía Aikun. Cơ hội cho Zuka càng ngày càng ít. Bây giờ nếu mà bên phía Aikun mà có thể đánh được hòa trở lên ở trong trận đấu này thì bên phía người chơi Hunter của họ là Zeno sẽ khá là dễ để mà thi đấu vì xưởng vũ khí mà. Zeno là một bên mộng phù thủy rất là nổi tiếng của khu vực chúng ta, khu vực Đông Nam Á này. Anh ta đã từng thi đấu COA4 thế nên đang nhìn máy rồi. Tele về bên phía SuPX không xong kịp máy. Zuka tele xong làm gì thế này? Ủa, tele xong làm gì thế này? Tele xong góc cam để làm sao vậy? Đát mèo theo, có choáng. Có một đòn đánh chính xác vào SuPX và tiếp tục kiểm soát chiếc máy nhà máy đến từ Zuka. Aikun nên bốc máy mới. Aikun nên bốc máy mới. Họ nên bỏ chiếc máy này đi. Tôi cảm thấy Zuka đang cái góc cam của anh ta rất kỳ lạ. Góc cam của anh ta nó rất kỳ lạ. Nhiều khi áp mặt vào tường không hiểu để làm gì và kiểu rồi. Suen sẽ là người đi cứu. Đấm luôn không? Có một tình huống đấm luôn. Mèo về choáng một lần nữa. Đây là một tình huống double down. Đây là một pha cam ghế double down tốt đến từ Zuka. Anh ta có thể lấy lại trận đấu này với pha double down. Đợi mèo thôi. Đối phương nhảy mất quả bóng đen rồi. Đợi mèo cũng được. Mèo về là SuPX không có cách nào để chơi tiếp cả. Anh ta sẽ gục và kéo về khu vực nhà máy một lần nữa. Được không đây? SuPX đang chạy ra khá xa rồi. Anh ta đang chạy ra khá xa khỏi chiếc ghế của khu vực nhà máy.
Nhưng mà bên phía Icon có máy dư rồi. Icon có máy dư. Trường hợp này là Tẩm Liệm phải đi cứu. Chỉ có duy nhất Tẩm Liệm đầy máu mà thôi. Máy thứ tư đã xong và máy thứ 5 cũng đã xong luôn. Và bắt hướng cam từ xa đến từ Zuka thì sao nào? Bắt hướng cam từ xa, bắt được hướng của GNTM rồi. GNTM, tên rất khó đọc. Đấm cái gì đấy? Đấm cái gì đấy? Máy xong, đát về, choáng được không? Câu trả lời là choáng được, có một đòn đánh chính xác và máy phải pram để cứu người cho bên phía Icon. Heavy attack là không chính xác. Supix có thể nhảy quả bóng vào trong khu vực nhà máy. Zuka, anh ta quay về muốn cam chiếc cổng trước nhưng đối phương không mở cổng này. GNTM có hòm, chưa chắc là bắt con Tẩm Liệm này xong là đã ổn đâu. Đối phương có hòm, treo lên, đối phương dùng hòm. Tele đang có cho Zuka, anh ta Tele cổng sau luôn. Cổng mở được một nửa, 70%. Lau vừa có một tình huống thả chó trúng Hunter. Pha này thả chó không trượt được vì Hunter Tele đến. Bây giờ ta sẽ nhảy được cửa sổ và kích tốc nhánh 9 chạy vào trong khu vực bao cát. Thôi, Zuka thua 3 rồi. Nhìn thế này là giống Zuka thua 3 rồi. Bây giờ có bắt được Lau thì đối phương mở cổng trước, anh ta không ngăn cản được. Và đó là thời gian mà GNTM hoàn toàn có thể tự dậy. Cổng trước có ai mở chưa? Cổng trước có ai mở chưa? Thư mở cổng được trao cho vị trí của Tẩm Liệm. Tẩm Liệm tự dậy rồi. Cổng trước bây giờ mới bắt đầu chạm à? Kịp không đây? Cổng 20, 30, 40. Thôi không kịp rồi. Không kịp rồi. Thắng 3 cho bên phía Icon. And I believe it is going to be a 3-man escape. So, yeah, great job from the survivor side, able to prevent Zuka from keeping the cipher at... Rồi, kèo này là dễ cho Zeno rồi. Zeno là một main Dreamwick các bạn ạ. Mà con Dreamwick mà các bạn bảo là đánh ở xưởng vũ khí là map tốt nhất của nó thì đến hiện tại rồi. Sau đó là anh ta chỉ cần hòa thôi. Tôi nghĩ câu chuyện nó sẽ hơi khó cho Mercenary. Survivors are just so good at dodging the cats. You can see just now, right? But without the blink, it's just so hard to catch up. The postman has bought so much time. You see Lav buying so much time. 3 ciphers kited right there. And Zuka was just, he couldn't handle the pressure. He panicked, sort of panicked a little. Releasing the cats prematurely. And I just have to say, 1-3, but not too bad. At least he got one person out and not 4 survivors escape. I think it's a missed opportunity for Zuka since he didn't go for the basement there. If he has been going for the basement, there could have been a better result for the Hunter. But yeah, he decided to put him to put the postman on the chair right next to the cipher in order to keep the cipher at bay. But the survivor just gonna decode another cipher, and that's basically it for the Hunter. Yeah, and you can see Lav 126.9 seconds. Yeah, basically if you kite this long in any game without any support, guys, ladies and gentlemen, without support, no entomologist support, no forward stuns, no priestess portals, nothing. That's raw kiting right there. If you can kite that long, basically you can ensure... Thoát 3 cho bên phía Icon. Có vẻ như là một khởi đầu rất là tốt dành cho họ. Cái này lấy được hit đầu rất sớm. Nhưng mà cái quả ăn con chó đúng thật là hơi vội vàng các bạn ạ. Quả ăn con chó của Đưa Thư đúng là hơi vội vàng. Pha đó nếu mà xử lý tốt hơn, không bị con chó đấy cắn trúng là việc kết liễu Đưa Thư là không hề khó. Nói thật, quả đấy việc kết liễu Đưa Thư là không hề khó luôn. Đầu game là đã lời lấy được hit của lính thuê rồi, bên kia bị chậm máy rồi. Sau đó đuổi Đưa Thư vào phát là lấy được máu của Đưa Thư luôn. Nhưng mà anh ta tele sang, anh ta lấy được máu Đưa Thư luôn. Nhưng mà sau đó là kiểu ăn con chó xong rồi thả mèo lỗi 2 mèo vì thua ngược lại. Anh kia mới xong được máy. Tại sao thì bắt buộc phải buông người để mà cam máy là không là sẽ bị đối phương đánh thắng theo một cái thế máy pram bình thường. Zeno nổi tiếng với con Dreamwick. Sau đó là Geisha. Nhưng mà đó là Geisha của thời xưa, chứ không phải Geisha của thời này các bạn ạ. Geisha của hồi xưa. Zeno rồi nổi tiếng với con Geisha của thời chưa rework lại kỹ năng. Bây giờ thật ra anh ta vẫn đánh Geisha tốt, nhưng mà
Thật ra thì hai Hunter này cũng không quá là khó để khắc chế. Ngoài ra thì còn một Hunter nữa mà Zeno chơi được, đó là Naiad. Nhưng mà Naiad thì có lẽ lại không quá phù hợp với cái xưởng vũ khí này chăng? Và ở round 1 chăng? Naiad nên đánh ở round 2 hoặc round 3. Geisha, at least you'll be able to get a draw, but is that what you really want? Because you want a 3-man escape at least, right? You want to win or at least make it a draw. I mean, at least getting a draw is going to narrow down the result a little bit, but it's not helping with a round win. Yeah, that's true. That's true. Like, because round wins first, ladies and gentlemen. Round wins, then goes to point wins. And we've seen so many times, right, NTT? Like, so many teams, when the team get advantage in round 1, then when it comes to round 2, round 3, even if they bring to round 3, they'll be like, oh, it's so stressed because 2 Hunter bans in round 3, best of 3. And then so many survivors ban, the additional survivor bans. It just makes it so hard, especially if you practice a few main characters and you train them for tournaments. And I mean, round 3 is nào, chúng ta cùng xem liệu team survival của Mercenary có thể cân lại được kèo không. Khi mà Zeno sẽ có Hunter mà anh ta thuận tay nhất ở trong round đấu đầu tiên, mà lại còn phải đánh ở thế mà chỉ cần hòa nữa. Nếu mà lúc nãy Zuka lấy được trận hòa thì bây giờ ít nhất là Mercenary sẽ dễ đánh hơn một chút. Nghĩa là round 1 họ sẽ đụng Hunter mạnh nhất của Zeno. Nếu mà bây giờ có một thế trận tốt để đánh hòa và sau đó là hai bên hòa round 1 đến kéo đến những round sau, tôi nghĩ cơ hội của Mercenary thắng sẽ cao hơn rất là nhiều. Ví dụ như là bạn ban Mộc Phù Thủy ở những round đầu thứ 2 và thứ 3 đi, sau đó bạn chống được con Geisha và con Naiad của Zeno hoặc Madame nữa, thì thật ra 3 Hunter này để hòa được trở lên thì không quá là khó, tôi nghĩ vậy. Thì cơ hội lúc đấy để chiến thắng cho bên phía Mercenary sẽ cao. Nhưng bây giờ thì Zuka lại lỡ dở trận đầu tiên với một trận thua mất rồi, thì team survival của Mercenary bắt buộc phải gồng lên. Nếu không thì họ sẽ thua round 1, và đấy sẽ là một cái bất lợi rất là lớn. Bởi vì đối phương sẽ chỉ cần đánh hòa, đánh những trận hòa để chiến thắng bạn ở những round đấu sau mà thôi. Without harassers or even on Tomologies, we haven't seen them play that. So without support harass, do you think they would be able to do a raw kiting all the way up to 4-man escape? I mean, they do have a cowboy, but cowboy is more of a risk. It's more of a kiter than a supporter. You can't mess with the Hunter. I know. I know the survival side of Mercenary can play a batter, but in round 1 a batter, going for the support instead of decoding progress is going to put a lot of pressure on the Cypher. That's true. I think they should go for a decoding type. They should rush the Cyphers with the mechanic, right? That's what you're trying to say, right? But speaking of which, thank you so much as well to the people in the chat. You're making the chat very, very lively. Shout out to you, Kino. Shout out as well our fellow commentators in the screen as well. Nào, có vẻ như là round đấu 1B đã có rồi đây. Zeno sẽ là Hunter ra trận cho Icon. Và có vẻ như là, nếu mà để các bạn không biết thì tôi xin cho các bạn thêm một thông tin là hai Hunter của Icon thì đều là những Hunter đã từng thi đấu thế giới rồi. Đầu tiên là Zeno thi đấu ở COA 4, và sau đó là Duck thì cũng sẽ thi đấu ở COA 5. Đó là hai Hunter cũ của BL. Thì cả hai Hunter cũ của BL đều đang ở Icon. Tôi không biết lý do vì sao lại như vậy, nhưng mà có vẻ như là tìm được một ngoại binh siêu mạnh từ team BL, cho nên là hai Hunter của họ ra chuồng gà ở team khác nha. Và hay là đợi Pipicha gánh 4 chú bé đần ra thế giới, sau đó là hai ông Hunter này lại quay lại, thì tôi cũng không biết nữa. Cho tôi 4 khúc gỗ và tôi sẽ gánh chúng nó ra thế giới. Có lẽ đó sẽ là khẩu hiệu của Pipicha ở cái IVC lần này. Cho tôi 4 chú bé đần, tôi gánh chúng nó ra thế giới. Nhưng mà chưa chắc nha, chưa chắc đã làm được đâu. 4 chú bé đần thì vẫn là 4 chú bé đần. Bạn có là một siêu Hunter siêu mạnh thì bạn vẫn nhiều khi bạn vẫn không thể gánh nổi. Chúng ta không thể nói trước được là cái team BL liệu có vô địch được cái giải này hay không, bởi vì vẫn còn những team rất là mạnh như là Zero Two hoặc là GS. Còn bây giờ Zeno với việc anh ta là một main Mộc Phù Thủy, cấm tiên tri đi là một điều hoàn toàn hợp lý. Đối phương đưa ra hai lựa chọn tiền đạo cùng diễn viên tập kỹ, vậy thì Zeno cấm đi lính đánh thuê luôn rồi.
you're just gonna be Thì nách anh hơi bị trắng, em lại cứ đùa thâm cái gì mà thâm, dancing, emoting. I'm like, I'm so thâm cái annoyed. gì mà thâm, không hề thâm nha. Oh, Này, yeah. nách hơi bị trắng. Banning the mercenary, allowing survivor side to pick up that mechanic to go for Thì the đúng side. mà, team đấy gọi là cho tôi 4 chú bé đần và tôi sẽ gánh chúng nó ra thế giới mà. Which is also is panning out to be À, a Dreamwitch game. tiền đạo tạp kỹ bị cấm mất lính đánh thuê thì họ lấy thợ máy ra và bây giờ tiếp tục cấm đi bác sĩ tâm lý từ Zeno rồi. Bartender thì sao? Không, họ lấy ong các bạn ạ. Vậy là tiền đạo tạp kỹ, thợ máy và nhà côn trùng học. With a cowboy. Họ sẽ đối đầu với con mộ phù thủy của Zeno. But it's okay because Entomologist Yeah. counters Dreamwitch as well, right? Không chỉ Zen sang từ BL sang Icon mà cả Duck luôn. Zen O và Duck O thì đều sang Icon. Tức là hai hunter cũ của BL đều đang ở Icon. Và team BL thì đang được Pipicha gánh. As long as the forward 4 chú bé đần đang được Pipicha gánh. Và có khi vô địch giải này có slot đi COA là lại thấy hai ông này nhảy về team BL ấy chứ. the map, so I have to say, good bands, very good bands. What? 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 They are just teasing us at this moment. Yeah, I think going for the Dreamwitch is going to counter the mechanic since the Dreamwitch can go around the map and find where the mechanic is in early game. So not like other hunters, they are, having a problem of finding the decoder and have to bring quenching effect. Dreamwitch can just go around the map and see where the mechanic is. Is this a Dreamwitch or is this a Hell Ember? I'm still very Yeah. curious. I mean, this is the tournament server, guys. If you guys are still wondering, this is no longer the global server. This is the tournament Tôi server. nghĩ là chỉ nhá Leo thôi chứ còn không pick đâu. They can Chỉ nhá thôi. access all of the characters in the game. Hunter mà anh ta chọn sẽ là mộ phù thủy. So that's gonna be an advantage taken away from the survivors here. But Hellember, what are your thoughts though, NTT Hellember? Hellember? Camping hunter? But you have to catch a person before you can camp. Yeah, you can camp anyone, you can cut, you can. Yeah, you can't camp. Ông nhá hơi bị lâu rồi nha, ông coi chừng ông pick luôn Leo đấy ông ạ. I mean, I have Tôi thấy ông nhá hơi bị lâu rồi đấy. also play Hellember. Ông nhá pick hơi bị lâu đấy. Ông có khi ông pick luôn con Leo là vào ông chim cút đấy ông ạ. Which is why, correct me if I'm wrong, usually I see these Hellember mains with the badges and all. They usually Rồi đấy, cuối cùng cũng đổi lại mộng phù thủy và đây sẽ là lựa chọn của anh chàng này. Sau một khoảng thời gian nhá con Leo rất lâu. but just a little bit of education. Mộng phù thủy cho bên phía Icon. 6, 9, 12. Yeah. Anh ta chỉ cần hòa mà thôi. Because the moment they usually sacrifice their blink to get that hit first onto the survivor, build up the rage, and then when they get the first hit using the blink, they already have the puppet available. They put the rage into the puppet, throw it to the direction of where the survivors are trying to kite, and then they're gonna sandwich the survivors. If they stop to dismantle the puppets, Yeah. they're gonna get that hit. So that's usually the strategy. But after that, I don't know what to do. I mean, yeah. Bring the survivor on a chair, can profit. Yeah, can sacrifice, GG, Yeah. three people GG, out. GG, 3 people out of the gate. Because Hellember takes a lot of time, as you said, to catch a person. If he has insolence, since you have to wait 60 seconds after the first hit to get into the first present. That's very true. Very Yeah. true. It's just so much build up. You need to constantly farm rage. It's like, yeah, I want to feed on the rage here, and it's just so hard. But you know Lâu what? quá. Now we have a few people who are very desperate to go into the audience right here. We are still waiting for people to join the front seat, the front row seats here. Morgan, someone please contact Eddie and tell them I'm in desperate need to be Luca. Morgan. Ngay coi IVT thấy hẳn bên team HGC tên Pipicha ở thì team đấy thua rồi mà em. Team ấy thấy chưa đây bảo vào thua mất rồi còn gì. Thì đúng là Pipicha đây. Pipicha sang giải đáy đánh mà. Đánh chạy xô ấy. Đánh kiểu chạy xô ấy. Recharge echoes. Please do and send us some ivory skins, your friends or us. You're just taking advantage so- of them now. Bringing it back to the game itself. Entity Dreamwitch here. Best Rồi. way to chase? Có vẻ như có lỗi ban pick rồi. Mechanic, obviously. Hơi lâu. You have to chase the decoder in order to. Hay là lỗi không pick được nhân vật. With the mechanic, I mean, the mechanic can hide the bot away and run into a different direction to misdirect the Dreamwitch into another true. area. That's true. So that's true. as to give the bot an opportunity to decode a cipher. Or usually when you sacrifice a mechanic, the mechanic would have decoded 1.5 cipher already.
and the bot could be placed for the gate. Ôi rồi, cái tưởng IVC hôm nay đánh nhanh nhanh được tí, hóa ra là nó vẫn lâu như bình thường thôi. Đói quá các bạn ơi. Worrying about Hunter. Yeah, I'm really very. Nay mới ăn bát bún thôi, giờ đói quá. Because if you chase someone else, mechanic will be there to decode. And you know the survivors now. Nước gì vợ mình đun lại nước bún cho mình để mình ăn. I have to say, a lot of the survivors that are willing to learn in the game, they watch YouTubes, they watch their favorite YouTubers, they watch their favorite Twitch streamers, they watch NTT on Facebook. Hunter man, so they can't learn anything. Yeah, so a lot of these YouTubers are making so many good contents, and they are teaching like 15 tips and tricks on how to kite hunters, on how to, and even our very own Eli O, 15 things how to kite every single hunter in the game. So a lot of these things are out there. If people are willing to learn, then they're just gonna be so good, and even the hunters are gonna have such a hard time even in the middle tiers or the high tiers. So I just have to say, kudos, man. Keep supporting these content creators. Support because we're trying to make ID Đây rồi. to everyone. Tiếp tục bán pick cho round đấu 1B. Nào, quay lại thế trận là bên phía iKun họ chỉ cần hòa round Hunter này thôi là họ vẫn có thể là họ sẽ có thể có chiến thắng cho round 1 rồi. I like the names, by the way. Suzenka Studio, nice. Hello, and Jojo, Soy Milk, Mani, Nano Buzzing, WCW Lavender. A lot of people in the chat. Yeah, thank you all for supporting the tournament. Yeah. Now it's very happy that you guys are all here. Yeah, I'm very happy that you guys are here to share the excitement that we all have. Obviously, we are all here, not just for the tournament, but for tips on which shampoo to buy. A secret. It's a secret. But Cái gì? honestly, Không, ví dụ là team Japan của Picha Win, thế là BL không có Hun lại còn đúng 4 sơ thực lực không phải bệnh nhất. Theo tôi thì nên gọi là còn đúng 4 survival chú bé đần, hiểu không? Hoặc là ví dụ team Japan của bạn ấy thua, thế là về BL đi COA6. Thì mẹ nghe sướng nhỉ? Mẹ được kiểu gọi là chạy xô khắp mọi nơi, trong chỗ nào có slot là tao đi ấy. Nếu mà bên phía Nhật mà ngon thì đi bên Nhật, đi cửa bên Nhật, còn bên Nhật mà không ngon quay về cửa đi Đông Nam Á. why not? Just wear a Nghe sướng nhỉ? blindfold. Mậu phù thủy cho Zeno ở trong cái round đấu 1B này. Anh ta cần một trận đấu hòa trở lên. Tôi nghĩ là không quá khó với con mậu phù thủy. In round 1, second half, Zen-O as the Dream Witch will be going up against Judas on forward, Kuma on the acrobat, Cassandra on the entomologist, and Nook Mumu on the mechanic. Well, it was 3-1 previous game in favor of Ikun, so we'll just have to see if Team Mercenary will be able to get the 3-man escape at least, or the 4-man escape to win round number 1. And I mean, you have to pay attention to this Dream Witch because there's no flywheel effect here. And if this Dream Witch go for the patroller, you don't have the flywheel effect to skip the doggo. So you have to rely on your raw skill to go for all of the pallet, the window, to skip the doggo bite. Thì mình phải chờ bốc thăm chia bảng nữa bạn ạ. Nên là còn lâu lắm, mình chưa biết là tuần sau, ít nhất là tuần sau. Giờ phải chờ xem là bốc thăm chia bảng như thế nào. Bởi vì phải đánh xong 4 trận quay cạc này thì mới chia được bảng. Đấy, thì đến lúc đấy mới biết là mình gặp ai và đánh lúc nào. Nên các bạn hỏi bây giờ là team mình đánh lúc nào mình cũng chả biết. Đợi thôi, đợi lịch đánh này. Debuffs here and there, slow bolting, things like that. But yeah, but we can see Nook Mumu dropping the bot at a very safe place. Zen-O is making the rotation towards the top of the map, gonna be bumping into Kuma, Judas, and Cassandra all around the same vicinity. And it looks like Nook Mumu is safe. Mộng phù thủy cho Zen, anh ta bắt được vào vị trí của Kuma. Đầu trận có 2 thành viên của Mercenary ở đây, có 2 người ở đây cơ. Nào, đánh không được rồi. Zen có vẻ như... Ê! Kuma nhảy pha này có vẻ hơi lỗi. À không, anh ta chủ đích nhảy như vậy, không lỗi. Pha này nhảy không lỗi. Chủ đích nhảy như vậy và đang cai rất tốt đến từ Kuma. Anh ta lùa 2 con đệ cùng một lúc và bây giờ thì sao? Zen đang có một tình huống chặn đầu rồi. Điều đệ như thế nào đây? Quả bóng hồi lại. Kuma anh ta không xử lý được pha đối đầu này rồi. Nếu mà xử lý quả bóng tốt trong tình huống đó có lẽ là vẫn có thể dướng cai được. Nhưng bây giờ ăn một hit đến từ Zeno. Và sau đó là di chuyển về khu vực nhà nhỏ có Cassandra ở đây. Vậy là chết về máy đồng đội à?
Chết là chết về máy đồng đội đúng không? Hay ở đây có ong nên mới muốn quay về đây để cố gắng skip chó. Chó được thả ra rồi. Ong đâu? Cần có một con ong được đẩy ra cho vị trí của Kuma. Anh ta nhảy bóng skip chó lỗi và anh ta đi rồi, cũng không có ong gì biết gì đẩy hết. Vậy thì pick con ong vào với mục đích gì đấy hả Mercenary ơi? Pick con ong vào múa cho nó đẹp à? Hunter thả chó thì lại không thấy điều ong ra giúp đồng đội một tí nào cả, hoặc ít nhất cũng đặt con ong ở tấm ván này chứ. Đặt con ong ở tấm ván này, bây giờ ít nhất là ông kia vào được ván, ông kia lật được ván thì con ong nó sẽ đẩy hai con đệ, một trong hai con đệ ra support cho ông kia skip được con chó. Nhưng không làm gì hết. Acrobat cai về máy rồi, chó cắn được rồi. Nào để xem Judas có thể cứu được tình huống này hay không. Đây, con ong đẩy một con đệ, đẩy đệ ra nhưng vẫn cứu được. Xin lỗi, vẫn đánh được vào một hit chứ không phải là vẫn cứu được. Xin lỗi các bạn. Con ong đẩy một con đệ ra nhưng mà sau đó thì Zeno vẫn chen qua khỏi con ong để mà đấm được một hit lên người của Judas, cứu được thành công. Kuma có cơ hội cai thêm, anh ta vừa vứt một trái bóng đỏ rồi. Zen có vẻ như là vẫn chưa ký sinh được lên vị trí của lính đánh của tiền đạo. Anh ta quay về đây đuổi Kuma. Con đệ rất sát, Kuma đâm vào góc rồi, anh ta không câu thêm được bao nhiêu thời gian cả. Lại là một tình huống đánh trượt, Zeno đánh trượt quá nhiều. Zeno đánh trượt quá nhiều và anh ta mất con ấn ký sinh của Kuma rồi. Thợ máy có trong trận này và thế máy của Mercenary đang bị kiểm soát máy giữa bản đồ. Vậy là Zen đã muốn kiểm soát ngay lần ngồi ghế thứ hai của Kuma luôn rồi. Anh ta treo Kuma lên ở trong góc của nhà nhỏ và đẩy một con đệ chính của mình kiểm soát ở ghế, ở cái máy khu vực giữa bản đồ. Bên kia thì Nopomo đang bốc máy. Nopomo là một người chơi không phải Việt Nam. Team Mercenary là có những thành viên Việt và có cả những thành viên nước ngoài. Vậy nên không biết là họ giao tiếp như thế nào ta. Chó được thả rồi. Nopomo bị thả chó từ rất xa. Hunter biết hướng của Nopomo. Anh ta vừa end máy nên là Hunter biết hướng của anh ta. Thợ máy của Nopomo đã giải được 2 máy cho ván đấu này rồi. Một máy của bản thân anh ta và một máy của robot. Trận này Nopomo xử lý máy rất tốt. Anh ta không cứu được và sẽ ăn một đòn đánh ở khu vực bao cát này. Bây giờ thì không có ai đến cứu cả, không có ai áp vào phương hướng này cả, đánh với Dreamwick. Còn 3 máy mà 2 người nửa máu đổi tốc biến lên ghế luôn. Trận này thua 4. Đánh với Dreamwick mà như thế này thì đi rồi. Pha đó đáng lẽ khi mà Nopomo bị bắt hướng là phải có một người nữa đến áp sát vào cái ghế để gây áp lực luôn. Nhưng mà Mercenary không hồi được máu cho nhau mà cũng không cứu được trong tình huống đó. Nopomo di chuyển. Anh ta bị bắt hướng, bị thả chó. 2 người kia cũng không heal được và cũng không có ai áp vào ghế. Trận này thua 4 là chắc chắn rồi. Đánh kiểu gì nữa. Đập xong được máy thứ 4 kia là máy thứ 5 không bao giờ sờ vào nổi luôn. Đâm bóng đến từ Judas. Quả này có đâm hết bóng vào thì cũng không vào được ghế. Anh ta phải dừng lại giữa đường rồi. Đang có một hướng chặn đường đến từ Zen và anh ta chỉ cần lấy được một đòn đánh thôi. Judas thậm chí có thể không cứu được. Đâm thêm bóng rồi. Rồi, thế này thì sẽ cứu được nhưng vào ghế thì quá nửa cho Nopomo. Đi. Mercenary đi 4. Trận này thì 8-1 rồi. Vậy là lúc nãy ký sinh tiền đạo và quên mất. Nhưng mà cũng vậy thôi. Không thể nào mà hồi được máu cho nhau là một cái sai lầm rất lớn. Và bây giờ Nopomo không leo được qua ván nên là ăn Tero sốc. Anh ta quá nửa trong tình huống trước đó. Và bây giờ một người nữa bay. Một người double down. Và Hunter có thể ký sinh thẳng lên Judas trong tình huống này. Xách anh ta lên luôn cũng được nếu thấy máy rung. Anh ta thấy máy rung luôn rồi. Máy rung khá mạnh. Bốc luôn Judas lên luôn đi. Bốc lên luôn. Rồi dám Pram không? Pram luôn là Hunter cũng biết vị trí này. Và bây giờ Cassandra Pram máy. Hunter có mắt đỏ, có tốc biến, đi sang không có ấn ký sinh thôi. Đi sang tốc biến một cái Cassandra gục và thế là trận đấu sẽ kết thúc cho bên phía Icon. And right now it's very hard to kite Dreamwick with Blink, with detention. So yeah, it's basically the end for the entomologist right here. The Blink's not quite up yet. The Blink's not quite up. 10 giây nữa là có tốc biến này. Thậm chí là không cần đến tốc biến luôn. 8-1 cho bên phía Icon. But yeah, entomologist will be captured by the Dreamwick here, and it's a 4K for Zeno.
Yeah, let me just write down the results here because, ladies and gentlemen, 4K by the Tomie Oh, right wow. there, making it a total of 8-1 in round number one. I just have to say, amazing work by Zeno right there. And Mhm. yeah, just we're just talking about supports and all these things. Don't chase the mechanic first, yes, but forward, you don't really see a lot of harassment by forward, right? I mean, Mm. there was no scenario where he could have done anything. Yeah, I mean the forward is just using the ball to Gain close the distance. distance. Yeah, to close the distance between him and the chair, and that's it. Not mentioning the time that the forward actually stunned the doggo bite and kind of cut short of his stun there. But yeah, I think he was trying to stun the follower that was robbing the doggo, but it was to no avail. If Uh, even the entomologist too, right? Like you don't really see much of the bees being used. Like yeah. Bây acrobat giờ is muốn lật lại absolutely kèo này thì chắc chỉ có thắng round 2 round 3 thôi. he still Chứ needs còn someone to support him. muốn After you ăn lại get điểm the số ball, thì you hơi are căng. Tức right. là phải giết 4 một trận, giết 3 một thoát 3 một trận, Like you don't hoặc là have ngược to, lại, you are doing a lot thoát 4 một trận hoặc of là support by hạ 3 một because trận. the entomologist, which we thought would happen at the shack. Bây giờ thắng lại 2 round 3 5-3 thì chắc là I ok. thought the entomologist would drop the bee and allow the Còn không là competition đây into sẽ là một cặp the đấu shack and drop the pallet there. chiến thắng thuộc về Icon. Able to gain some distance. I think the game truly turned bad for the survivor is when the mechanic miscommunicate and went in for the rescue. Yeah, because it was so far, and this is why we said band pick is so important. At least Zeno, he's like, okay, fine, you can have the forward because Dream Witch, I'm not really afraid of the forward, right? But I'm afraid of the machinery that can just use the elbow pad and just close the distance. I can just at instant try and go and rescue, and this is what was lacking in the team of machinery because once the acrobat's down, who can come and rescue? Forward already used up the tag turner. You expect the mechanic to run and then get spotted. Actually, yeah, considering that they can totally go for the sacrifice in that very moment and going for the cipher progress. But yeah, mechanic went in and kind of make her the perfect second target to be on the chair. And let's not talk about the final pop because that was kind of weird. Yeah, that was kind of weird. Yeah, kind of allowed the Dream Witch to get an easier time catching the entomologist endgame. Yeah. Yeah, we can see the stat here. Mechanic with a 224% of decoding. Oh, it's actually quite a lot. Yeah, I mean, like what you said, I agree with you. If they didn't go for the rescue and they focus on cipher progress, they definitely could have popped that cipher in time when the forward went down. Because if the forward didn't have to come and rescue the mechanic would have been able to at least kite longer and another spot. They would have been able to pop the cipher in time and thus securing at least, even if it's not a 3-man escape, at least make it a draw so that they don't lose too much points. Because right now, Entity, look at the score. It's 8-1. 8-1. Yeah. A separation of 7 points. Yeah. Great deficit. So MRC had to get themselves together here and not focus on the point, but on the round win. So yeah. 2 game up 5-3, 7-2. Whatever result that can get them the win, they should go for it. Yeah, I mean, definitely, like, but still, round points comes first. Like round wins come before points. So if Team Mercenary can get that win in round number 2. Nào để sao? Để về vào Discord của IVC xem là round 2 Van Pick map như nào. Tác dụng của việc có trong Discord đấy là bạn sẽ được xem Van Pick. Chơi Van Pick round 2 luôn này. Chơi Van Pick map round 2 luôn này. Relax, man. Round 1 ban Chinatown rồi, ok. Vẫn chưa có Van Pick của round 2. Chưa có Van Pick map của round 2 luôn. Yeah, and basically Mercenary is having the upper hand here since they are the one picking the map for the second round. Yes, that's true. So yeah, they can pick the map that can suit their survival team or the hunter or both. Since Chinatown has been banned the previous round, they can go for Ever Sleeping Town, Chinatown. That's true. Anything that can allow the team to fully develop. Yeah, like because we know that Team Machinery, they have Priestess, they have Acrobat, they have even the
sorry, even the Gravekeeper, Yeah. the psychologist, so many people that they can use, even the knight. They have so many people that can work well. Sorry, in big maps. So maybe choose a map that's disadvantageous for their survivors. Maybe not advantage for the survivors, but advantage for their hunters, and make it hard for Zeno. Like, Yeah. make it hard for Zeno to play his Dream Witch Oh or yeah. Breaking Wheel. Yeah. I think it totally makes sense to, not allow the other side, the hunter of the other side to did well, or maybe pick a map that can suit the hunter well, because it's easier for a hunter to go for the 4K instead of a survivor to go for the 4 escape. Yeah, between these two teams is definitely. Được rồi, tin vui duy nhất cho Icon, xin lỗi, tin vui duy nhất cho Mercenary chắc là sẽ là từ round 2 họ sẽ có lực cấm Hunter. Và con mộng phù thủy này sẽ không được chơi nữa. Bây giờ thì cấm đi Hunter mạnh nhất của Zeno đánh với những con Hunter khác của anh ta. Thì cơ hội chiến thắng không phải là không có, thậm chí nó còn cao hơn round 1 rất là nhiều. Thì bây giờ đầu tiên là cần điều kiện đủ là Team Su này phải thắng được Hunter của bên phía Icon, và sau đó là Zuka không được thua nữa. Thì chắc là kèo này mới ăn lại được, chứ còn round 2 mà hòa thì gần như 90% là bên Mercenary sẽ thua rồi. One of them, made a hunter actively. We have seen her, blocking the cipher, blocking the gate, extending the time a lot. Điều kiện cần và điều kiện đủ. Even, popping the cipher for the survivor side. That's scary for the rescuer at the end. That's true. Yeah, you come close, you wanna rescue. Yeah, I'm gonna pop the cipher for you, but but so far we've just seen very dominant Clark plays where they don't even get to pop the cipher. The cipher was. Các lại không được chơi Dream Witch á, bởi vì họ sẽ có lực cấm. MSU even. There was another one. I can't remember the name of that hunter. The same team as SKG, and also, yeah, I've never seen the cipher being popped yet when they played Clark. So definitely have to see round 2. Where are we going to be? Ever Sleeping Town. So as I said, yeah, they can go for the Ever Sleeping Town as the Red Church had been banned by Icon. Again, the Red Church. Vậy là cấm nhà thờ đỏ và Merson chọn thị trấn cho round đầu thứ 2. Thị trấn này. Trấn thì cũng khá là ổn. Với cấm mộng phù thủy đi, đánh với gây sai, đánh với Naiad đều ok ở cái map thị trấn này hết. It's opening up opportunity for Zeno to use Dream Witch. If it doesn't get banned, Dream Witch can use Naiad, can use Breaking Wheel, can use Geisha. Yeah. This is also very dangerous, right? Yeah. I think it's more in line for the survivor side. Yeah, that's true. Since they can teamwork more. They have a little gun, they have a cowboy. Ever Sleeping Town though. It's going to be the priestess that's going to be banned. That's for sure. Yeah, they should, right? Priestess forward tier. That's the 3 meta character that are on the line in the ban pick situation. Unless if you play the Breaking Wheel. Yeah, unless if then maybe. I mean, some Breaking Wheel men still ban the priestess, but yeah, it's still very annoying to play against priestess, right? Because like what we all know. Oh, thank you, Vihas. Is that your name, Vihas? You look so cute. Thank you. I appreciate the compliment. Entity is so pretty. That's one for you. That's one for you, Entity. How come no one's Entity waifu material? What is going on here? So, okay, we're not gonna look at that anymore because. Okay, because. Oh, dude. Yeah, because enough waifu materials. Entity, yeah, you're gonna get me jealous. But speaking of which, priestess should be banned because they can wait for the Breaking Wheel to exit wheel form, then they use. Rồi, ban pick của round 2. Cuối cùng chúng ta cũng có ban pick của round 2. Bây giờ một lần nữa sẽ là Hunter của bên phía Icon đánh trước. Với cái việc mà Zeno vừa mới có một trận thắng 4 ở round đấu 1B, mà bây giờ anh ta được đánh luôn như thế này, thì cái tinh thần của Zen có lẽ nó sẽ rất là cao. Tôi đang hơi lo ngại cho bên phía Mercenary. Tiên tri chủ tế là hai nhân vật mà Zen cấm đi. Anh ta thả tiền đạo cho bên phía đối phương. Con gì không sợ tiền đạo, Bon không sợ tiền đạo, Naiad cũng để tính là không sợ tiền đạo lắm. Còn gì nữa ta ơi. Con gì không sợ tiền đạo của đối phương.
Hoặc là đơn giản là anh ta không ngán con tiền đạo của Judas thì là anh ta thả thôi. Yeah, Geisha. Banning the Dreamwitch though. Cấm mọc phù thủy đến từ bên phía Mercenary rồi. Tiền đạo chắc là sẽ được chọn. Chắc chắn đối phương thả là không thể nào mà không lấy được cả. Tiền đạo với gì đây? Tiền đạo với lính thuê thôi. Cặp đôi giải cứu sẽ là lựa chọn đầu tiên mà bên phía Mercenary đưa ra. Gen sẽ có lượt cấm thứ 3. Tạp kỹ hoặc là thợ máy. Nopomo đánh con thợ máy rất tốt. Tôi nghĩ là Gen nên nhắm vào con thợ máy này. Anh ta nên cấm thợ máy đi để có được một trận đấu nó tương đối dễ chịu hơn một chút. I don't think mechanic is great since the previous round. They don't really put up a great decoding progress there. But let's see what they are going to go for here, since they already got two characters that are having a debuff in decoding. So they kind of need the decoder. What is this I'm seeing? Is this a mechanic again? That looks like a coordinator though. It does? But that's the two... It looks like the... I'm not really sure what it looks like, but it does look like the... Yeah, it does look like the mechanic though, like with the two... the goggles on the head or something? Yeah. Bên phía Mercenary sẽ chọn gì cho cái lựa chọn thứ 3 này đây? Lấy sớm thợ máy cho Nopomo cho. Vì tôi sợ thả ra là đối phương ban luôn đó. Không lấy là ban luôn đó. Con kia là con gì? Cái bóng như giống thợ máy lắm. Yeah. I mean, they absolutely need a decoder, so Postman, Luca, Mechanic, even the Explorer can be great for these lineups. But, yeah, Lucky Guy. Lỗi à? Hay là cố ý pick Lucky? Lucky Guy kìa các bạn. Bóng kia là của Lucky Guy rồi. That's true. And Balmer is also strong. We've seen Ikun use it just now. Like even if you get down during the detention period, like what are you gonna do? You hit me, I get on the chair, you leave me on the floor, I still have a coffin to work with. If I stand up again, if you put me on the chair, I'm still gonna be able to rebirth. Even if you get me down again, I will still be able to auto rebirth if I choose to activate it. So definitely a good strat as well, because Ikun, they are very comfortable right now. Oh, Lucky Guy. Có lẽ là không pick rồi. Có lẽ là quên không pick rồi. Tôi nghĩ sẽ lại phải có pau và lại phải chờ và quay lại rồi. Chán đời chưa? Này là không pick được. Không pick được hoặc là quên pick. Cấm mỹ nhân tiếp đến từ Zeno. Vậy là ban pick vẫn được tiếp tục xảy ra. Thế thì đây là bên phía Mercenary quên không pick lượt 3. Lượt 4 họ vẫn lấy thợ máy này. Thế này thì Zeno có thể sẽ đánh Geisha chăng? Nhưng mà Geisha gặp con tiền đạo sợ là cũng hơi mệt. So I can only imagine that the Lucky Guy is probably going to be a kiter or a decoder depending on what they choose. And Zeno obviously is going to go for the Geisha. That's a fast pick. Yeah, he was expecting. Vẫn là Geisha, nhưng mà Geisha này thả tiền đạo. It's a Geisha. Hello. Immediately going for the Geisha coming from Zen. I think it's reasonable. Vậy là Lucky cho Kuma. À, thế này là cố ý pick Lucky à? Cố ý pick Lucky ra. Judas sẽ đánh tiền đạo, Kuma đánh gã may mắn, Cassandra đánh lính thuê và cũng là thợ máy cho Nopomo. Kuma, we've seen Kuma play Priestess, Acrobat, and now the Lucky Guy. So it's very diverse. Like you cannot pinpoint what they play exactly. Even Cassandra now from a support role into a rescuer role. So now he's the merc. Nào, chúng ta sẽ đến với round đấu 2A. Nếu mà trận này Mercenary Team Survival họ còn thua 4 một lần nữa thì cái cơ hội cho họ để chiến thắng trong kèo đấu này gần như sẽ là bằng không. Lính đánh thuê. À không, chính xác hơn là gã may mắn của Kuma bị Hunter đuổi ngay giai đoạn đầu trận và gã may mắn của anh ta không hề may mắn một chút nào trong trận đấu này. Khi đồ đạc đầu trận của anh ta lại là một chiếc kim tiêm và chưa hề có một cơ hội nào để lục hòm cả và tàu đâm cùng với đó là trận này thua 4 nữa rồi. Trận này thua 4 nữa rồi, cửa hầm mở rộng. Tàu đâm và cửa hầm mở rộng dành cho Zeno. Game nó hơi dễ một chút.
Game nó hơi dễ một chút. Đồ đầu tiên là kim tiêm, bị Hunter bắt vào sớm, không lục được hòm, sau đó là tàu đâm và sau đó là xuống hầm. Trận này hòa nổi mới lại gọi là có vấn đề này. Đây là ăn Lucky Guy rồi chứ có phải là Lucky Guy nữa đâu. Zeno đang nhìn máy, có Nopomo đang buông máy ra nên chỉ có 3 mày đang dùng thôi. Cassandra có thể sẽ là mục tiêu mà Zeno nhắm đến. Không, Nopomo đang di chuyển, anh ta muốn tạo một cái dấu tay cho Hunter rồi. Nopomo có lẽ đang muốn tạo một cái dấu tay cho Hunter. Quá nửa cho Kuma. Nopomo vẫn đang di chuyển rất hay. Tôi thấy ông Nopomo đánh rất ok rồi nhá. Di chuyển các thứ rất ổn luôn. Ông Nopomo này di chuyển các thứ rất ổn. Nó tạo một cái dấu tay cho Hunter với một con đường di chuyển. Ê, nhưng mà lộ mặt ra kìa. Thôi, thế thì ông đi rồi. Xin lỗi vì đã khen ông nhá. Chứ còn ông đang đi tốt, ông lộ cái mặt này ông ra là thôi đi luôn rồi. Ông đi luôn rồi. Soi lính thuê mà, làm sao mà lính thuê xuống được cứu nữa. Ông Nopomo này tự nhiên lộ cái mặt ra mà định xuống cứu thật à? Quả này phải hiến luôn chứ. Rồi. Thôi vẫn thua 4 rồi nha các bạn nhé. Tôi không nên khen ông Nopomo này, vừa khen xong thì đánh như một chú bé đần luôn rồi. Vừa mới khen xong đánh như một chú bé đần luôn. Đang tạo dấu tay ngon lành cành đào, tự nhiên đâm mặt ra, Hunter nhìn thấy thì Hunter dí luôn. Các bạn thấy Hunter đang soi lính thuê không? Tiền đạo tôi đang đập máy giữa map. Máy rung giữa map. Cực đỉnh. À không phải máy rung giữa map, máy rung cổng cũ chứ. Đấy, máy rung cổng cũ cực đỉnh. Soi được lính thuê. Xong rồi mẹ ông này lộ mẹ mặt ra. Bây giờ tiền đạo còn di chuyển nữa thì cả team không ai đập máy à? Các bạn thấy đúng không? Giờ tiền đạo còn di chuyển nữa trong tình huống đấy là cả thợ máy nữa là 3 người đi đến, 3 người đang trong tầm kiểm soát của Hunter à? Làm gì có team nào đánh thế? Nhưng mà ông thợ máy này tự lộ mặt ra, thế là ông ấy đi rồi. Di chuyển đang rất hay mà. Di chuyển đang rất hay luôn á. Chính ra di chuyển đang cực kỳ ổn luôn để hiến người đánh hòa. Nhưng không, lộ mẹ mặt ra thì Hunter có mục tiêu để đuổi luôn. Và sau đó là thợ máy lên ghế và vứt bướm đát ra khu vực giữa map này định lấy máu của tiền đạo nhưng không thành công. Tiền đạo còn 3/4 trái banh, Hunter vẫn chưa lộ phép. Thật ra cũng chưa phá ván luôn nãy giờ. Thành ra là bên phía Mercenary còn chả biết Hunter cầm cái gì cơ. Mà thật ra bây giờ cầm cái gì mà bây giờ đâm ra cứu trong cái tình huống này sợ là cũng không ăn được. Đâm ra muốn húc các thứ, muốn cover một mình, chẳng một mình lính thuê đập máy. Nào, tiền đạo của Judas đầy máu. Antidat và ăn đòn đánh rồi. Và đây sẽ là một tình huống Nopomo không cai được thêm. Bướm tốt. Tình huống đánh dứt khoát. Và tiền đạo thì rời khỏi khu vực này luôn rồi. Zeno vẫn đang muốn quan sát xem tiền đạo có đang núp đâu đó chờ muốn húc anh ta hay không. Nhưng câu chuyện là tiền đạo quay trở về đập máy. Và bây giờ bên phía Mercenary ít nhất xong 4 máy rưỡi rồi. Trận này hòa nổi không? Có với một con thợ máy thì hòa nổi không? Bây giờ Judas hoàn thành máy xong húc thẳng vào ghế cứu này. Húc vào ghế cứu. Không húc vào ghế cứu. Bay luôn rồi. Cứu cái gì nữa? Xin lỗi. Lần cuối lần 2 rồi. Bây giờ còn 2 người đánh hòa không nổi. Ở trận này vẫn thua 4 các bạn ạ. Tôi quên mất là ông thợ máy kia ngồi ghế một lần rồi. Tầm này thì tan nát rồi. Zen đang muốn check ra giữa bản đồ. Anh ta nên nhìn vào cái máy một chút. Ở đây có dấu tay. Mất dấu tay rồi. Chưa, vẫn còn. Từ từ, tiền đạo chạy ngay trước mặt thôi. Thấy rồi. Và đây sẽ là tình huống truy đuổi tiền đạo của Judas. Đây là một trận đấu mà bên phía Mercenary vỡ trận quá nhanh ở giai đoạn đầu. Con tiền đạo này nó không đem lại được một tác dụng gì cả. Và một tình huống đáp qua ván. Kèm theo đó là đấm gục. Và đó là thua 4 một lần nữa rồi. Rồi, vậy là chúng ta có thể biết được là đội nào chiến thắng trong cái cặp quay card đầu tiên này rồi. Hai trận giết 4. Was Zeno a 4K god? Was he too strong, or what happened actually in that match? Because I would imagine that the ciphers could have been rushed. I think everything that can go wrong in the beginning was, going unfavorably for the survivor side. Before the tram, the lucky guy was found first using the pouch that he has. He found a syringe, which is the worst item that you can have for kiting. And then got captured by the geisha. The tram hit him, not allowing him to transition into the graveyard area. And the basement is in the graveyard area.
Yeah, I just have to say, one thing leads to another. The tram, ladies and Yeah. gentlemen, beware of the tram because the tram is so innocent looking, but when you least expect it, it's gonna run you through. And Yeah. unfortunately, Kuma is gonna be the victim of tram abuse. I And think I there should be another addition to the match start. There should be a start for how many times the tram hit a character. for sure. Bây giờ Because Zuka phải giết 4, the teamwork was very không giết great. 4 là thua. It's very unfortunate. Even Hay though không luôn. Lucky Guy was down fairly quickly and in the dungeon, in the basement, but at least they managed to get all the way until the last cipher. It's just that the second kite was kind of weird. It's like giving yourself up. I know you're trying to give Tinnitus, but Mhm. machinery's not there. Yeah. Machinery has wanted order. Mercenary got captured by wanted order, so the geisha no, it isn't. The It machinery. wasn't the mercenary. It should have been the forward that baited out the geisha. But the Since forward the was so far. The forward was yeah. in on the very last side. It's very rare to see rescuers decode so far away. Usually we will see. I mean, correct me if I'm wrong. We usually see rescuers decode in important danger areas, like for Yeah. example, the middle of the ever sleeping town. For example, at the two-floor house, because that's the Yeah. danger area, right? So, they, because if your teammates get down, it makes it so hard for you to run so far to rescue your teammate, And, right? That's and exactly. yeah, So and not to I would mention say it that was the positioning of where they decode is also plays a factor, right? yeah. I mean, the mechanic was in the middle for some reason. It should have been it should have been the rescuer, as you said. It should have been the rescuer in the middle to go for the rescue. Nếu mà trận này Mechanic không bị lộ vị trí ra ấy, cứ đánh tiếp, cứ nấp ở cái đoạn đấy thì có lẽ là vẫn có thể đánh hòa được với cái khả năng đập máy con thợ máy. Trận này sẽ có dư một cái máy ra và sau đó tiền đạo mà cover được một tí xíu nữa thôi là chí là có thể đánh hòa được. Nhưng mà thợ máy lộ mặt lỗi quá. Ở đấy tôi không hiểu luôn, chắc là vẫn muốn đâm vào cứu à, nhưng cứu kiểu gì đâu. Nhưng mà về cơ bản là phải quả đấy nấp thẳng hiến thẳng luôn. But in this scenario, you have the forward, you have the machinery, full health rescuers, but you let the decoders take the risk, and that's kind of sad. But you know what? I think they were thinking that the mechanics on the chair. There's still a bot that can decode, but is that enough though? Is that enough? Yeah. It wasn't. And the mechanic actually ran straight into the bot to where the bot was decoding, so the plan kind of died out in that very moment. Yeah, but better that than dying in the basement again, right? Yeah. That would be so hard to rescue. But all in all, I just have to say they've done their best. Team Machinery, survivors have done their best, and it's all up to Zuka right now to get a 4-man kill if they want to go to round 3. It's a very impossible task, but it's still doable. It's very hard. It's almost impossible, but it's still doable as long as Zuka can get that 4K. He carries the hope of Machinery into round number 3. To I think Zuka have to praise the tram is on his side now. Yeah, he has to pray like tram summer, knock survivors in a row. After I hit them, knock them again. Yeah, but jokes aside though, he definitely needs to bring his A game into round 2 second half because Ever Sleeping Town and he doesn't play Pollen. Don't forget, NTT, this is the map that Machinery chose. Yeah. This is the map they chose. Yeah, it kind of lining up for Zuka to actually go for the clerk, and he kind of had to go for the clerk in order to gain the 4K possibility. Again, you have said it's not impossible. It's just very hard, and it's very hard. And Zuka had to put all of his heart into this game if he wants to get to at least round 3. Yeah, he has to play on turbo mode. Yeah. He has to do some big brain chasing while blocking ciphers, while capturing, recording survivors, putting down pallets. Oh my god, that's too much. But honestly, Entity, I don't think. I mean, Zuka plays Clark, but I don't think he should play Clark because when you are stressed, it makes playing technical hunters much more difficult.
But Yeah. what else to play though? Nightmare. You can't play the Nightmare. Really? I mean, You- why not? As long as the survivors do enough mistakes. Yeah, I mean the nightmare is kind of like the clerk in terms of the progress of the game. Like the nightmare will be very powerful at the end game situation. Nào, Kind of chúng ta like cùng how xem liệu the clerk Zuka is có thể lấy được when she gained max presence. lại trận đấu này cho Mercenary không. Nếu anh ta có một trận thắng 4 thì đây sẽ là cơ hội đến với round đấu thứ 3 cho Mercenary và tiếp tục thắng lại đối phương 8-1. Còn nếu anh ta thua hoặc là anh ta để đối phương thoát được ít nhất một người thì đây sẽ là chiến thắng chung cuộc dành cho Icon và họ sẽ tiến vào cái vòng bảng của IVC Đông Nam Á 2022 lần này. Cùng chờ những lượt cấm và chọn hai bên đưa ra. IVC ever since the beginning. They've been doing it every single year. They've been coming back and trying. So regardless of the results tonight, ladies and gentlemen, let's just Tiên tri tiền đạo là hai nhân vật mà bên phía của Zuka cấm đi. Đối phương còn chủ tế, đối phương còn lính thuê. Icon sẽ cấm Hunter nào của Zuka đây? Cấm thư ký của anh chàng này luôn thì cũng được. Đó, họ cấm thư ký luôn rồi. Tiên tri tiền đạo là hai nhân vật mà Zuka cấm đầu. Đối phương thì cấm thư ký của anh ta. Và bây giờ hai lựa chọn sẽ được đưa ra. Tôi nghĩ không, họ không lấy chủ tế nha. Đang lấy lính thuê và tập kỹ cho hai lựa chọn đầu tiên. Yeah, I mean they definitely have to pick Mercenary, right? It's the best S tier rescuer. 3 hits. 3 hits no down. You have to get 3 hits for him to die. And even after that, he can... Cấm tẩm liệm đến từ Zuka. Vậy là khóa vào một cái lựa chọn gây khó chịu đến từ cái con bài có khả năng dùng hòm và bay chống một lượt cứu rất xa này. Bây giờ bạn đặt hòm ra mà chỉ cần rời được khỏi cái khu vực hòm của bạn, một khu vực đầu map đến cuối map thôi, Hunter sẽ gặp rất là nhiều khó khăn và thợ bán đồ chơi cho Icon. Và cuối cùng là bệnh nhân bị cấm đi. Vậy là còn đưa thư này. Không biết là bên phía Icon có muốn lấy đưa thư cho cái ván đấu này không? Đưa thư đang còn, hoặc chủ tế thật ra cũng đang còn luôn và họ lấy đưa thư rồi. Cũng là vẫn là pick quạ. Vẫn là pick quạ đến từ Zuka. Hơi khó. Hơi khó, khóa luôn rồi. Yeah, I mean, but the thing is, Nightmare, I would consider Nightmare something like Anne, but a draw hunter. Basically. Yeah, but Disciple can at least stun the survivors. But if you drop down the pallet, Nightmare is forced to break the pallet, and sometimes even the jump doesn't really connect. So he's, yeah, I just have to say, I agree with what you said. Draw hunter. Zuka has to pray that the tram is gonna do the work for him because that's what he would here. He has to pray that the tram is on his side now. The survivor side, the best target to go for, basically the postman. But still... but the dog though! Yeah, the doggo though. And also the survivor side are very considerate on their pick. The acrobat and the toy merchant doesn't have any decoding debuff. Vậy là GNTM sẽ cầm thợ bán đồ chơi. Đưa thư của Su dành cho Su PX, lính đánh thuê dành cho Su N, và cuối cùng là tạp kỹ dành cho Lau. Still, it's possible for Zuka to go for the 4K since the crow can find out where the survivor is. Yeah, but he has to make sure that he gets the survivors down fast enough. Because if he doesn't, and he ends up chasing, like for example, he used the Disciple in round number 1, and Laugh, it was actually Laugh playing the Postman, and now it's Sorps playing the Postman. He kited for 3 ciphers on the Postman in Alm's Factory against the Disciple. So I just have to say, if he fails to get that survivor up early, it's gonna be very hard for Zuka to
Okay. I think Zuka can breathe easily now since its serve acts on the postman now, and Laugh will be the acrobat players. Chasing the acrobat first off is Yeah. not an easy task for the hunter, but I digress. Let's head into the match between the survivor side of Icon and the hunter side of MRC. We have the Nightmare spawning at the school gate and he is going to Ok, chúng ta sẽ đến với round đấu 2B và bây giờ Zuka sẽ phải cố gắng giết 4 với con quạ này của anh ta. Lừa đèn các kiểu. Suen đứng ở cái góc này rất khó chịu. Anh ta đâm mặt vào Hunter. Rồi, búng găng tay kịp đi. Suen có vẻ như là hơi gọi là mất tập trung ở trong tình huống đó. Khi mà Zuka đến sát người rồi anh ta mới phản ứng lại và may mắn là vẫn búng được găng tay đi. Vẫn đang muốn lấy một đòn đánh lên vị trí của lính đánh thuê. Búng thêm một găng tay rồi 2 găng tay bị ép đi. Tele sang ai đây? Tele sang Lau và đây là diễn viên tập kỹ cũng không dễ đuổi một chút nào cả. Phá đi một tấm ván. Sau đó sẽ tiếp tục nhìn tiếp vào người của đối phương. Nhảy bóng tốt này. Ui dồi ôi. Pha này Zuka hơi nhát tay, cho anh ta đâm pha đó có khi là kịp luôn rồi. Không được, vẫn không lấy được máu của Lau. Vẫn không được luôn. Vẫn không được luôn. Ok. Trận đấu có vẻ như là biết kết quả rồi. Máy của bên phía Icon đập đã sắp xong. Xong. Tôi nghĩ là ao trình rồi đấy. Không đánh được nữa đâu. Serbs has already finished up his cipher with the tranquility letter on the machinery. Love is gonna rotate again. That's another red ball. Lau anh ta sử dụng khu vực. Rồi, tàu đâm luôn. Tàu đâm luôn. Trận trước thì có Unlucky Guy, Kuma, trận này thì có Unlucky Quạ, Unlucky Crow à? Và Zuka bị tàu đâm. Thế này là quá đủ cho Icon thoát 1 rồi, chẳng có gì để đánh nữa. Tận dụng tốt được cái địa hình của khu vực cái biệt thự. Lau anh ta xử lý rất tốt. Và các bạn phải nhớ một điều là trong server thi đấu này thì nó không có nhánh 12 nha. Nên là các bạn đừng hỏi vì sao lại không thấy ai sử dụng nhánh 12 trong cái cặp đấu này. Trong server thi đấu hiện tại là chưa có nhánh 12. Chúng ta sẽ đánh nhánh 9. Họ sẽ phải đánh nhánh 9 các bạn ạ. Các bạn sẽ không thấy ai đánh nhánh 12 là đúng thôi. Vì tất cả những người chơi sẽ đều cầm nhánh 9. Nói chung là thắng cô hồn. Rồi, hit đánh đầu tiên. May qua trên máy sắp xong rồi. May qua có điểm hiện diện đầu tiên trên máy sắp xong rồi. Máy 94%, máy 95%. Ok, đây là máy 77 mà bên phía Icon họ đập. Và đây là máy mà GNTM, một người chơi thợ đồ chơi, đập vào khu vực nghĩa địa này. Và Zuka thậm chí còn chưa phá cái đồ chơi đó. GNTM vẫn còn một đồ chơi nữa. Nào, Suen bị Hunter tìm thấy. Anh ta còn một găng tay thôi. Và thật ra bây giờ ăn một cái hit thì nó cũng chả làm sao cả. Với cái việc Hunter không phá đi cái đồ chơi, GNTM lại có thể về khu vực nghĩa địa và bốc tiếp chiếc máy 80% của mình. Còn bên này thì thậm chí là Icon còn cho Lau bốc máy mới nữa cơ. Xử lý ván tốt. Hunter dash đến và Lau lên ghế rồi. Có thể để cho Super X cứu cũng được. Tiết kiệm cái nhánh 6 để cho Icon thoát 4 thì sao? Super X nên là người cứu, Suen nên là người mở cổng. Như vậy thì họ sẽ tiết kiệm được cái nhánh 6. Nào, đưa thư đâm vào cứu một cách bình thường thôi, chả có cách nào cho Hunter ngăn được cả. Ôi rồi, vẫn là ông Suen này cứu à? Thôi rồi, vậy là họ chỉ cần đơn giản là muốn thắng trận này thôi, họ không muốn thoát 4 đẹp mắt rồi. Máy đã xong. 2 thành viên của bên phía. Rồi Tele nhầm máy. Pram thôi. Được rồi, Pram thôi. Đó, ông Lau này có đâm mặt vào cổng nữa. Pram chưa? Nào, vẫn chưa muốn Pram ạ. Bây giờ Pram rồi nhưng mà Lau đang đứng ở địa hình. Anh ta còn ván này. Anh ta còn ván ở trong tình huống này. Được rồi, đi thôi. Hunter chưa mắc chiều, ván được lật hết xuống, dash không được. Bây giờ phải phá đi một tấm ván mới được, đối phương sẽ lăn thẳng qua pallet và tăng tốc nhánh 9. Dash đến, Lau gục. Và đây sẽ là một trận đấu mà Icon thoát ít nhất được 2 người. Ê, nhưng mà ông đây từ từ nha, chưa chắc là đã là thoát 2 đâu. Họ có thể thoát 4 luôn đấy chứ. GNTM đang ở gần hầm, anh ta đang chưa biết di chuyển như thế nào. 2 thành viên của Icon được ép ra, chắc chắn họ sẽ thắng rồi. Bây giờ đánh thế nào cũng được. Ông GNTM cái đặt một cái bàn đạp nhảy thẳng vào bên trong thì cũng được á.
Rồi, Lau tự dậy chưa xong. Đây sẽ là người duy nhất nằm lại của Icon. Vậy là 8-1 cho kiểu đấu này. Just very amazing coordination here. Consistently getting 3 men out in round number 1 and round number 2. And again, it's the exact same person that has been kiting Zuka from Team Machinery. Winner's gonna be Team Icon. Laugh, I have to say, Survivor side, Laugh has to be the MVP for Icon. And for the Hunters, definitely Zeno. Consistent 4K. I'm not surprised if Zeno is gonna be the MVP. But entity Team Merc is still shows a lot of heart. Shows a lot of heart. It's just that just a few hiccups here and there. But ultimately, we just have to appreciate them for just showing us their great sportsmanship and just being very, very persistent. Never give up attitude right there. Yeah, they totally pour their heart out in playing the Survivor side, and also the Hunter there. Zuka, I mean, they banned the clerk so they know what the Zuka Rồi. into the. Vậy là đội đầu tiên tiến vào được vòng bảng từ vai cạc này sẽ là Icon. Rồi. I think the Survivor side of Icon trained well enough to deal with the nightmare. Yeah. As you can see, I mean, you did point this out. The game has already close to an ending, and Zuka still haven't got any present in the game. So quite unlucky. Yeah, I mean, at this point, I would rather see a Hell Ember, to be honest, because Hell Ember, at least you get the puppets to help out. I agree with you. He definitely needs insolence and a blink, because without insolence, without blink, it's just so hard for him to catch up with the survivors. You can see the postman doesn't even show his face around. It's just Laugh every day. First game, Laugh postman kited Anne. Second game, Laugh acrobat kites nightmare. This is just like a nightmare for Zuka because it's Laugh, a nightmare. Nightmare for nightmare right there. Yeah. But that's Team Icon will be making it to the top 12 of the group stages. So congratulations, Team Icon. And for Team Machinery, it's okay. Definitely have shown us, gained fans among us in the audience as well for your never give up attitude. I just have to say, good luck, and definitely would love to see you again in the main stage next time. Yeah, kudos to Machinery. I know they are very proud to represent Vietnam in IVC here. And I'm proud of them. As a Vietnamese, I'm proud of them. I'm proud of their performance. I mean, they have defeated a lot of teams in order to get into the final stage of the preliminary. So they are no easy team to deal with. That's true. Yeah, so I'm just gonna say something because I love Vietnam as well. So I'm just gonna say, Toi yêu Vietnam. You try. Is that good? Is that good? Toi yêu Vietnam. Good enough. TMX á, TMX là Hunter Nhật, Survival Nhật, Survival Hồng Kông và có 2 chú bé đần Đông Nam Á. Ok chưa? TMX Hunter Nhật, 1 Survival Nhật, 1 Survival Hồng Kông, 2 chú bé đần. Không, chính ra là thì mẹ cái ông Basic của TMX là đi trước thời đại á. Chắc là biết là kiểu gì cũng vào server thi đấu xong rồi sẽ đánh nhánh 9 với Polun, nên là cầm đánh nhánh 9 với Polun trước cho nó đỡ ngỡ ngàng. MVP thuộc về vị trí của Zeno. Tất nhiên rồi, 2 trận giết 4 quá thừa cho cái MVP này. Chính xác là anh chơi cạo râu ấy Linh ạ. Hôm nay ngủ dậy hơi muộn nên là chơi cạo râu. One on Dream Witch, one on Geisha, definitely showing us why Zeno is still a very, very strong hunter. Kiểu gì cũng biết là đánh ở trong server thi đấu à, phải cầm nhánh 9, thế là cầm nhánh 9 đánh trước để cho nó quen. Thế là hôm sau có vào server thi đấu đánh nhánh 9 là cũng không ai nói gì được. Nghe lại hợp lý. Server thi đấu vẫn đang cầm nhánh 9 nha các bạn. Đây sẽ là một cái thông tin khá là quan trọng và Polun nó vẫn sẽ khỏe. Trong cái meta rất khỏe trong cái meta này khi mà nhánh 9 mới là cái nhánh chủ đạo của cái thi đấu. Tôi không biết là liệu có vào vòng bảng thì nó có đổi không, nhưng mà thực sự là nếu mà cứ đánh nhánh 9 thế này thì những người chơi Polun sẽ có lợi thế rất là lớn. Người chơi Polun sẽ có lợi thế rất là lớn.
Ăn gì không á? Chồng bảo ước gì vợ đun hộ nước bún lại mà còn 2 bát bún ở đây này. Another Vietnamese team. Không, vợ cứ đặt cái gì ăn cũng được. See all of these people. Ăn thế rồi, mẹ vợ mình cho mình ăn thì mình bây giờ chọn cái gì ăn cho nó ngon ngon đắt đắt tí các bạn nhỉ? Ăn súp, ăn súp. So guys, we're gonna see you right after this. We're gonna take a short break and more IVC action after the short break. Bún chả à? Giờ đang ăn bún riêu rồi lại làm cả bát bún chả vào, em có thấy là hơi sai sai không? Sushi chỗ nhà tôi lại không có cái gì, không có chỗ nào ăn sushi gần các bạn ạ. Rồi gọi sushi là nó xa lắm. Hả? Bún bò, bún riêu thì gọi cái khác ăn. Hai cặp thôi, mai mày đánh 2 cặp nữa. Ờ, chắc thế, còn chắc là khoảng 9 giờ là sao, tầm đấy. 9 giờ 9 rưỡi. Lại cặp 1 nhanh rồi. À, tưởng cửa. Young bamboo shoots could brave the bitter cold of winter, graceful and serene in the face of adversity. Father, you taught us that the Shao family must act like bamboo in the winter, unruffled and composed. But what if the powerful seek our downfall? What good is our composure if evil goes unpunished? Forgive me. I must defy our mantra. What? Race to the family. Was I the one who brought this misfortune? Chi. No, I mustn't hide. For the Shao family.
for vindication and for her safe return. I knew this was a life of hardship, a life of uncertainty and diligence. My only option is to press onward and tread the unknown. The Shao family must act like bamboo in the winter, unflinching and steadfast in the face of adversity. With steam dense as a veil, and wine sweet as honey, one can't help but relax at the hot spring. Return to basics. Surrender restraints. Relinquish thyself. Like the eagle plummeting straight down, lusting for lambs, hating all lamb souls. Bathed in the spring, we drink. We worship. We indulge. Place at its finest. In July they came, and met in August. For flowers they were made. They stayed and dwelt in September, bathing in the sun. Oh, sway, she let down her guard. Grow, lurking Datura, feeding up rosemary who could. Con xỉ cứ hỏi tao mẹ stream Stray bao giờ để mai nhá. Mẹ chen lịch chen tối cả tuần luôn, bắt tao stream nữa tao chết à. Để mai đây, mai không có lịch chen tao stream Stray cho. Game đấy hay, game đấy âm thanh hình ảnh đều ok, được khen nhiều lắm. Day 22 with me and the T and Nello Mello giving you the commentary for the next matchup. Yay! Thank you so Yeah. much, Silky Hair, for introducing me again. My god, you just have to talk about my hair. Everyone has a nickname, you know, like for Posh it's like Pochipu. Rồi, trận đấu thứ hai sẽ là một team full ngoại binh. Xin lỗi, gần full ngoại binh. Đó là team TMX đối đầu với một team Việt Nam. Đối đầu với một team Việt Nam đó là team Loop. Và xin nói với các bạn là những gì mà ở TMX mà tôi nhìn được ở trong cái ngày thi đấu với BL. Thật ra hai team đều là team ngoại binh, nhưng mà có vẻ như là cái chất lượng ngoại binh của BL nó cao hơn, và sau đó là những cái thành viên của BL nó cũng mạnh hơn những chú bé đần của bên TMX một chút. Nào, bây giờ cùng chờ xem là liệu là bên nào sẽ thắng này, team có ngoại binh hay là một team đến từ Việt Nam sẽ là đội thắng. Yeah, LUV is also a very formidable team. They have made it very far in this EOA qualifier for Southeast Asia. So, yeah, it's kind of like a neck and neck situation for both sides over here. Yeah, I mean, if you want to just compare between these two teams, there's definitely U4 for TMX. There's for at 1S, I believe it's Kwang. Kwang has Soul Weaver, Breaking Wheel. We've seen Soul Weaver in round number 1 though, but it didn't really work that well. But right now we're going to see the map ban picks. The Red Church is going to be banned by TMX. And Love is going to pick Ever Sleeping Town. Talk to me, NDT. What do you think they're going to bring out if Love wants to bring it into Ever Sleeping Town? I mean, it's round 1. It has to be a breaking wheel, basically. It have to be a breaking wheel. I know that Khương is a breaking wheel player. He can totally go for the breaking wheel.
But for survivor side, there's a lot of characters that they can pick. That they can pick since there are only 3 survivor band in round one. That's true. That's true. And taking into consideration that there is no flywheel effect, Oh uh, yeah. yeah, breaking wheel is still gonna be very strong. Rồi, In this như tôi đã nói với các bạn là situation, server thi đấu nó sẽ không có nhánh 12. Ít nhất là ở thời điểm hiện tại nó là như thế. Vậy nên là các team đánh ở trong cái server thi đấu này thì sẽ phải chú ý đến cái việc là họ sẽ phải đánh nhánh 9. Và tất nhiên, đánh nhánh 9 thì đối đầu với Polun sẽ khó khăn hơn rất là nhiều. Và đó là lý do vì sao những người chơi Polun sẽ có lợi thế trong cái giải đấu lần này. Rất nhiều lợi thế luôn. Không biết là có update meta mới ở cái giai đoạn sắp tới hay không. Chứ nếu không có Polun nó vẫn sẽ mạnh các bạn ạ. So they're probably hoping for him to bring in the points because we've seen that the hunters are so strong and the survivors are basically in defensive mode. Yeah, So to speak. yeah. I mean, it's in round one, so the hunter has more of a leeway in kind of in the early situation like this, since they can totally bring out their best card to bring to the table. But we have seen a lot of time that the hunter kind of hide away their best character that they can be used in favor of another one in order to trick the survivor side into banning another character in round 2 and 3. Yeah, I understand how you feel. Because when last week I saw the Clark, I definitely did not expect it. Yeah. That's like a secret weapon that nobody expected. And it got a 4K as well. So I have to say, so many unexpected things that's going on. And one of the joys of watching this game together with you, NTT, and with everyone in the chat as well, is that we are constantly very surprised and caught off guard with the picks. And it makes the game so much more unpredictable and enjoyable. So Server thi đấu thì người ở Nhật đấu với C còn đẩy ping C lên cao không? Chắc chắn là không. Và khu vực được lựa chọn sẽ là Singapore em nhé. Nên là sẽ không có bất lợi về ping nữa. Nên tầm đấy đánh nó sẽ không có bất lợi về ping nữa. Thua là do thực lực. Ok chưa? Ngoài chúng ta thấy thua thì câu chuyện sẽ là do thực lực. deserving of being at this stage. And it's very sad to see one team going back home. But unfortunately, it's how the tournament is, and only one team is going to be moving on. And I just have to say, I'm looking forward to what is going to happen between these two powerhouses. Yeah. Yeah, talking about AOV, they are actually holding a tournament in Vietnam right now. Oh. For the local team, and I'm honored enough to be invited as a caster for that tournament also. So yeah, I'm rooting for both team here. Excited to see, similar to you, how they are going to face up each other to the two powerhouse of Southeast Asia, as you said. For sure, for sure. And not to mention that these two teams have lovely names as well. For Team Love, there's so many names that I cannot pronounce the name. Like Louis at what? LUV? So it's actually LUV stand for love. The at love at first sight. Oh, not love at 1 second. Yeah. No, love at first sight. It's actually love at first sight. Okay, that's good because I do not want to see someone and I love you for 1 second. So sad. It's gonna be so sad. Oh my God. Yeah. My God. Yeah, I know. But speaking, we're coughing a little bit, but it's okay because we read the chat, and yeah, definitely a lot of people saying water. So we're gonna be drinking water very very soon. Oh my God! Identity without ID is just entity. Oh my God! Wow, that's kind of true, right? Identity without. Okay, I really definitely love that. Okay. Yeah, the chat is going wild right now. Yeah. Actually, very happy to see the people in chat as well. Just to answer some people's thoughts in mind. Yeah, we actually spend a lot of time in YouTube, so we're definitely lurking in the chat. So just shout outs to you as well while we're waiting for the official lineups to take place. And just shout out to you, Hey Wu, beautiful Wu Chang artist, really really nice. Follow Hey Wu on Twitter as well. Kawaii Lily, Seal, hello to you. Ams loves you. Nia, KR,
Alestar, the Radio Demon, and the Justice Raikun definitely see you as well. Nikita Umda, Lemon Lee, Big Mhm. Sal, so many people here that I might have missed, but welcome again. This is Mhm. Wildcards Day number one, Mhm. and where the eight remaining teams will play for the last four remaining spots for the group Yeah. stage. Any Yeah. shout outs you want to give, Aditi? Anyone you Yeah, see? I'm looking at the chat here. A lot of familiar name, as you said. I'm just gonna shout to Nie, Licky Guy, Claw Ariza, Alastair the Radio Demon. What a name. Yeah, Radio Uh, Demon. There's a mm, demon in the radio. For sure, for sure. And Hanako as well. Hello, Hanako. Yeah, yeah, don't ask for the bot to come back because you know. yeah, Um, Nello's hair is cute. Thank you very much. yeah. But not as nice as Entity's hair. But but enough about our hairs. We're just gonna talk about the teams a little bit more because okay, just a little bit of background, okay, guys, just to refresh our minds together. Team TMX has faced BL Mhm. last week. Uh, there's the survivor teams in TMX. They have the roster of playing priestess, acrobat, forward, and prospector. So Mhm. those are the kind of round one picks that you can expect to see from them. So one thing to watch out for TMX is the prospector pick, the prospector pick because that's a Yeah. very unusual pick, right? Not very common in BO1. Mhm. I totally agree with you. Prospector is a very powerful character, but kind of underrated in the meta. Oh, Nào, Yeah, chúng ta and sẽ đến yeah, với giới thiệu thành we're viên của gonna hai see team. the player data and a surprise. See, it's actually the Violetta on um for the Huang, Hunter right? main. Yeah, for Huang. Oh, Mm. it's not very common to see the Violetta in this position. Yeah, I mean, Kwon Hunter is của bên phía definitely TMX là very U4 expensive. You và have Hunter của Loop U4 and đó là Demon Khương. Hunter eventually U4 là một người down chơi đến there. từ Nhật Bản, U4, however, we Khương là một see người chơi đến từ Việt Nam, image on the main screen và right một người here. thì main Mộng Phú Thủy và một người main Ma Nhện các bạn ạ. U4 plays Galatea, and so Dreamwood is probably another Hunter main that is played by U4. And also a very op meta picks here. Not very op meta, but usually. There's someone you like there. Yeah. Hôm nay thì bên phía Loop đưa ra một người chơi mới, AT Lam chứ không phải là Loop Lam. Không biết là ông này ở đâu ra đây. Còn TMX thì có Snowdrop. We haven't seen Snowdrop thì hình như ở ngày thi đấu trước đó với BL Snowdrop không đánh thì phải. Allegretto, Legacy, and we haven't seen Lamb yet, so probably a sub player. Do you know this player, Entity? I know him. I'm actually friend with him in Identity 5. He's more a hunter player. I would see. say. Dual So, faction? yeah, kind of surprised to see him on the survivor side here. And I see a lot of people are actually quite surprised that I'm the caster for the tournament in the chat. Oh boy, Entity. Uh, Yeah, everyone. Yune này là người Nhật này các bạn này. Đây là ông đánh chắc là tốt nhất trong cái ngày hôm trước đó của bên phía TMX. Perfect opportunity. This guy named now. Còn người chơi của bên phía Loop đó là Lopgin. Ok. Is bringing out the patient here, and Lovejin obviously doesn't want people to see the hair, so there's a helmet there. And the next one is Shirayuki and Luluis. You want to talk more about them? Yeah, Surayuki, a rescue player with 31% of win rate, and the forward there with 26, I believe. Magician main. We have seen Magician a lot since the clock was introduced in order to counter the recording paper. Yeah, So, just go into invisible mode. Pew! yeah. Gone. I mean, it's definitely a very good hunt. It's definitely a very good character to counter single hit hunters as well, and also to block between the pallets. That's what usually magicians do when you're about to get hit. Just poof away. So that's what magician mains do.
And yeah, we're gonna go into the band pick straight away. TMX versus Love. Ladies and gentlemen, winner between these two teams are going to get a spot in the final 12 in group Nào, phase. ban pick của round đấu đầu tiên, cặp đấu giữa LOV và TMX. Chúng ta sẽ có Hunter của bên phía LOV ra trận trước và Banning Snowdrop, Yune, Shirayuki và Chanim. Vậy là Basic hôm nay không đánh. Ok. Tên không có chữ 3 thì auto đánh pro nha. Basic thì lại có chữ 3 mất rồi. Không ổn. But I know that Khương can totally play. Và cấm tiên tri đến từ Khương. Đây là bản đồ thi đấu thị trấn say ngủ. Có lẽ Khương đang muốn đánh Polun chăng? Với một cái tình huống mà For the survivor side, không có nhánh 12 thì con Polun nó vẫn đang rất khỏe các bạn ạ. I mean, that's the good thing, right? Like the survivors won't be able to prepare for him because Yeah. he sort of plays both Spider and Breaking Will in Never Sleeping Town. So they'll be like, what should we actually prepare our survivors to counter? Because it's gonna be really hard. But leaving the Priestess open should be a very clear sign that it might be a Breaking Will. it could have been, a misdirection from side of Khương though. But here banning the patient from the side of Luật cấm thứ hai của Khương nhắm vào bệnh nhân. and Đây là một nhân vật có khả năng bay nhảy khá là mạnh ở trong map thị trấn này. it is the acrobat on the screen there. So Diễn viên tạp kỹ là lựa chọn thứ ba mà bên phía TMX đưa ra. Thực tế là cho Yun rồi này. Còn tạp kỹ này có lẽ là dành cho vị trí của Shirayuki. Hunters attack because that's what I did, and a lot of people might not know about this, but most of you probably do. But if you use the red bomb while you are trying to rescue, right? And use the red bomb to gain distance and to silence. Đừng bảo ông Snowdrop này cũng là người Nhật nhé các bạn nhé. Hunter hits you, Snowdrop Hunters attack. liệu có phải người Nhật không? recovery, so be careful with that. yeah, banning the enchantress. I think that's a clear sign of playing the breaking wheel from the side of Khương. À không, chắc là không phải người Nhật đâu. Basically allowing survivor side to pick Yo. the little girl. That's what you want to see. That's all. Bé gái cho lựa chọn cuối cùng của bên phía TMX và mỹ nhân bị cấm đi. Khương sẽ đánh Polun cho ván đấu này. The little girl, great character. Khương sẽ đánh Polun. He actually got two spike onto her. She can just leech survivor and let that survivor do the kiting. Yeah, I mean, why not? Yeah. I mean, this is interesting to see though, because previously we are seeing. Okay, so just going to hold that thought for a while. Kwang is gonna go with the Breaking Will. We are already expecting this, especially when Kwang didn't ban the Priestess and he banned the Enchantress. So definitely seeing this coming. What we're gonna see right now is TMX. They're actually not gonna send out Basic K, which is their prospector player. So Snowdrop is gonna be in this lineup and taking the little girl, whereas Chanim is gonna be the forward player right here. Yeah, so Chanim, I just have to say he has to make this work because right now Kwang, the only person that Breaking Will is afraid of now is definitely the forward. As for the little girl, I'm just so afraid about little girl entity. If the hunter has blink, you try to push him away and Yeah, and the paper can reset the attack recovery animation. Yeah. And let's get into the game. Khương is spawning at the geisha area. Nào, Polun của Khương trong một trận đấu không có nhánh 12. Đây là meta cũ và Polun hoàn toàn là một nhân vật mạnh nhất ở map thi đấu này. Yune sẽ là người cai đầu. Anh ta đang lách rất tốt. Polun của Khương cầm cho mình 39, có soi người, có giảm tăng thời gian hồi máu của đối phương và có hồi đòn nữa. Đây, đánh trượt bắt đầu Yun lật được ván xuống, chat sẽ được quăng ra, Yun đục luôn một chiếc vòng. Anh chàng này, ôi ôi, lách né được đòn đánh vừa rồi nó vào cái cổng và bây giờ húc bóng đến từ Chanim. Úi rồi ôi, húc gì dậy trời. Ok, vẫn là hai anh Nhật, hai anh nước ngoài và hai chú bé đần của Đông Nam Á. Các bạn ạ, không thể nào mà sai đi đâu được. Đấy là hai anh gánh team lực lượng đô con và hai chú bé đần đâu đã. Ê, thôi được rồi, anh gánh team này không có vẻ như ping không được tốt lắm khi mà sang Singapore chơi. Các bạn ạ, có vẻ anh gánh team này sang Singapore chơi là ping nó không được cao lắm nha. Ping không được thấp lắm. Thế nên là Antero vừa rồi là hoàn toàn quả đấy có thể đục. Quả đấy như chưa hồi vòng. Xin lỗi Yun nhá. Chắc là Yun chưa hồi vòng. Bây giờ thì sao? Snowdrop có một tình huống tele đi luôn rồi. Chanim sẽ là người cứu, ta cứu không mất máu.
Ê, anh cứu luôn đấy chứ, cứu không mất máu mà bây giờ để cho đối phương cơ hội lấy máu mình à? Rồi anh ta cứu ra rồi. Đâm bóng đi. Vẫn đang muốn lấy hit từ Khương nhưng mà anh ta giật gai thôi. Và bây giờ thì có lẽ cần phải có một tình huống kiểm soát chiếc cửa sổ này đã. Đây. Đúng rồi. Đổi dạng. Kiểm soát chiếc cửa sổ này để đối phương không lăn được qua đây các bạn ạ. Chứ nếu không đối phương vào được cái cửa sổ này để lăn thì chắc là Apollo lại phải đổi dạng một lần nữa. Nhưng mà vấn đề là đối phương núp luôn rồi. Khương tham đánh vào Chanim, sau đó Khương mất dấu rồi. Không tìm thấy chủ tế. Rồi. Đờ là đờ y đi. Nào, chú bé đần. Chú bé đần. Cơ hội cho Khương chăng? Không. Chú bé đần đang dẫn Hunter vào gần đồng đội. Đâm bóng đi. Tìm một đâm bóng tốt. Ê, đâm bóng không tốt. Đây là... Hay là Khương không ngờ đối phương sẽ đánh như thế nên anh ta không phản ứng được ta. Chứ quả đâm bóng nhìn buồn cười quá, lại phải giật gai một lần nữa lấy không phải 25 máu. Máy của bên phía TMX đang đập rất nhanh và nếu mà Khương cứ đánh thế này thì anh ta thua chắc ván này rồi. Thế là Yun và Chanim sẽ được hồi máu cho nhau. Khương và Chanim sẽ được hồi máu cho nhau. Cổng xa được gọi rồi. Thật ra chính là vị trí của bé gái đang hồi máu. Shirayuki đánh tạp kỹ. Anh ta là một người chơi đến từ khu vực khác, không phải là khu vực Đông Nam Á của chúng ta. Và đây, bé gái cũng di chuyển sang kia luôn. Khương sẽ có free hit vào cái xác của bé gái này. Nhưng vấn đề là đối phương có 2 máu cơ. Phải đánh 2 hit. Bên kia chủ thế sẽ dựng bé gái dậy. Khương mắc chiêu rồi. Nào, cơ hội duy nhất để comeback cho màn đấu này là mắc chiêu, sau đó là bằng một cách nào đó đánh kiểu kiểm soát, thắng lại trận đấu này. Little Girl, bên này có cả tiền đạo nữa. Rồi ôi, nhắm vào con Little Girl đang được hưu máu kìa. Tại sao lại sang tiền đạo? À, giật gai chết tiền đạo à? Ok, giật gai chết tiền đạo. Nhưng bây giờ có bắt được Little Girl không? Bắt được Little Girl luôn. Rồi, vậy là lấy được cả tiền đạo lẫn cả bé gái trong tình huống vừa rồi. Tôi nghĩ anh ta phải lăn thẳng vào bé gái chứ anh ta lại lăn sang tiền đạo như thế kia. Ông tiền đạo hơi rốt. Nào, còn 1/4 trái banh. 1/4 trái banh. Chanim phải nằm đây rồi. Yun không thể heal cho anh ta nữa. Anh ta sẽ có thể đục vòng vào cứu vị trí của Snowdrop chăng. Một gai. Bên kia forward tự dậy rồi. Tiền đạo tự dậy. Máy thứ 3 80%. Đục vòng tốt. Ê, đục vòng không tốt. Rồi tôi bảo mà sang Singapore đánh ping hơi cao. Sang Singapore đánh ping nó hơi cao. Máy thứ 3 sắp xong. Bên kia thì Chanim sẽ cứu được người. Nhưng mà lên ghế lần thứ 2 đến từ nữ chủ tế. Và lần này thì nó không dễ như lần 1 nữa đâu. Máy cuối của bên phía TMX ở khu vực nghĩa địa. Và đây là một máy 50% rồi. Họ không đập được máy. Shirayuki là người di chuyển đến. Chanim nhảy cửa sổ vào. Anh ta phải nhảy cửa sổ vào. Cái máy nó ở bên ngoài nghĩa địa. Shirayuki, anh ta phải cứu vị trí của Yune. Và Yune thì không có cho mình là một chiếc vòng nào cả. Ê, thôi xong rồi, lật kèo rồi. TMX tan nát rồi, 2 chú bé đần làm hết. Không, thật ra là cả chú bé ngoại binh nữa. Nhưng mà chú bé ngoại binh lần này có vẻ là không gánh được team. Rồi, Khương giết 4. Khương giết 4. Mặc dù là thế trận rất xấu nhưng anh ta đang có vẻ như sắp giết 4 lại rồi. Hai thanh niên đến từ Nhật Bản có vẻ hơi lag các bạn ạ. 2 thanh niên đến từ Nhật có vẻ hơi lag. Đánh không được như tuần trước nhỉ. Hai ông này vào giải có vẻ hơi lag các bạn ạ. Khương có vẻ như sắp có cho mình một trận giết 4 rồi, máy 76%. Nhưng mà quan trọng là cái máy nó ở đây các bạn ơi. Quan trọng nhất là cái máy nó ở đây. Khương này, đổi đá máy, đá mẹ cái máy đi em ơi. Đổi đá máy, đá mẹ cái máy đi. Làm gì thế này? Hoặc tốc biến hạ luôn. Đá chết mẹ đi. Đúng rồi. Rồi bây giờ lăn ra bắt tiền đạo. À xin lỗi, lăn ra bắt tạp kỹ chứ. Giờ tầm này tạp kỹ lấy cái gì ra cài? Chìa kiếm, 1 gai. Tỏa gai nữa. Rồi, 2 gai trên người giật. Có mạng, giết 2. Rồi ok, cái máy kia không xong kịp đâu. Đá luôn cái máy đi. Chính xác rồi, cứ thích cai quanh máy cuối và TMX toang rồi. Họ cai quanh cái máy cuối của họ và họ toang rất nặng ở trong tình huống này. Rồi ok. Bây giờ thì game dễ rồi, 2 người nửa máu. Cái máy 80 đứng đây chờ đá máy đỡ được. Bên kia đập lại máy mới thì tính sau. Bây giờ cứ lùa một thằng trong nghĩa địa. Sau đó là thằng còn lại thì phải đi đập máy mới. Thì game nó sẽ chơi khá là dễ cho Khương. Đá thêm cái máy một lần nữa là game này toang rồi. Chanim, 1 gai vào Chanim, tỏa gai. Chanim đi rồi, đi theo giật gai là xong. Giết 4 rồi. 2 chú bé đần và 2 chú bé ngoại binh bị lag. Ok, trận đấu giết 4 dành cho Khương.
Chú bé ngoại binh có vẻ như ping hơi cao. But Entity, I just have to say, Hai chú bé ngoại binh đánh hôm nay đều dưới sức mà các bạn. Chả làm được cái gì cả, vào chết như ngả dạ luôn. Gary Kwon is at this point. He doesn't Oh, even and he even managed to find out where the Khương Khương là đưa lúc về tranh quyền thừa kế. the burst will be available. Hai gai à? Chờ giật gai là xong rồi. Bây giờ sau đó quay lại giật gai xong quay lại tiền đạo. Xong. and Tiết 1. There we go. yeah. Here we go. GG. Very okay. The plan for Love definitely paid Đó là off. 5 điểm cho bên phía LOV. Exactly. Yeah. So that's what we are talking about. Like Kwon, he can play Soul Weaver, but he can also play Breaking Will. So Đấy, quan trọng câu chuyện là cái máy cuối đấy các bạn. Không rời được cái máy cuối xong là không còn gì luôn á. Có. Không rời được cái máy cuối cho nên không còn gì đấy mọi người. As dangerous, if not more dangerous than his Soul Weaver. And 4K right there, very strong start for Love. TMX definitely has to watch out because Team Love is in it to win. Yeah, I thought the game was going for the survivor side when he lost sight of that priestess. Yeah. But yeah, he managed to down the little girl and then totally control the game in the graveyard area with that change from Simon to abnormal. As you said, Hamburger. Ui. in the Yeah. game. Yeah. So Không sao. yeah, And mind you, he didn't even Đó, cho chồng nữa. he didn't even bring confined space. yeah. In the graveyard's supposed to be so strong for the survivors, and with the priestess as well. Phải bật lấy chưa đi. Acrobat. Yeah, but he just made it work somehow, somewhere. And you can see Chanim right there, 182 seconds remaining. My god, it's 30 hit, 30 survivor hit. Like you can never see such a number Sao đây? unless it's a pollen. 30. My god, and 10 knocked down. Yeah, So that's a lot of knockdown in the game. yeah. Definitely a lot of things there we can see, like spike, like just bursting when the forward only has one spike, bursting twice and then coming back. It definitely worked out well in the end for Kwon, but it's definitely very risky doing that, right? Because the cooldown is quite long. And not to mention he could have easily gotten one trap and instantly down the forward. But choosing to be proactive, stopping the acrobat in the middle of the cipher and then coming back again and then moving, I just have to say the little girl give the image getting hit by Kwon as Yeah. pilot is definitely giving him full presence and unnecessary for me, to be honest. That's Yeah. where the game kind of diverged back into the hunter's side. Again, in that end game situation where the little girl was hit by the breaking wheel, Mm. 3 survivor was in the graveyard area. Mhm. So yeah, 2 survivor healing each other. One got forced out of the cipher and Có vẻ như là got snapped Cường down đang giúp Team Loop quay lại đường đua. by the breaking wheel. So Oh my the decoding progress was basically at a standstill at that very moment. They couldn't really do anything though, like because all of them are trapped there, and the forward, you can see that the forward Chanim was trying desperately to finish that graveyard cipher, but in the end, at the very end, it became the last cipher from 3 ciphers to last. Đó, cipher nó vỡ mẹ cái hamburger rồi. there. So Wow. it just shows that Cho chồng cái đũa, chồng ăn hamburger bằng đũa. doesn't necessarily Nó làm vỡ cái hamburger rồi. because when dealing with a hunter like Kwon, Là gì? like everything. Mở ra cái là nó vỡ ra rồi thì sao mà. And yeah, I think it's going to be the hunter side of Tiny MS trying to recreate the same result as LLV Hunter Hương in the second Quay clip bóc phốt. one here. Banning, the first ban is going to be, I believe, just going to be the top 3 here that we have already seen. Either Priestess, the Seer, or the Forward. Yeah, but going beyond that though, Kwon has already secured the advantage for Love. So Love right here, right now, they are not out of the hot soup yet because TMX Hunter U4 has been known to get a 3-1 against BL in round 1 Ever Sleeping Town with Galatea. So they have to at least get this round win in order not to waste the point advantage that Kwon has helped them in first half. Because if it is another 4K by U4, Yeah. oh my god, it's gonna be so hard to play the next round. Because once you ban the Breaking Wheel of Kwon, you have the Soul Weaver. But with Soul Weaver, it's easier to get a 1-man escape, 2-man escape. Yeah. And that's gonna be really hard for Love. So Love has to make this count. Get 1 survivor out at least. But I just have to say,
they have the advantage so far at this moment right now. Exactly. And yeah, coming back to the ban picks, the Seer and the Berserker has been banned for the Survivor side, while the Survivor actually went for the Forward, the Priestess, and the Psychologist. That's quite surprising. And the ban onto the Acrobat. So yeah, you just doesn't want to deal with this passive character. Yeah, I mean, who wants to deal with Mikey? Mikey is just so OP now. Like, can rescue, can kite, can. The only weakness is just gate opening. To be honest, other than that, just so strong. But Love employing the same exact strategy as Merc. They do have their Tracy to lean back on as their decoder. So I have to say, Vietnam teams definitely love their mechanics. Yeah, they love their mechanic. I mean, with a team that has two characters that has decoding debuff, like the Forward and the Priestess, they really need a decoder. Yeah, let's see. I think that the Galatea silhouette on the chair, so UFO is tempting to pick this character, and it's going to be Galatea. Yeah, he should, because he has been showing a lot of promise with Galatea. Doesn't matter if this is a Breaking Wheel map, because Galatea seems to be the go-to hunter of U4. That's his main go-to. He doesn't care if his Breaking Wheel is stronger in this map, because he's done amazing. 4Ks, 3Ks. Yeah. Not just against any team, but BL. So I have to say, I'm looking forward to seeing how Love is gonna play this out. Love Louis. Có phải tôi muốn ăn hamburger bằng đũa đâu các bạn, nhưng mà cái bánh hamburger mẹ vận chuyển nó hỏng mẹ rồi, nó lúc mà tôi cầm vào nó oặt mẹ ra luôn rồi, đến sau tôi ăn bình thường. Phải thông cảm hộ chứ. U4 anh ta sẽ đánh Galati ở trong round đấu đầu tiên, cấm tiên tri, lính thuê và tạp kỹ. Đối phương lấy bác sĩ tâm lý, tiền đạo, chủ tế, và cuối cùng là thợ máy. Kèo này đánh mộng phù thủy sợ là hơi khó để mà giết 4 được. I believe as for LUV, they only need one survivor, so there are not much pressure on them. As for Tiny MX, the hunter is now required to get the same hướng there. So Kệ đó, mẹ làm sao hiểu được cái tình cảnh cái hamburger lúc đó, cầm ra nó rơi mẹ hết đồ trong bên trong ra để trả lại ăn bằng đũa. But still, let's see how is Galatea gonna deal with. I believe is also a rather made out survivor side. Nào, để xem U4 có gánh lại kèo cho 4 chú bé đần bên kia, 2 chú bé đần và 2 chú bé bị lag bên kia hay không. Sang Nhật, sang Singapore mà các bạn, ping làm sao mà tốt được, kể cả U booster luôn. Không dùng U booster thì ping không chơi được luôn á. Còn dùng, kể cả dùng thì câu chuyện nó cũng sẽ là khó. Và bây giờ thì sao? U gặp luôn được thợ máy giai đoạn đầu trận. Ôi ngon kìa, có robot kìa. Không đánh robot luôn, dí theo thợ máy. Ok. Bắt hướng được hay này. Hay quá. Nào, lấy được hit vào thợ máy. Đấm luôn con robot không? Đấm luôn con robot không? Không đấm robot, tượng vào robot các bạn ạ. Tượng robot, nhưng mà có vẻ như là mới chỉ được lấy được một tượng vào robot mà thôi. Chủ tế đục vòng sao? Đục ngay trước mặt Hunter luôn. Hunter cũng không phá vòng. Anh ta thấy có lẽ là không cần phá chứ. Nhưng mà thế này thì đối phương đi được vòng bây giờ. Ông U4 này. Không. Thợ máy hết meo đang đi ra chỗ khác. Và thả được robot mới ra rồi. Thả robot ra trước mặt Hunter làm một cái gì đó. Sợ tốc biến à? Đoán Hunter tốc biến cho nên là thả robot ra. Bây giờ thì mất 2 robot rồi, trận này thua 4. Mất 2 robot rồi, lên ghế khoảng máy đầu mới khoảng 40%. Trận này thua 4 rồi. Trừ khi bây giờ người cai 2 của Loop quá xuất sắc thì may ra có thể làm được gì đó. Chứ còn không kèo này là đi. Mắc chiêu luôn rồi các bạn ạ, tượng hoàn hảo luôn rồi, hiến 2 con robot kèm 2 hit đánh. Mắc chiêu ở thế Hunter có 9 à? Phá vòng đi đi. U4 cần phá vòng đi. Phá thêm cả một chiếc vòng đi. Lớp Gin đang đến rồi. Có vòng support giữa map nhưng mà U4 có vẻ như không hề muốn phá. Nguyên trái banh. Chắc chắn là phải cứu quá nửa rồi. Chỉ cần lấy được máu của tiền đạo trong điều này. Không lấy được máu nhưng mà cũng lấy được một lượng bóng khá. Đó là khoảng 1/4 trái bóng. Không còn dấu tay nữa. Bên này có dấu tay của tiền đạo. U4 đang cố gắng di chuyển ra để kiểm soát. Lớp Gin thì có lẽ là muốn cứu rồi. Bây giờ húc bóng vào cứu giữ đầy máu hay là cứu bình thường đây? Câu trả lời là húc bóng vào cứu và húc trượt rồi. Tượng đang được đặt ra. Nhưng mà tượng đặt trượt. Ông U4 này đặt tượng hoàn hảo bị làm sao ấy. Rồi không có một tượng nào trúng cả các người anh em ạ. Và húc bóng ngược trở lại.
Húc bóng ngược trở lại, không có nhánh 6 nhá. Đây là một tiền đạo cầm 39. No, he's not. Tele sang máy ở khu vực cổng cũ để chặn đầu. Ông này đặt tượng hoàn hảo quá kém luôn. Ông U4 lại đặt tượng hoàn hảo quá kém luôn. Tượng đặt thế mà trượt hết ạ. Truyền máu cho tiền đạo để được húc tiếp à. Nhưng mà tiền đạo không còn bao nhiêu banh cả. Có lẽ là tiền truyền máu để đánh hòa thôi. Họ chỉ cần thoát một trong ván đấu này mà. Một tượng. Có nữ chủ tế ở đây. Có vòng support. Không có vòng support. Không có vòng các bạn ạ. Chủ tế ở đây nhưng không có một chiếc vòng nào cả. Thế là sao ta? Và vẫn chỉ là một tình huống câu được gần hai máy xong khi mà người đầu tiên của bên phía LOV bay. Và máy thứ ba, thứ tư mặc dù đã có tiến độ nhưng thực sự nó là không nhiều. Vâng, bây giờ thì Lam sẽ là người bị truy đuổi ở trên khu vực biệt thự này. Núp ở cửa sổ. U4 đặt tượng hoàn hảo không tốt nên phía LOV có thể cố gắng tận dụng những cái tình huống tượng hoàn hảo không có tốt của đối phương để chơi trong tình huống này. Tượng hoàn hảo rất tệ luôn. It's okay. Ôi, tượng gì đây? Tượng thường thì trúng, tượng hoàn hảo thì không. Fortunately missing there. They know that U4 does not have. Này là 69 tele sao ấy. But the thing that they do have to Mới chỉ là một tượng thôi. LOV vẫn có thể chơi được. full presence sculptor means full presence sculptor. Rồi ôi tượng kìa. Statue. And Ôi rồi. once we hit, Ôi, ăn đòn đánh xong chạy ngược trở đi, chạy gần vào Hunter hơn. Xong rồi, cai gì thế này? Cai trong hoảng loạn đúng không? Ông này cai trong hoảng loạn này các bạn. Ông này ăn hit đánh xong không đi một cái đường xa Hunter và có ván, có địa hình mà ông ấy ăn hit xong ông ấy chạy ngược vào mặt Hunter luôn. Rồi, xách người về tận nghĩa địa luôn. Kiểm soát cái máy cuối của bên phía LOV. Đây là một địa điểm mà nữ chủ tế vừa mới gọi cổng xa xong. Đặt tượng hoàn hảo thì có thể là hơi gãy nhưng mà đọc trận đấu thì rất tốt nha. both ciphers are already at past the 80%. U4 đặt tượng hoàn hảo có thể gãy nhưng mà anh ta đọc trận đấu rất tốt. Fairly new 35%. Đọc trận đấu, đọc cái xử lý rất tốt của đối phương và pha kéo về máy cuối này là một tình huống xử lý hay. Tượng hoàn hảo. Ôi lần này tượng lấy được cả máu rồi. Đòn đánh vừa rồi nó vào ghế. Oh my god, the statue. Đòn đánh vừa rồi nó vào ghế và Lucie đi rồi. Không cứu được và tiền đạo đang đến. U4 vẫn đang muốn đuổi vào nữ chủ tế. Đao nữ chủ tế. Tiền đạo vào ghế không kịp bởi vì anh ta hết bóng. Lúc nãy húc hết rồi. Nào. This is gonna be an even faster Số tượng còn lại không đủ để đặt tượng hoàn hảo. 4K because Nhưng mà không có nhánh 6 đâu. legend is still hidden. Tiền đạo này là một tiền đạo 39. Húc bóng ăn tượng. Có đòn đánh cứu được người ra. Nhưng mà Lam ngồi ghế lần cuối rồi. Lam ngồi ghế lần cuối luôn rồi. Ở đây có vòng này. Đấm được không? Đấm được. Tiền đạo không còn gì để chơi hết, thua 4 rồi. He was thinking that okay, there might be a statue there trying to block, but U4 being the beast that he is, my goodness, just getting that down. Doesn't even bother chairing first, clearing the portals first. Probably gonna chair Lam. U4 này là ông tuyển thủ chuyên nghiệp bên Nhật à? Không. Chuyên nghiệp thì họ không được đánh giải này đâu bạn ạ. They still need to finish one more cipher. Nói chung là một người chơi bên Nhật thôi. Nhưng mà đi đánh giải. Ciphers remaining, 98%. Priestess Một người chơi bên Nhật thôi. nice. Dungeon has been revealed. Ông này đọc trận đấu hay. Nhưng mà ông này đặt tượng hoàn hảo. Gãy quá. Until Ông này đọc trận đấu hay. Các bạn có nhìn pha kéo về nghĩa địa không? Pha đấy là một pha kéo rất là hay luôn đó. Kéo là đối bên kia thua luôn đó. Xong rồi còn cam được hướng nữ chủ tế nữa. Còn nữ chủ tế đã mất tự dậy rồi. Tượng tốt này. À đâu, tượng vừa rồi trượt hay sao ấy chứ. Đây các bạn thấy mấy cái tượng hoàn hảo không? Đặt tượng trượt hết luôn này. Đòn đánh thì không trượt. Ây à, đòn đánh cũng trượt luôn. Lạnh lùng đặt tượng xong quay đi. Bây giờ thì tiền đạo thì vẫn đang đập máy ở khu vực biệt thự và check được luôn rồi. Một trận thua 4. 5 đều cho hai đội, vậy là sẽ có round đấu thứ 3. and he knows the dungeon is in the middle. He's not gonna give any chance. U4 looking like a very strong 4K here. Entity, we are gonna see a game number 3, judging on how this game is wow. going to. Yeah, we did predict that they will be neck and neck, but This is so. yeah, this is so exciting to see. Oh. Okay. Yeah. Oh, Oh my god, the statue. He has to dodge that perfect statue, but Love Jin gonna get. Rồi, giết 4 dành cho U. U U4 và anh ta cũng thắng 4 luôn. Amazing. yeah, great performance for both sides. Đây là 5 đều. Oh my god, I just have to put down the stats for each because right now neck and neck does it's more like it's toe and toe, neck and neck. 4Ks, battle of the 4Ks tonight. It's gonna be the night of the hunters entity. It's gonna be the night of the hunters between these two. Yeah, wow. Galatia in round 1 with a 4K. Very lucky that she spawned near the mechanic and able to down the bot and also the mechanic.
I believe insulin was brought into the game, so that's why Yeah. the Galatea was able to get to max presence that's early on. Uh, Um, wow. Mechanic made it so easy for Sculptor to get to full presence early, and Yeah. you have to see the power though. Entity, we were talking about, okay, Kwong has already gotten the advantage of 4K. Try Hmm. to at least get one. Don't waste this opportunity, because when you go into later rounds, it's going to be even more harder, much I mean, harder. did you even give any opportunity Chắc to chắn nó sẽ Sculptor? có round 3 với một trận đấu hòa round 1 các bạn ạ. Yeah, there was no opportunity to There be wasn't. given out by there. Yeah. Two cipher. Only two cipher was decoded in the span of the entire match. Yeah, it's so hard. Oh. And even the second cipher was done after everyone was Yeah. half of the survivor teams were gone. That just shows how great U4 is on TMX, because right now, ladies and gentlemen, first game, round 1, 5-5. It's a deadlock even. We are definitely going to see a round number 3. Round number 2 is Yeah. going to be a little bit more interesting, because Entity Love is definitely going to ban U4's Sculptor. It's Definitely. just so crazy, man. Yeah. But if you ban the Sculptor, we saw that U4 still has a Dream Wish. I never seen his Dream Wish, but I have to imagine it's gonna be really Oh. Yeah. A lot of meta character that U4 can play there. So there is not a hunter that they can pinpoint to ensure a ban there. They just have to pick a map that that a survivor knows that they can do well in there. At Mm. least get a person out, because basically it's the hunter's time to shine. Bây giờ quan trọng là map thi đấu thứ hai sẽ là gì đây? That's one thing I noticed though in these games. Like in these games, you hardly see any support going on. For example, for Team TMX, you don't really see a lot of stunts going on. You don't really see any stunts, any stun harass or anything. Like there was one stun attempt, but Kwon was already in will form, so it didn't really work. I mean, Yeah, and yeah, as that's for caught up by surprise altogether. yeah. As for LUV, Lamb also tried to use the fort to stun and harass, but didn't really work out. Like actually got it once, but then again, Mechanic was already dead on chair and no robots, so it didn't really help much. It's unfortunate that the mechanic wasn't given any opportunity to, decode the cipher with the robot, or even manage to, run far away enough from a cipher. Actually, come to think of it, the mechanic should have kite all the way to the fake it area in order to, down there and not affecting any other cipher. But again, it's the pressure that got to them. Yeah, the mechanic got found first was the most unfortunate thing to happen, because full presence and then you cannot decode. They were expecting 5 people to decode at the same time, but but when the robot was down, I was like, yeah, it's gonna be really hard because it's a forward, it's a forward, and I mean, psychologist, priestess, yeah, you can get the decoding going on, but not gonna work really well. And even though they sacrificed the mech, they still couldn't get the 3 ciphers done. Yeah, that's why usually when I watch Japanese tournament, when they want to get a tie, they usually go for the 3 decoder meta with 1 rescuer to ensure that the cipher will be enough. But here they went for more of a traditional team where there's a rescuer, a supporter, a kiter, and a decoder. And it just doesn't work out when the decoder is found first. Yeah. I mean, I definitely don't hate this kind of lineup. It's just that it's kind of risky, right? Like they probably should have. I mean, Mechanic is so risky. I love Tracy, but it's just so risky because in this kind of situation, you see, like not even 5 seconds into the game, the hunter has already spotted out Tracy, and when the hunter has spotted out Tracy, you saw a few things happen there, right, Entity? You saw a few things there. Like he dropped the robot in the middle. You didn't even bother trying to hit the robot. Yeah. And she went up the second floor, but instead of looking whether the hunter went up, she jumped down prematurely. Tracy actually jumped down prematurely, and the hunter just easily, you jumped down. Okay, I did have to go up and slip up. I mean, the robot was there to misdirect the Galatea.
in order for mechanic to run into another area, but the mechanic went down right where the robot is. Robot So, was, yeah. so it's kind of counterintuitive for for the survivor side. That's The true, hunter that's get an easy down on the robot and able to get a normal hit onto the mechanic also. That's just Yeah. a lot of present to be offered. Well, pretty good though, because Mhm. right now we know that neck and neck is real. TMX Mhm. definitely has a very scary lineup. Ôi, một cặp đấu chắc chắn sẽ có drama. Ok, The Galatea and Kwang has a khá là căng thẳng. Breaking Wheel that got Team Love 4K as well. So Mhm. the thing that's gonna decide who's gonna win is which hunter is gonna allow one survivor to escape first. Because the moment the hunter doesn't get 4K, the other team is gonna have a lot of pressure trying to get that equalizer, trying to get that advantage over the other team. So Yeah. second round 4K. Yeah, any point is going to be the factor in order to decide the win for both sides. It seems to be neck and neck here, but in round two, there's more ban to be put up, and also one hunter ban, so definitely no Galatea for U4, and no breaking wheel for Kung, definitely. Yeah. No breaking wheel for Kwang. Unless if they pick the Arms Factory. And then Kwang will Oh be like, yeah, it could be a shadow ban with the map picks. Again, I mean, Love did pick this map, right? yeah. So TMX is going to be the one picking the next map. And knowing that they can still play, they just don't want to deal with Kwang's Breaking Wheel. So they can probably choose Arms Factory so that Kwang cannot play Breaking Wheel. And then they can just go and ban the Spider, ban Violetta, and that's going to give Kwang more trouble, I think. But Because I know that Kung can play the Galatea also. So they are kind of putting the sculptor, putting them on the line to deal with the sculptor in round two if they plan to ban the breaking wheel. Or they can just ban the Sculptor. But allow Hung to go for the breaking wheel once again. No, I mean in Arms Factory. I no? mean, in Arm Factory, there's still a possibility that the hunter is going to risk it and play whatever they want. But sometimes Since- when you yeah. force it, it can be really hard though because Mhm. Breaking Wheel, we've seen it doesn't really work that well in Arms Factory, in Red Yeah. Church. Even the best players, like sometimes they have trouble because the terrain just isn't advantageous to them. So well, it's not a bad thing if you force Kwon to play Breaking Wheel in Arms Factory, right? Because Yep. obviously it's going to be very hard for him. Doable, but at least the survivors will have more time trying to go and get the Yeah. cipher coded. I mean, they will have more leeway with the map picks if they plan to go for the Arm Factory. But again, in Arm Factory, I believe is also a very good map that Violetta can be utilized. So let's see what they will decide here. There's still a lot of maps that can be picked: Red Church, Sacred Heart Hospital, Moonlit Rail Park, Lakeside, and even Chinatown. So yeah. If you pick that map, Kwon's gonna use Soul Weaver for sure. Like Yeah. Chinatown. Yeah, And, because Red that story Church. is really good. Red Church as well. Oh, just so strong there. But as strong as it is, it's still easy to get a draw against this kind of hunters. It's definitely not a 4K, 100% guaranteed kind of hunter. But we'll just have to see how it goes because right now Team TMX is the one that's going to be choosing the next map. So if they want to make it hard for Kwang, go with something that's disadvantageous for the Breaking Wheel and then ban his Sculptor or slash Soul Weaver. Make Yeah. it hard for him. Force him to play this kind of hunters. But definitely not Chinatown because Chinatown Ok, map thi đấu của round này sẽ là nhà thờ đỏ. Đây là map mà TMX họ chọn. LOV thì cấm đi xưởng vũ khí. Nhà thờ đỏ thì không biết là có thả Polun ra cho Khương không ta? Chắc là không đâu nhỉ? Still, but good for Soul Weaver. yeah, good for Soul Weaver though. Yeah, it is. Still, we have seen Poland play in Red Church, and it's totally doable, as you said. It's But would doable, you- but mostly 2K though. Mostly 2K, 3K. Unless the survivors really like is forced to go for the rescue because they need to get the Yeah. points, then usually 4K. Otherwise, it's mostly 2Ks in Yes. the church.
they're talking about 2K, I think they should consider sacrificing a character. Yeah, if you can Because hide they your have been, yeah, sacrifice. because they have been rescuing over and over again and allow the hunter to thrive on the present that they gave. Mhm. A lot of situation could be prevented in the previous match if they had gone for the sacrifice. That's true. That's true. Sacrifice. But speaking of sacrifice, there's a few peoples that I won't sacrifice. Those of you in chat, we're definitely not gonna sacrifice you. Hello, Kino, PK, welcome back, Ayana, Papa Norton, Aurora is in the chat. Hello, Hello. Leslie, China, Princess Pasta, Maney, Chantel, and Zephyr. I know I'm supposed to shout out your name. Happy birthday as well. Whose birthday is it? Wait. What? Happy birthday, Princess Pasta. It's Pasta's Oh, birthday? oh! My God, Princess Pasta, Happy birthday to you. to you. Yeah, We are the not good two- singers. Yeah, but we're not good singers, but two charming men. Ah. So two charming men singing you happy birthday. Happy birthday! And hope you have a good cake as well. Yeah, I would love to eat your cake, but I'm not there. I like chocolate cake, by the way. Okay. Yeah, but happy birthday. Glad that you're spending your birthday with us in IVC One Stage, ladies and gentlemen. Nào, chúng ta sẽ đến với ban pick của round đấu thứ hai. Cặp đấu này sẽ còn rất dài khi mà chắc chắn nó sẽ có round đấu thứ ba các bạn ạ. Rồi chúng ta sẽ cùng xem liệu round 2 này đội nào sẽ là đội vươn lên dẫn trước. Một lần nữa Khương sẽ là Hunter đánh trước rồi. First half right now, Love is gonna be sending out Kwon again in the red church. Who is he gonna ban? Who is he gonna choose? I'm actually more excited about the hunter band that the survivors are gonna give out. Yeah, but yeah, his red shirts quite predictable. Seer, Priestess, or Seer forward. Oh, actually, we have seen Mercenary a lot on the first ban, so it could be banning the tough guy for the survivor side, like the Mercenary and the forward. But we just have to see. Yeah, ban the Machinery, probably ban the Psychologist too. I'm not really sure. I mean, it's a map. It's a map that it's not big, so healing shouldn't be a problem. They probably need to prioritize support. I have to say though, I haven't seen TMX pick up Entomologist. They probably don't have a player to play Entomologist. That would be a great support in this map against a Breaking Wheel or even a Sculptor. But I think Love knows that they don't have an Entomologist player, so they don't even bother that. But they know that they have a forward player, so that's what Kwon's gonna ban. Forward and Seer. So yeah, allow the survivor side to pick up the Priestess there. Yeah, now it's the exciting path. Now, which hunter are they banning? And it's going to be Soul Weaver. Yeah. Respect ban for the Soul Nào, Weaver. cấm tiên tri tiền đạo đến từ Khương. Và bên phía TMX cấm ma nhện của anh chàng này. Lượt cấm rất là chí các bạn ạ. But I'm surprised that they didn't pick up Machinery though, because Nào, ra ngoài. Oh my Có god. lại uống 2 ngày thuốc vào xong nó kiểu nó cứ đi tìm mình nữa ạ. Lượt trước. As to look at it, the survivor side are heading into a very supportive survivor picks. The Priestess and the Acrobat. Both are very good supporter. As we are seeing, who is this? Is Cấm it tiếp đi thợ máy từ Khương. They want the Mikey and Emil with the supporting, with the kiting, and probably the last one should be the Machinery. But if they don't ban, okay, then not if so. Kwon didn't actually ban the mechanic. He actually banned the postman. Yeah, because mechanic. Let's just face it. If you find the mechanic first, Không phải cấm thợ máy, cấm đưa thư. Vậy là bệnh nhân sẽ là lựa chọn thứ 3 mà TMX đưa ra. Và lượt cấm cuối cùng của Khương nó nhắm vào con nhạc côn trùng học. Đánh bóng là lựa chọn mà TMX đưa ra. Vậy Shirayuki, Snowdrop, Yun và Chanim. Chanim sẽ đánh con đánh bóng này. Khương sẽ đánh Galati, không phải là một lựa chọn Polun nữa. Thế trận này đánh Polun vẫn được. Mặc dù là map này nó sẽ hơi khó hơn cái map thị trấn kia. I think the only rescuer in this team is better. I would say. Still,
yeah, still the battle ball can be blocked by the statue. So yeah, let's just see how the match gonna pan out. The ban pick is very surprising to us. No drop với bệnh nhân. Yune tiếp tục với chủ tế. Shirayuki với diễn viên tập kỹ. Cuối cùng là Chanim Obviously don't với have đánh bóng. Có vẻ hôm nay quyết tâm không cho Basic ra trận. rescuers Là con Gala này của Khương không biết có gánh được kèo cho bên phía LOV hay không đây. I'm not really sure. Like Kwang isn't banning machinery, that's why he bans the entomologist. But TMX is not picking machinery too and going for the more support heavy batter. But we've seen batter, the only batter that I've seen so far that has made such a huge impact in round number 1 itself. I have to say it's from CT Yash. He plays his batter is just crazy, man. Like if you have him as your batter supporter, you can be sure that he's gonna support you all the way until Cypher's prime. That's You don't even have to play the game. You It kind of doesn't have to. matter, You kind of I mean, still have to I mean, run. you don't have to even run. The batter is just going to support you. Yeah, that's true. But we definitely want to see what Shanim can bring to the table. Yeah. I'm pretty sure Shanim is also very proficient with batter since Shanim is valuing batter over the machinery. So definitely looking forward to the confidence that he's gonna. Không em ạ, Khoa nghỉ hẳn rồi. Khoa không chơi nữa. Good luck, have fun. Both teams, TMX versus Love. Second half, we're gonna round 1, first half. Đúng round rồi, 2, Khương là main ma nhện. Khương là main ma nhện. Kwang's gonna bump into Shirayuki. Galati của Khương, anh ta di chuyển về khu vực thảm đỏ ra đoạn đầu trận và có vẻ bắt được vào một thành viên của bên phía LOV là Shirayuki à? Đúng, đó là Shirayuki với con bài diễn viên tập kỹ nhảy được cửa sổ. Hình như là không có tăng tốc nhánh 9 à? Để server thi đấu thế này thì chúng ta không có thông tin về nhánh. Một tình huống bóng đỏ được ném ra nhưng mà hoàn toàn Hunter có thể đi vòng qua quả bóng đỏ này. Shirayuki có lẽ sẽ phải ăn một đòn đánh rồi. Máy của bên phía TMX đang khá là chậm. Shirayuki ăn một đòn đánh thoát vào khu vực nhà thờ lớn. Liệu có vòng support của Yune ở quanh đây hay không? Bóng đen được nhảy giữa đường luôn. Khương chắc chắn phải ăn quả bóng này rồi. Và đối phương thì tranh thủ thời gian này. Vòng ra tường đổ một lần nữa. Tượng đặt chặn đầu và Shirayuki lách được tượng luôn rồi. Anh ta cai về tường đổ, không có cái vòng support nào à? Liệu có cái vòng support nào đến từ Yune không? Chứ còn thế này thì làm sao mà cai được? Tốc biến đang có cho Hunter. Rồi, tốc biến cai không tốt đến từ Shirayuki và cũng không có support gì sau khi mà vị trí của Shirayuki anh ta đi vào cái nhà thờ lớn. Phải có cái vòng gì đó ở trong nhà thờ thì mới thoát vào nhà thờ như vậy chứ. Teamwork không đủ tốt đến từ TMX. Nhưng mà tôi nghĩ là với một Hunter mạnh thì họ đang muốn đủ hòa thôi và sau đó là cho Hunter gánh ra. Chấm cọc ra khu vực cổng sau. Đây là Snowdrop. Đang có một người tạo dấu tay ở đây rồi. Và hình như là Chanim thì phải. Hai máy vẫn đang được đập cho bên phía của TMX. Bây giờ hiến xong Shirayuki thì máy xong được khoảng 2 máy rưỡi. Tôi nghĩ sẽ là ổn nhất cho bên phía TMX. Hoặc 3 máy thì càng tốt. Xong được 3 máy, sau đó là một người cai 2 chỉ cần cai được ổn thôi là máy hoàn toàn có thể xong kịp. Snowdrop một lần nữa bị hỏi thăm đến từ Hunter. Anh này chưa mắc chiêu thì Snowdrop đang đi hơi xa thì phải. Rất phí thời gian nhưng mà thế này thì sẽ an toàn. Đi cực kỳ xa luôn các bạn thấy không? Hunter còn chưa mắc chiêu, bạn đứng quanh đây bạn né là được rồi. Nhưng mà anh chàng này quá cẩn thận. Và Shirayuki sắp bay rồi. Một máy đầu tiên đã xong. Máy thứ hai có lẽ Snowdrop cũng sẽ hoàn thành được. Và Chanim hiến người xong rồi anh ta chạy để lại một cái dấu chân cho Hunter. Ở đây có cả vòng xa cho vị trí của chủ tế nữa, thành ra anh ta không sợ gì cả. Đây là máy cũ của Chanim. Vậy là bù xong 3 máy rồi. TMX sẽ xong 3 máy trong trường hợp họ hiến Shirayuki. Thế này hòa được. Chỉ cần Chanim cai tốt thôi. Anh ta cai được khoảng 1 phút thì máy trận đấu này sẽ xong. Đánh bóng không được. Pha này đánh bóng không tốt rồi. Đánh bóng choáng thì máy ra. Né cái tượng nhưng lại ăn đòn đánh đến từ Chanim. Và cai cũng về tường đổ 1 luôn. Máy thứ tư đã bắt đầu được bốc. TMX đập máy hơi chậm cho ván đấu này. Lại là một cái tượng nữa chính xác. Có quả bóng nào không? Rồi, tôi xong rồi. Ê, nhưng mà né được đòn đánh. Tượng gạt về. Đòn đánh trượt. Và sau đó Khương bị đánh lùi. Chanim đang cố gắng dẫy được. Ở trong tình huống này anh ta nhặt lại trái bóng của mình. Luồn vào đây có ván. Đòn đánh nó trúng. Và Chanim sẽ gục trong tình huống này. Máy thứ tư 40%. Máy thứ 5 30%. Họ sẽ phải cắt một người di chuyển để đi cứu. Snowdrop đập máy giữa nhà luôn thì phải. Bây giờ thì Khương cắm cọc về đâu đây? Cắm cọc xong từ đổ 3 vị trí của nữ chủ tế. Trận này đúng thật như kiểu 4 ông solo vào đi rank ấy. Không support không gì hết luôn, đánh như kiểu là
Không giao tiếp. Yune ăn hit rồi. Làm sao mà vào ghế được trong tình huống này. Hunter có phép đổi phép bay về ghế. Đục vòng vào. Còn tượng đến từ Khương. Yune né tượng là anh ta không cứu được. Cứu. Không cứu được nhưng mà ra ghế Yune chết luôn rồi, là chết thuê cho đồng đội cũng được. Máy thứ tư của bên phía TMX sắp xong rồi. Tốc biến ra hạ gục luôn Chanim, vậy là double down cho Khương, thắng 4 được này. Thắng 4 được. Trận này thắng 4 được dành cho Khương. Máy cuối mới chỉ 40% thôi và Khương biết vị trí máy. Anh ta sẽ treo hai người cùng một lúc và Yun không thể tự dậy được. Ê nhưng mà từ từ. Treo người ra xa, đối phương bắn móc vào cứu luôn thì sao? Mất phép rồi. Snowdrop đang vào ghế. Anh ta hình như vừa bắn móc lỗi thì phải, chứ còn là phải bắn quả đấy là phải vào được ghế rồi, chứ ra ghế Chanim ăn luôn tượng. Snowdrop. Anh ta phải về cứu người. Hunter thì đấm anh ta luôn. Muốn cam ghế đến từ Khương rồi. Giết 4. Tượng tốt đến từ Khương và TMX đi rồi. 4 chú bé đần. Mấy chú bé ngoại binh cũng không gánh được kèo này cho TMX rồi. Rồi, đánh được quả bóng này. Bên kia không biết là Snowdrop có tự dậy được không. Đi cổng xa à? Không đi cổng xa thì cũng chết thôi. Đi hay không đi thì cũng chết cả thôi. Đi thì còn câu giờ được chứ không đi là chịu luôn đấy. Bây giờ là người ghế cuối cùng của của Chanim rồi. Khương sẽ cho Chanim lên ghế ở khu vực gọi là cổng sau. Tảng đá cổng sau. Hai thành viên của TMX đã cứu được cho nhau. Một người trong đó đã mất tự dậy. Khương đang check cọc để tìm vị trí của hai thành viên còn lại của TMX. Họ có hồi được máu cho nhau hay không đây? Máy cuối mới 47 mà thôi. Not gonna lie, if I was the patient there, I wouldn't have go for the rescue. I would have actually found 4 ông solo đi với nhau, không có teamwork gì hết. 4 ông solo, người ta nhìn giải ở Đông Nam Á người ta sẽ bảo là bọn này đang đi rank à. Mẹ thì tao xem rank làm gì, tao vào con mẹ nó rank tao đánh cho nhanh. Hai người heal cho nhau không được rồi. Ở đây là bệnh nhân đã mất tự dậy, tượng đặt ra và bắn móc gì thế này. Chú bé đần Snowdrop. Hôm nay thoát chú bé đần Basic thì TMX vẫn còn hai chú bé đần khác. Và hai ông ngoại binh thì không gánh được gì trong kèo đấu này cả. Ông Shirayuki thì cai gãy. Ông Yune thì đi cứu gỡ lỗi luôn. Những chú bé đần. Rồi, tượng trượt rồi. Nhưng mà Snowdrop mất tự dậy thì Yune cai thêm 100 giây nữa cũng thế mà thôi. Máy nó không tự xong được cho họ. Máy nó không thể tự xong được khi mà Snowdrop đã mất tự dậy. Giết 4 một lần nữa, 2 trận giết 4 cho Khương. Nếu hôm nay LOV mà thắng thì Khương chắc chắn là MVP, không thể trượt đi đâu được rồi. Một ngày thi đấu quá tuyệt vời. Đến từ Hunter của LOV, giết 4 rồi. Anh ta đang đợi đối phương đầu hàng. Đầu hàng mẹ đi, công mất tự dậy rồi. Công phiền rồi, ok. Đầu hàng rồi. 2 trận giết 4. Yeah, after their sacrifice, they look pretty much in the pace of getting a draw with 2 cypher remaining. But yeah, again, Khương is such a formidable hunter. He was able to use the sculptor to its full potential and down all survival in an instant. Like that was such a precisely placed statue that the survivor absolutely had no chance of getting out of that situation. Yeah, he made it count, to be honest. And honestly, though, Entity, I would say again, like Batter, you don't really see the support coming out of the Batter, and if the support's not coming out of the Batter, why not pick the Machinery? And it's sort of kind of weird, right? Like, I mean, it's just a question being thrown out in the air right here. You can see. Yeah, you can see that the Batter has the best containment time, but other than that, 77 seconds on the Batter. What we didn't really see any support onto any characters, because if you are going for the sacrifice to get that draw, you might as well pick the Machinery, because Machinery is much better at creating space. And the fact that Khương actually left the Machinery out in the open for them to pick make me question why the Batter was picked, because it's not the breaking wheel, it's the sculptor. And as you can see, Khương deal very well with the Batter, with all of the movement and the statue that blocked the ball. Yeah,
it just makes me question. And also that end game situation. I just say that if I was patient, I would have sacrificed and saved the hook to go for the dungeon escape. At least That's get an one-man escape. That's true. Or at that one spot where the acrobat was past the halfway mark, but at least the batter should go and rescue. Even if Yeah. it's only once, go and rescue one, at least you will be able to support that time. Like because acrobat obviously still has more balls. He could have used that balls to transition away. Because he only used like how many balls did he use? Two, I believe. Two. He Oh, definitely it's still only has two more to use. If he use one more and then he kites long enough at 60 seconds, he'll get another red ball. So the batter would have been able to support much better there. So what? Give Kwang the presence because if you're playing the batter, you have to support because Acrobat can kite. It's not like Acrobat cannot rebound kite. If it's a mechanic, yeah, maybe because you can't do rebound kite. Yeah. But Acrobat definitely can. Acrobat can do a rebound kite. Like And after the with- rescue, as you said, there is still resources that the acrobat can utilize and kite out in the middle breakable the middle breakable area, since there's still a lot of pattern to be used. And yeah, the support from the batter. The batter is a support character, and there was no support in the game, as you said. Yeah. The uh, only support became the kiter. Yeah. And the Yeah, kiter only support. Yeah, and the kiter didn't last long enough for the two remaining ciphers to be popped. One cipher was popped, but the priestess had to go because the priestess was so close to the batter. It was only at 43%. So it's definitely a very interesting move, a very interesting strategy because I would expect a batter to support there. Like, I mean, but yeah, but all in all, it just shows how strong both hunters are. Like Kwang, we've seen how strong U4 is, but Kwang is also definitely very scary, and Kwang is bringing it back as well, 4K as well. So Nào, right now, second round round, đấu 2B. Chúng ta cùng xem U4 liệu có gánh lại được kèo cho TMX hay không đây. to get an advantage in that. If it goes another draw, round 3 is definitely gonna decide again. yeah, it's basically a 5v5 ranked match as I believe. It does look like that, eh? U4, anh ta sẽ bị cấm Garati chăng? Không biết cấm Garati thì U4 sẽ đánh gì ta? Hay là bên phía LOV sẽ cấm mộng phù thủy của anh chàng Hunter bên phía đối phương đây? In the artillery, so there's still chance for U4 to make a comeback. But let's see the ban. Seer and forward, so mirror ban for Tiên tri tiền đạo, vậy là thả chủ tế lính thuê ra cho đối phương. Có lẽ đây sẽ là hai lựa chọn đầu tiên mà bên phía LOV nhắm đến rồi. Hoặc họ có thể lấy Acrobat cũng được, tùy theo chiến thuật. Take up the forward, like you know that Love Jean can play. I mean, sorry, you know that Lamb can play the forward. Even Love Jean can play the forward. So either one can. So right now they don't have the forward anymore. So they're just gonna pick up Mercenary. Not gonna make that mistake of not picking Mercenary because why not? So good. And here's the thing though, they have to expect a Dream Witch here. So is this the kind of lineup they want to go against a Dream Witch? Because right now I'm seeing an Enchantress. Enchantress is not a great character to deal with a Dream Witch. Since, you know, the curse, the way that the curse count for the Enchantress is that separate follower has separate curse count. So you never know which follower will be stunned. Cấm tiên tri tiền đạo. Galati của U4 bị cấm đi. Anh ta sẽ cấm tiếp tạp kỹ và bác sĩ tâm lý cho hai lựa chọn tiếp theo. Và chủ tế, lính thuê, mỹ nhân và bartender là 4 lựa chọn mà LV đưa ra. Họ nhắm đến mộng phù thủy của đối phương à? Họ nhắm đến mộng phù thủy chăng? Nhưng mà U4 có vẻ như đang nhá gây xa. Vẫn chưa pick, mới chỉ nhá thôi. Vậy là pick gây xa, đánh với đội hình này cực kỳ tự tin luôn. Đối phương có mỹ nhân kìa, anh ta vẫn đánh gây xa luôn mà. You know, playing the geisha now, the Enchantress pick makes sense for the survivor side. I would say geisha is more of a draw hunter than a 4K hunter. Yeah, I mean, in this situation, it looks like it's very hard to get a 4K. Geisha can definitely get a 4K, but
the survivors have to make a lot of mistakes to get to allow them to be gotten 4K, because so many people can counter the geisha here, and Mercenary can take a lot of hits. Priestess can kite. Even the barmaid can kite. Like, you get hit once, you can still kite. There's a lot of areas that you can kite around in the church. You have to be at that spawn to kite well. Even the enchantress. So a lot of people are able to buy time. So it's just a matter of if U4 you're afraid of Cypher Rush, you have to bring the abnormal. But if you want to prioritize on getting the survivors down fast, bring a blink. So yeah, very decisive game for the Hunter now. There's a lot of meta that she can go for. She can go for the control type and go for the abnormal. Tôi nghĩ đây sẽ là một game khó của U4. Con Geisha không phải là một đội hình, có một con nhân vật tốt để đánh với cái đội hình này. Having a 6-12 teleport build to, you know, do the far camping and stuff. As you said, if she wants to get the early down, go for the blink. Yeah, I think we have to go for the blink, man, because the survivors are so good at skill checking you, and there's a lot of place here where you can get skill. Nào, chúng ta sẽ cùng đến với Geisha của U4. Anh ta cần phải có một trận giết 4 ở trong round đấu này. Và ai đây? Đây là một lính đánh thuê của bên phía LOV. Vậy là spawn đầu nó không tốt dành cho vị trí của U4 rồi. Nhưng mà vẫn có một đòn đánh. Ok, Lovekin. Lính thuê mất máu quá dễ và còn mất cả một găng tay nữa. Đát vào. Búng mất găng tay thứ hai. Búng mất găng tay thứ hai rồi các bạn ạ. Rất căng. Vẫn tiếp tục đuổi vào lính đánh thuê. Máy đầu tiên của LOV đập chưa được bao nhiêu cả. Tình huống này Đát hơi quá trớn rồi. I mean they don't have to, but at least if the geisha is just camping, yeah, maybe they can sacrifice, but Lovejin can definitely sit very very long. Okay, you have to use them. You have to get. Vẫn đang muốn đuổi vào lính đánh thuê. Có vẻ như là Yu thấy kèo ngon ăn quá, chơi tới rồi. Tốc biến gì thế? Đánh trượt luôn. Vứt bướm, Đát lỗi. Ok, là không lỗi lắm. Rồi, thế này là không ăn được rồi. Ông U4 này hơi gãy à? Ông U4 hơi gãy. Đát lừa được đối phương, đánh lại trượt rồi, liên tục vào những tình huống đấm đòn đánh thương trượt. Bây giờ thì đánh trúng một đòn, đối phương đập gần xong máy. Ủa cái gì kia, tôi đang thấy hai, không, một người đó có cổng xa được gọi cho bên phía LOV. Bỏ lính đánh thuê, đuổi một người khác của đối phương. I don't think Lovejin should have vaulted the window, because now Lovejin is now making an easy treo à? to camp out the Cypher. Thật ra nhìn như thế nhưng máy của bên phía LOV vẫn khá là chậm các bạn ạ. Đây sẽ là một tình huống cam được máy tường nổ 3. Vứt bướm về đấm được cái vòng xa ở khu vực tường nổ 3, phá luôn tường ở đây. Ai sẽ là người đi cứu đây? Mỹ nhân đi cứu chăng? Tôi đang thấy Lam di chuyển. Lam là mỹ nhân. Có một đòn đánh. Đây là một tình huống cứu sớm rồi. Lính đánh thuê. Vứt bướm Đát qua. Heavy attack của U4 là chính xác. Tình huống heavy này là chính xác. Liệu mỹ nhân có muốn cover luôn không? Mỹ nhân đang có cho mình 2 chiếc sọ lận. Cover luôn không? Không cover. Lam chạy vào giữa nhà rồi. Vào để cho rượu. Ok. Cho rượu xong ra cứu một lần nữa. Xong lần đi cứu thứ hai mới là cover. Ok, một tình huống xử lý hay đến từ LOV. Họ đang cho rượu vị trí của Lam. Nhưng mà Lam lại không phải là người đi cứu lần tới à? Lam chạy về nghĩa địa rồi kìa. Ủa thế cầm 2 cái sọ đấy định làm gì? Vứt bướm Đát lại lỗ lực. Các bạn thấy không? Tôi cảm giác như mấy ông Nhật Bản đang bị lag á. Các bạn thấy không? Mấy ông Nhật đang bị lag á. Vào server thi đấu rồi mà. Lợi thế về ping không còn là của Nhật nữa. Lợi thế về ping là của Đông Nam Á. Ăn một cái ván rồi và Lam đang quay lại đây. Trận này có lẽ là TMX gãy rồi. Bị bóp sọ. Đát bướm qua. Rồi ping cao và đòi đánh. Ping cao và đòi đánh mấy cái con kiểu gây xa gây xiếc này. Rồi ôi. Đối phương bò qua ván anh ta cũng không xử lý được. Tốc biến ra. Có đòn đánh rồi. Nhưng mà vẫn còn mỹ nhân đang ở đây với 2 chiếc sọ.
Enchantress has to help at this point because one new cipher. They have to have another Palace Lamb buying. Vẫn còn 3 sọ đến từ Lam. Trận này còn không bốc nổi người cơ. Trận này không bốc nổi người cơ các bạn ơi. Máy cuối đang còn cho LOV. Trận này họ có lẽ là ăn được rồi. Với một trận đấu giết 4 của Khương. Xuyên ván tốt. Vẫn là 3 sọ cho Lam. Vẫn là 3 sọ. Vứt con bướm về xác, xách người lên, di chuyển ra, bóp sọ. Bóp được. Và thật ra trận này Yu sai ở một cái là lấy được hit lính thuê dễ quá, xong lại cố gắng dí hẳn lính thuê luôn chứ không đi đuổi một thành viên khác. Nếu mà anh ta đuổi một thành viên khác là bên phía LOV sẽ mất thời gian hồi máu cho lính thuê, và lính thuê cũng mất rất nhiều đồ rồi. Bây giờ thì lại vứt bướm ra. Lam vẫn đang ở đây với 3 chiếc sọ. Không làm gì được rồi. Rồi, đi. Không làm gì được nữa. MVP Lamb right there. And now the cipher progress is 80%. Máy sắp xong rồi. Đây sẽ là một tình huống Pram được 4 người cho bên phía LOV. Lam vẫn đang ở đây. Rồi, máy Pram. Máy Pram. Nếu mà trận này bên phía LOV lấy được một trận thoát 3 nữa thì sẽ là 8-1. Không đấm được. Xử lý nó cứ bị chậm chạp ấy. Không lừa lọc gì hết. Không thấy lừa lọc gì hết. Vứt bướm ra, đáp ra người ở mở cổng trước. Đó là Lam, và Lam bóp một tình huống 3 sọ vào đối phương. Một người đầu tiên của bên phía LOV đã ra luôn rồi. Đó là nữ chủ tế. Có lẽ họ muốn đảm bảo chắc chắn là mình sẽ có ít nhất một người thoát ra được trong trận đấu này. Tele đang có cho vị trí của U4. Kịp không? Treo người lên không kịp không? Tele luôn à? Tele luôn. Đát không được rồi. Một tình huống đát lỗi. Login đang ở đây với không một đồ đạc nào cả. 60 giây mắt đỏ. Và U4 tìm sai hướng rồi. U4 tìm sai hướng đối phương rồi. Bên kia Lam đã tự dậy gần xong. Thôi, đát về có khi còn thua luôn. À không. Cổng sẽ không mở kịp các bạn ạ. Cổng sẽ không mở kịp. U4 đang làm gì thế này? Đi đâu thế này? Sai hướng rồi. Check về cổng không thấy đây rồi. Nhìn thấy vị trí của Lam. Hầm ở cổng sau. 10-0 là coi như round 3 chỉ là thủ tục thôi này. 10-0 là round 3 chỉ là thủ tục này. Hầm ở trước mặt Lam rồi. Nào, tình huống bóp sọ tốt. Ok, vâng, vậy là có một mạng cho U4. Vậy chỉ là 8-1 cho round đấu này mà thôi. À, lính thuê còn 6 và đang muốn cứu. Lam thì mất tự dậy rồi. U4 có lẽ phải ép một thành viên của bên phía LOV ra. Đây, nhưng mà chủ tế thì lại ra sớm rồi. Thành ra là bây giờ chủ tế, nếu mà còn chủ tế thì có lẽ đây sẽ là một tình huống có thể thoát 4. LOV lại cho chủ tế thoát ra luôn rồi. Nên là tầm này sợ là không được. Đang muốn lấy máu của lính đánh thuê. Nhưng mà đối phương bò gần ra đến nơi rồi. U4 biết đối phương còn nhánh 6. Tách lên. Treo ra đâu? Treo luôn ghế nghĩa địa. Thật ra là ra cổng sau cũng không được đâu. Treo luôn rồi. Nào, nhánh 6 là còn. Login sẽ vào ghế. Login không còn đồ đạc gì cả. Thật ra là về cổng cũng hơi khó nha. Đấm trượt liên tục đến từ vị trí của U4. Rồi, có nào đánh trúng rồi. Chưa cứu được người kìa. Thôi. Đuổi ai? Đuổi mỹ nhân. Lính thuê không về được cổng đâu. Tầm máu này lính thuê không thể về được cổng. Không thể về được cổng. Đát bướm theo. Một cái sọ được bóp đến từ vị trí của Lam. Và bây giờ thì chạy thẳng về phía hầm à. Ôi, lính thuê ra được cổng kìa. Lính thuê đang cố bò ra. Tele về cổng. Xách kịp không? Xách kịp rồi. Ngồi ghế lần cuối đến từ lính thuê. Nhưng mà bây giờ thì hầm ở cổng sau. Và hoàn toàn là mỹ nhân có thể nhảy hầm sau khi mà U4 treo tình huống người này. Treo luôn à? Treo luôn, ok. Lam đang cố gắng chạy ra cổng.
Tại sao không phải là cái hầm ta? Make it count. Yes. Yeah, À rồi, vẫn vào kịp cổng rồi. Đây sẽ là một trận thoát 3 cho LV. Vậy là 8-1 rồi. nice block there. Okay. Nice. Oh my god, FPT that got me so stressed because Oh. Machinery was dead on chair and Lính thuê không có đồ là không thể nào về cổng kịp pha đó luôn á. Nghĩa là sẽ phải bò ra như các bạn vừa nhìn thấy á. yeah, I have to say, love Team LUV has definitely done an amazing job reusing their resources. I have to say, MVP Enchantress right there Exactly. buys so much time for the Machinery. Um, Yeah. yeah, I would never thought that the Enchantress would be able to buy so much time, which with a single stun in the first breakable area. Just Ông U4 này xử lý gãy quá. Không biết là bị lag hay là do đánh gây xa. Con gây xa của ông này đánh như thế. if you Ông này đánh gây xa nhìn hơi đau đầu các bạn ạ. you allow the Machinery to run away from the area, That's true. and That's true. yeah, Very great Um, discipline. Also, mhm. like not to use the 3 stacks. If it's me, I would be very greedy, tempted to use 3 stacks. But look at Lam, 204 seconds Oh, right there. yeah. Enchantress MVP. Don't even need the forward man. And Mhm. my god, Priestess only needs to kite 15 seconds and he's already out of the game. I mean, Imagine. yeah, the LV got the high head start that they needed. An 8-1 in round 2. So Ừ, Love Tiny has MX the had to, advantage. yeah, Love had the advantage, and now Tiny MX had to go for the same result, at least an 8-1 or a 10-0, or else it's going to be GG. The winning condition for LV now is nào, at a bây giờ thì round đấu sau. Một là LV chỉ cần hòa, còn không thì họ chỉ cần không thua đối phương quá một lượng điểm, 7 điểm này là được. Nghe hơi khó cho bên 10-0. nghe hơi khó cho cái bên phía let me TMX. Có vẻ như TMX sẽ gãy trong kèo này rồi. Hôm nay thì cả Hunter và Survival của họ đều đánh không tốt. Nếu mà hôm trước đó thì U4 đánh cân kèo với Pipicha được để đấm team Su BL thì hôm nay anh ta có vẻ như là hơi gãy. Tôi bảo mà, khi mà vào server thi đấu rồi lợi thế ping của những người chơi Nhật Bản sẽ không còn nữa. Và đấy, hôm nay thì có thể các bạn nhìn thấy, tôi cảm thấy là mấy ông Nhật lag thì đúng hơn. Mấy ông Nhật, mấy ông U4 này nhìn đánh rất là buồn cười. Win is already decisive. I think they're not gonna play. Giờ round này thì dễ thôi. I'm not really sure. I think it's only group stage where you will play out all the games regardless of the points. But for wildcards, I think it's something similar. Like what you said, yes, that's the criteria. My maths is bad too. But get a draw, and then basically they already win because Yeah. the points won't be at all. I a mean, draw. yeah, they were trying to go for the format escape there, to make it an even easier game for the for the third round. But still, an 8-1 is a very huge head start for LUV. Yeah, unless if they get a 3-man escape, like a TMX gets a 3-man escape, or if it's a hunter 3-man kill, then they will still have to play second half because it's you cannot say that they won't be able to get 5-0. Yeah, There's still possibility. they still have a so- chance. Yeah, yeah. there are still possibility to for Tiny MX to make a comeback. So very excited to see the last match, especially with this point deficit. Mm. We will have to find out where the map is. Where Yeah, are for they sure. going to play this final game out? Yeah, Enchantress, my god, it's still just MVP. that was so exciting though. Like the end game, they obviously know that the Machinery still has Tide Turner, but I just have to say the Enchantress bought so much time. Lamb right there bought so much time. I definitely have to say Lamb making such a huge impact right there, and just allowing. But I also have to say though, U4 going for the Machinery did not really pay out as what was expected. Like even though you wasted the 3 pads and got him down really early, but you can see he survived all the way until he basically kited on the ground. Yeah, I mean a long chair time, you have to wait for the Machinery health to go down with the delay effect. So not a great character to chase in the early game, and it kind of bite back U4 with that decision and allow LLV to capitalize on the situation. A little bit unfortunate in the endgame situation because the Machinery didn't get the rescue at the first time, so allow the Hunter to get another hit onto the Mercenary, and that endgame situation just
Nói chung là quả này nếu mà muốn setup top 4 thì Pri phải ở lại cơ. Pri lại quit ra luôn thì Well, này hơi khó. definitely not over for Tiny M. Pri tít của bên phía LOV thoát ra sớm quá. Nếu mà kiểu cái pha mà dí về tìm Strong start. kiểu có nữ chủ tế support vòng cho thì hoàn toàn là lính thuê có thể chạy ra kịp pha đó, xong rồi kiểu chủ tế nhảy mỹ nhân nhảy hầm chẳng hạn, nhưng mà kiểu không có đồ gì xong rồi lại chạy solo về. Đấy, trong một tình huống đấy nó không kịp. It's statistically quite impossible, but it might happen if they manage to get a 5-0. That's gonna lift up the spirits, right? But knowing Kwang, in best of 3, if you ban Soul Weaver, Chúng ta cùng xem TMX còn cơ hội nào ở round đấu cuối cùng này không. Thật sự là team Su của TMX đang đánh rất gãy. 1-8. Team Su của TMX đang đánh rất gãy. what else can you play? Save the card. And okay. Sacred Heart Hospital. Map Baltic, Are they planning to go bệnh viện Thánh Tâm cho round đấu thứ 3. Và với cái round đấu này mà bên phía TMX không cấm ma nhện của Khương thì chắc là họ sẽ không có cơ hội nào hết. That's Not true. really, Pretty yeah, well not- that card in this Yeah. game, so understandable. Unless yeah, Khương has some other hunter that he can play. Clark. I don't think so. I don't think he plays Or- Clark. Or Or Luke. Oh, does he play that? does he play? I know that he can play the Feaster, But is but I'm not he- sure if he going to risk it in this round. Does he get 4K with that though? He doesn't need a 4K. That's true. He only needs a He draw. only need a tie. So even Bloody Queen is reasonable in this round for Khương. Does he even play Bloody Queen? He can. He can. Okay. I mean, getting a draw shouldn't be that hard. But sometimes when you play certain characters that you are not comfortable with, Yeah. it's gonna be so hard to get a draw. Again, for the survivor side, I think this is a map that is more favorable to the survivor side. So the survivor side are trying to get at least a 2-man escape with this pick. The hospital is such a hard area to deal with as a hunter, though. Yeah, it is. It's a very survivor-sided map, so I think they're just trying to. To be honest, yeah, it is a survivor-sided map. I mean, why not pick Chinatown? Why not pick Chinatown, right? Right? Like, if you pick Chinatown, Kwang will be able to play Breaking Wheel, Soul Weaver, Galatea, because survivors can only ban 2. So at least you'll be still able to play one. I think that LOV knows that that Khương still have another hunter that he can play. There's still a possibility that Khương has hide something away from us that we don't know. Another hunter, because Khương is going to be up first for LOV. Yeah. Well, we'll just have to see what secret weapon he brings, because I have to say, this is basically it. Like, if he manages to get a draw, Team Love is gonna secure a spot, and Nào, round đấu thứ 3 tiếp tục sẽ là Khương ra trận. Thật ra đánh xong trận này là biết kết quả luôn này. Nếu bây giờ Khương ít nhất là phải thua 3 thì bây giờ mới có cơ hội cho bên phía TMX. Còn Khương mà hòa hoặc là có một chiến thắng ở round đấu này nữa thì đây sẽ là kết thúc cho bên phía TMX trong cái hành trình IVC lần này của họ. Ban 5 Survival, tiên tri chủ tế, tiền đạo. TMX thì sao? Gala và ma nhện nha. Khương thì còn bon nữa. Đúng rồi, họ ban Gala và ma nhện. Khương còn đánh được bon nữa. Map Lệ Kỳ Tĩnh Tâm này là một map khá là ổn cho con bon. Và lính thuê cùng với tạp kỹ sẽ hai lựa chọn đầu tiên mà TMX họ nhắm đến. Lính thuê có lẽ nó sẽ dành cho vị trí của Cha Nim nha. Còn Shirayuki thì anh ta sẽ sử dụng tạp kỹ. like what you said, Geisha. So he definitely has to ban out all these pesky survivors, like forward. Anh vào xem trên không à? Tí anh vào. Đánh đi. Anh chắc trận này mà Khương nó hòa một cái là xong luôn rồi này. Then you don't need to bring excitement. Like what you saw in U4 just now, U4 was struggling because of the Enchantress. So I would say Kwang has to take out the Apologies. Probably Enchantress if he wants to play Geisha. Yeah. You see Shirayuki? but yeah. It's just great. It's like they are listening to us. Yes. I think they also kind of figure out that Kwang's gonna bring out Geisha in this map. But it's okay because Kwang
doesn't necessarily have to chase Mercenary first. Kwon can chase someone else first. Can even chase the Enchantress first. Good deal, right? Like you get one person out, Very good deal. so you don't even have. Don't make the mistake of chasing. Don't want the Cypher Rush to happen. Yeah. Oh my god. Are you serious? I just said Clark and we thought that. Wow. À quên. Clark, are you serious? Oh, he has been trained. Nào, Khương có vẻ như sẽ không chơi con bài Bon của mình, mà thay vào đó Thư Ký là nhân vật mà anh ta lựa chọn. Cái đội hình này của TMX thật ra đánh với Thư Ký vẫn được này, nhưng mà họ phải cai được cơ. Họ phải cai được cơ. So yeah, this team is not a Cypher Rush oriented lineup. I think, you know, when you have to deal with a clerk, you should have picked the Explorer as a decoder. But they don't know he plays Yeah, Clark. but they don't know. We No don't even one know. knows. No We one don't knows. even know. Even the chat probably doesn't know. Yeah, Except, Kwon, I think, how dare except you. for Khương himself. Except for Yeah. Khương himself, we don't know what he will bring to the table in this match. And a clerk game in round 3. Excited to see this. Yeah, it is. The survivor And side. Oh wow. two kills, not two. Yeah. Bây giờ Khương hòa một cái thôi là trận này xong. Player. Trận này kết thúc luôn. Did pick up Clark, but I still think it's possible. Like the Hunter sense is still there. The Hunter game sense is still there, so definitely can make it work. And Kwon doesn't even need to do anything fancy like the other players that are insane like MSU. Don't even need to do anything insane like that. Don't need to go and chase while doing this and that. Can probably just focus on downing one survivor while camping. Can just buy onto cameras, doing CCTV recordings. That's just about it, and you can get a 2K. But again, though, anything can happen, and yeah, TMX can definitely fight back with this lineup. They do have an Enchantress, so if anything, I would say Enchantress does provide harassment towards the Clark. Yeah, exactly. Again, not a very decoding type of lineup. I think Khương can totally deal with this. But it's not impossible for the survivor side to go for at least a 3-man escape here. Rồi, Let's start Thư Ký của Khương xuất hiện ở khu vực tượng và có hướng di chuyển sang bãi cai. Ở đây có Shirayuki và Snowdrop. Shirayuki có vẻ như sẽ là mục tiêu bị truy đuổi ở giai đoạn đầu trận đây rồi. Khương đang có một tình huống check cái tầm nhìn của mình và anh ta nhìn thấy Shirayuki trong tình huống này. Đọc kỹ là nhân vật cai con Thư Ký này rất tốt. Bóng đen. Ôi rồi ôi, để đối phương lấy luôn giấy lật ván rồi. Ông Shirayuki này bị rốt à, cửa sổ thì không dùng. Thôi, cai thế này thì nói thật là địt mẹ mày Nhật Bản thì cũng chim cút. Mấy ông Nhật không cai thế này đâu các bạn ơi. Ông này được người Nhật thật không à? Ủa, cửa sổ sao không dùng? Nhảy thẳng có bóng qua cửa sổ ấy. Nhảy thẳng có bóng qua cửa sổ ấy là xong rồi. Tốt thật sự luôn. Vâng, và bây giờ thì lại lật ván xuống. Đối phương sẽ có thể lật ván lên. Nhảy được cửa sổ rồi. Tốc biến sắp có cho Khương và việc bắt người đầu nó không hề khó. Shirayuki không giãn khoảng cách được với Hunter. Anh ta không giãn khoảng cách được với Hunter. Liên tục là những tình huống. Rồi, tốc biến qua. Xử lý rất hay đến từ Khương. 3 máy 50-60 với một team không có teamwork gì như TMX thì việc bắt người sớm gần như là chấu chấm hết cho bọn họ. Vì họ sẽ không thể teamwork để mà đánh bất cứ một cái tình huống nào mà cover hay là trợ giúp cho đồng đội được cả. Các bạn có thể nhìn vào hai round đấu đầu tiên, là họ thuần là cai solo và đánh kiểu như một trận rank bình thường thôi, và sẽ không thể nào có những cái tình huống xử lý tốt được. Bây giờ thì sao? Snowdrop là người tiến vào giải cứu và đó là một tình huống giải cứu thành công. Nhưng mà Shirayuki lại có cai được hay không thì chúng ta chưa biết nha. Giấy vào người đối phương rồi. Lừa đèn. Lừa đèn không được. Snowdrop có một tình huống xử lý tốt và bây giờ thì không thể nào kéo giấy lại được bởi vì anh ta ăn bóng đỏ. Khương ăn bóng đỏ pha đó. Và bây giờ chưa mắc chiêu cho nên là cái giấy nó rất là dài. Bây giờ thì cửa sổ đối phương nhảy được rồi, đang tận dụng tốt để cai thêm đến từ Shirayuki. Ván đã được lật xuống, phải phá ván đi. Và bây giờ thì lại là một tình huống lút được một vòng cái cửa sổ này nữa đến từ vị trí của Shirayuki. Nào, pha này lại lút cửa sổ phát nữa, nhảy cửa sổ phát. Sao lại nhảy ở đây? Cửa sổ kìa. Rồi Yune đi ra đây ăn free một hit luôn. Ủa? TMX đánh hỏi chấm. TMX đánh rất hỏi chấm.
Không hiểu họ đang đánh gì luôn. Máy thứ 3 sắp xong rồi. Máy thứ 4 60%, Chanin bị giấy. Khương đang lạc hướng, anh ta không tìm được vị trí của Shirayuki, anh ta ra đây đuổi Snowdrop. Snowdrop tìm đập vuông máy ra, còn 3 găng tay cho anh chàng lính thuê này cơ. Bên kia thì mỹ nhân cùng với tạp ký sẽ hồi máu cho nhau. Snowdrop nên tận dụng 3 cái găng tay của mình, búng găng tốt, máu được gọi. 2 thành viên của TMX bị phát hiện. Thì Shirayuki đã được truyền máu bởi bác sĩ tâm lý luôn rồi. Và bây giờ thì Snowdrop đang cai về khu vực chính và đồng đội anh ta đang đập máy luôn. Cai về đúng chỗ đồng đội đã đập máy luôn. Ôi, không thể nào chặn được cửa sổ trong pha này rồi. Một tình huống thao tác lỗi đến từ Khương. Chặn được cửa sổ là anh ta sẽ có hit đánh. Shirayuki lại bị phát hiện. Đồng đội cai về chỗ anh ta, giấy được lấy, lật ván lên, đánh được một đòn vào người đối phương. Đây là lần ngồi ghế. Bây giờ Shirayuki gục thì vẫn chỉ là lần ngồi ghế thứ 2 mà thôi. Bên phía TMX vẫn có cơ hội để chơi. Máy của bác sĩ tâm lý sắp xong rồi. Bên kia thì sao? Yune đang đập máy ở khu vực tượng. Anh ta chỉ còn nửa máu mà thôi. Và bây giờ Shirayuki lật được ván Hunter rồi. Thôi, từ từ nha. Máy cuối bao nhiêu? Máy cuối 50% cho Yune, sang giấy được Yune rồi. Shirayuki đang cai vào nhà. Và bên phía TMX còn đang muốn đập thêm một máy nữa. Pha này thật ra Chanin có thể body block. Anh ta đang đi cover luôn rồi. Ván được lật xuống hộ đồng đội. Hunter phải đi vòng. Và đây lại là một khoảng cách dành cho bên phía TMX. Khương đi nhầm hướng, anh ta đi xuống hầm. Lật ván sớm rồi. Hunter dùng giấy phá ván. Và sau đó là 2 thành viên của bên phía TMX tiếp tục cover cho nhau. Yune lại bị giấy. Bên phía TMX đang có một tình huống họ xử lý cho lính đánh thuê bốc dư một máy ra. Vẫn là Chanin đi sau lưng. Tại sao không phải Chanin lúc nãy truyền máu cho mỹ nhân? Block tốt này. Tại sao lúc nãy không phải là truyền máu sang cho mỹ nhân, sau đó là Chanin đập máy nào? Mỹ nhân đi cover rõ ràng là sẽ là một tình huống lợi thế hơn. Nào, Shirayuki thoát được ra khu vực nhà 2 tầng rồi. Khương không đuổi theo ai được cả, tốc biến bây giờ đang có nhưng khoảng cách là quá dài. Khoảng cách là quá xa luôn. Hai người tách nhau ra rồi, máy 80%. Liệu có Pram kịp không đây? Mấy ông này tính toán thế nào đấy? Có Pram kịp máy không đây? Bị giấy rào thì sao? Từ từ nhé, vẫn sẽ là một tình huống mà bên phía TMX. Đây là lần ngồi ghế thứ 2 của Snowdrop mà thôi, lăn được qua ván tăng tốc nhanh 9. Pram máy luôn không? Soi giấy sang, soi sang nhưng mà không giấy. 3 giấy trên người của Khương, anh ta chưa dùng cái giấy nào nãy giờ cả. Anh ta vẫn để 3 giấy trên người. Một trận quẩy sớm của Khương khi không đánh những nhân vật anh ta quen tay mà lại đánh con thư ký này. Nào, giờ sao? Máy Pram rồi. Máy Pram rồi. Shirayuki. Bên phía TMX đang set up những tình huống đứng cổng rồi. Pram đang có tốc biến đến từ Hunter của bên phía LOV. Máy xong rồi, cổng đang được mở, vẫn không hề có những cái pha nào tốc biến đập mặt vào tường. Cổng như thế nào rồi? Cổng đang được mở bởi 2 thành viên TMX. Shirayuki đang có hầm nhưng mà sợ là hơi khó khi mà Hunter cổng chưa xong và Hunter đang ép góc anh ta. Cổng đang bị khóa. Shirayuki bị giấy, anh ta không dám lật ván, anh ta chạy thẳng. Anh ta đâm ra hầm. Có kịp không? Khương đánh lỗi rồi. Khương đánh lỗi. Shirayuki, ván có thể được hạ xuống nhưng anh ta bị đánh xuyên ván và chỉ có thoát 3 cho TMX mà thôi. Trận đấu này vẫn còn. Wow. Quả đấy mà ông tạp kỹ không bị đánh xuyên ván hoặc là để lại được một quả bóng trong tình huống cay đầu thì có thể là thoát 4 luôn rồi. Ôi, vừa mới nói là cái team này đéo support được gì cho nhau, xong thì mẹ nó support cho nhau hay vãi đái luôn. Block quả trí, quả bác sĩ tâm lý block trên tầng 2 quá đỉnh luôn. Các bạn ạ, vừa mới nói cái câu là team này đéo teamwork được cái gì, xong mẹ chúng nó teamwork vãi đái luôn. Nhưng mà tại sao quả đấy, quả cuối không quả cổng bị khóa nhỉ? Cũng khó là tính toán, khá là khó tính toán đường cai. Surrounding this area forever, and you're not exactly the multitasking king because you are not chasing while stopping ciphers at the same time. So it's really hard just to even get one survivor out. So I have to say, very well played by TMX, rotating. I know that I said that Enchantress shouldn't have given that one hit, but giving that one hit allowed. Nhưng mà rõ ràng Shirayuki này cai không tốt. Cái quả đầu tôi vẫn không nghĩ là nên nhảy bóng vào ván. Hoặc là nhảy thì phải nhảy bóng đen giữa ván luôn.
xong rồi đi vòng một vòng nữa rồi mới dùng cửa sổ. Nhưng mà ông này có thể nhảy bóng qua cửa sổ nhưng lại không nhảy nữa đó. Đợi Hunter vào gần thì nhảy bóng qua cửa sổ được mà Hunter phải bò qua. Sau đó người ta có thể lút một vòng. That's like 4 minutes. That's It 4 is. minutes, right? It is. Các chú bé trận này là IQ tăng cao rồi, ăn muối iốt rồi, 4 minutes I think đánh ghê phết, that's- đỉnh. That's gonna be very Nah. questionable. But yeah, I have to say, Enchantress not playing a big role here. She doesn't even need to play a big role because Acrobat is just doing so well, kiting solo. But you know what? Pressure got to Kwang, but fortunately Kwang managed to get 1K. So the score right now is it's a draw, 2-1. Five? It's a 3-1. It's a So 3-1. Yes. so So- now it's going to be up to the hunter of Tiny MX to go for the 4K in order to equalize the score because it's That's the very s- possible. Yeah, that's very possible. It's easier for the hunter to go for the 4K than the survivor side to go for the 4-minute scale. Yeah, I mean it's definitely very possible. I will agree that Kwang can go for the Clark if they are the ones at second half because you can. Bây giờ Yune bắt buộc phải giết 4, U4 bắt buộc phải giết 4. Giết 4 thì tiebreaker. Before you risk it with the Clark Thú vị. play, because right now in first half you play with Clark, you got 3 survivors escape. So right now you are expecting the survivors not to get 4K by U4, and you know that Yeah. U4 learns from his Now, mistakes. now that's too much pressure on the survivor side. The Sometimes survivor getting side one survivor out is hard too, right? yeah. It is. Hunter getting only 1K, so giving chances to Tiny MX. Hunter bên kia giết 3 từ lúc vẫn win đúng không? Đúng rồi bạn, bởi vì lúc win 8-1 round trước, bây giờ phải 8-1 lại thì bên phía I mean, bên still phía TMX. TMX mới tiebreaker. U4 definitely needs to kill 4 Yeah. just to get a draw to go to round 4 tiebreaker. I believe that's Yeah. that's That's a script. That's a script. If U4 managed to get another 4K, it's going to Wow. be it's gonna be a it's going to be the tiebreaker round. my god how that was hard that was harsh. But you know what, definitely good news for TMX because now they'll be able to catch up and bring the fight back to LUV. Kwang has been consistent with his 4Ks, 4K Breaking Wheel, 4K Sculptor, and for the first time ever in round 3, that's what we are talking about. Round 1, round 2, no problem. But when it comes to round 3, what are you gonna play when everything's being banned? Unfortunately, that's why the map pick is not understandable because the map is so survivor-sided that it's hard to play any hunter. Not to mention Natkung is a Breaking Wheel player, Galatia player, and a Valaleta player. They don't ban the Breaking Wheel because they know the Breaking Wheel will be, left out, will not be picked in this kind of map. So, yeah. Wow. Yeah. They have to, the survivor side now, it's the pressure. They have to get at least one man out. And I don't think they can predict what you will bring into the table in this game. I mean, if they want to risk it, they can always play the Geisha again. They can always ban the Sculptor, ban the. Yeah, I mean they can totally deal. They can totally deal with the Geisha. So I don't think they will ban the Breaking Wheel. No. But U4 will not be that. Will4 will not be that gullible to allow himself to make the same mistake. Like he chased the Merc first time. He allowed Enchantress. He's not gonna allow that same mistake. If the survivor side of LOV are not respecting the Geisha, I'm expecting a ban onto the Galatia and the Dream Witch because you did say that U4 can play the Dream Witch. Dream Witch is a 4K hunter. Usually, as we can see. Ban the Dream Witch lah. Ôi trời. Yes, ban the Dream Witch. Yeah. Mỏi lưng quá, mẹ hôm nay ngồi từ 1 giờ chiều rồi.
especially if you're trying to get. But again, getting 4K, we can say that it's very stressful for Love to get one man out, but it's also equally stressful for U4 to get 4K. I mean, how often did U4 get 4Ks? How often can you depend on your hunter to get 4Ks? Because it is best of three. If they take out the sculptor, they're definitely gonna ban the sculptor. Sculptor is just so OP for U4. And then they take out the geisha. What can he play? If he plays the Dream Witch, it's gonna be so hard as well for Love. So I think Love should definitely ban Dream Witch, ban Sculptor, because I don't think Love is prepared for Dream Witch. I think. Do you think Love is prepared for Dream Witch? Not sure about that, but I think they can just ban the Dream Witch and go with whatever plan that they are having right now. Again, is the Sacred Heart Hospital, they can go for a Perfuma. Yeah, three decoder and one rescuer. That's what I have been seeing from the survivor side of Japan server to get to ensure a draw, like the mechanic, the mind sign, and the postman, or even the prisoner can get in the calculation to manage to prime the cipher and at least get a person out. That's true. That's true. Well, we have to see what happens next because very intense matchup so far. The conditions for LUV to win is to get one survivor out, and the condition for TMX to make it to tiebreaker is to get a clean victory 4K just to get to round 4. So yeah, I have to say right now advantage is at LUV. Yep. Because the stress is definitely on Tiny MX right there. And yeah, you know what, guys, we would love to hear your comments as well in the chat. Yeah, we know we're talking a lot about the Clarks and what do's and what ifs and what nots, but anything can happen in the tournament. They are trying to. I mean, yeah, in the tournament, yeah, in the tournament, there's a lot of thing going. Cũng có làm chết oan ở lồn hả? Thằng nào đang ngồi xem ấy, stream lên xem nào. Going through the players' mind, so they might not be Để em. up to par as previous games that they have been playing. Especially when you span the game out into round 3 or even the tiebreaker, you're just going to be exhausted, I would say. Yeah. Well, it seems to be the trend not to go for technical hunters in the late game. Yeah. If you want to, you can, but sometimes these teams, they usually bring in their sub hunters to play in the late games, like after 2 games, then BO3, they probably let their sub hunter play because their mind is still fresh. They can afford to play technical hunters like for example, Dream Witch, for example, Clark, for example, Mad Eyes, if you must talk about Chad Eyes. So I think at this point, Kwon is probably very tired in round 3 just to handle the big brain Clark gameplays. I mean, you have it in your mind, but when you have to bring it out in tournament where it determines your team's outcome, fate. Trận mộng phù thủy thua nặng à? Sao phải cấm mộng phù thủy của nó? Nặng đâu. Thua nặng nha, thua Đánh ngu. 3 người thua. Đó. Đánh 3 người chứ không thua. Cái đó rất là hòa luôn, đủ quá đánh đầu. phải luôn. Em cay đầu mà em chết sầm lồn. Nói chung là lát nữa ngồi nói là sao? Đẹp. Em có lô. Thế đẹp, thế hòa. Có mấy vô luôn. Và đánh hồi thành thua. Nói chung là mấy thằng lồn mà đánh ngu vãi lồn á, em ngồi xem bực mình quá. Còn pha chết đầu là tại đủ quá, thằng Cường nó tưởng được nó, nhưng mà đéo được nó. Chứ em con đi vô cũng xa giải ấn các kiểu rồi, đẹp và Hunter cút rồi. Well, depends on the person playing survivor. Also the survivor also. That's true. Yeah. Bị nhung. Lấy tập kỹ đi. Tập kỹ đi. Nó đánh Polun mà. Mình biết Polun chắc em nghĩ là nên ưu tiên Bích Ong. Just don't rescue.
Lồn Rồi, á. lấy ong đi. Nó cầm hết của em rồi đấy cơ. Để bị điên đó. Cứ lưu trận cho anh nhá, tí anh xem lại. Cho em luôn hết, lấy chiếu nằm luôn. Of the chair. Bọn này không biết chơi với Dimwick. Điếu biết chơi ba người ấy. And if you're Nói chung là a em U4, phải gì rồi, if the survivor phải tự chooses chơi to của em rồi, fight, em đang chơi thế you khó can't do nữa. anything about Ừ. it. I think Ủa that's má the tao one chứ Con tao vô, ngồi con xong nó mà rồi, đủ quá. xong rồi thằng Sidu thì Điếu ngồi đỡ con được luôn á. con thở không được, nó con the hai kia không survivors nổi. fly away. It's Đi in the mẹ best mày chơi strategy, game, 2.5 điếu cho ai cơ hội chơi. Yeah. Phải lồn thì chứ. All of a sudden, you're like, oh my god, I need to get 4K, but only one person is out and 2 ciphers remaining. So Yep. I Again, don't think I think the works. possible strategy for the survivor side to go for is a full Lâu thế. and just Oh. rush the cipher as fast as they can, and you know, Sacrifice anyone who yeah, cannot fight. sacrifice anyone. That's a good strategy. because to be yeah, honest. because they know that when a full team of decoder is in the game, the cipher is going to be primed, and the hunter will not risk downing the survivor and leaving that survivor on the ground. You are kind of forced to chair the survivor to That's counter the true. prime. That's true. That's true. Or we could go with your previous strategy that you mentioned just now, where the Japanese teams are using Ôi rồi ôi. 3 decoders, one. 3 decoder, one rescuer. Giết 4 thì lại còn có tiebreaker cơ. Xong đánh nhanh lên. The hunter can easily just rotate away, and you're just gonna waste one survivor on the chair there. Exactly. Yeah, so that can work. That can work. What about you guys in the chat? What do you think that U4 is gonna bring? Like, we are very sure Sculptor is gonna be banned. So, what hunter do you guys think that can get that 4K for TMX? So just drop your comments there. Hashtag the survivor, the hunter that you think that U4 can bring to the table. I know there are some people in the chat saying, "Oh, Geisha, Naiad." That's a lot. Yeah, a lot of hunters to be used here. We have seen, even the Wax Artist has been used in the tournament. So, so any hunter can be brought out here in this lineup. Yeah. I can't predict. I can't predict. I can't read their mind as of now. Yeah. Neither can all of us, because obviously we don't know what's going on in their mind. It's best of 3, especially you can see that now it's taking a little bit of time because they're obviously strategizing. They're thinking about the best possible hunter, and of course, not just the hunters, guys. They also have to consider what kind of survivors they have to ban in Secret Heart, because if you want to play Geisha again, you might have to consider banning the Enchantress. Just ban the Enchantress. But yeah, enough thinking about the game. I think we should pay attention to more the people in the chat. Hello, everyone. Thanks for supporting us over here. Nello Mello and Entity. Wow. We has been very excited to see the games as of now. And now, do you have anything to tell them? Oh yes, hello Lemonly, PK gets it. Yep, shout outs to you, PK and Chiu Zibin. Sorry, I know I haven't shouted out you enough. Mirufiu, and are you still there, Krisha? Red Cube, and your favorite YouTuber entity, Shushenka Studio. Hello. Oh, are you gonna make a short video about us saying? Okay, just kidding, by the way. Good job. Mirufiu, entity, the face domain. Yeah, I'm the one. I don't know. Are there any other face domain? Yeah, he's entity likes to play with tentacles, which explains the plushies and the long hair. Yeah. I look more like Antonio than the Feaster. Oh, actually, that's I true, look. that's true. Yeah, actually, you said that I look more like a Three Wish. No, just the hair. Yeah, just the hair. But Antonio as well, right? Antonio. Yeah. Who else? Oh Basically yeah, everyone is long.
Yeah, talking about Antonio, could be used to get a 4K. Yeah. Hmm. Well, I just have to say, seeing a Wu Chang would be nice as well. I think Wu Chang- Chang in this map though, there is a 2-story building and Wu Chang with the blink. Lâu thế. Wu Chang with a blink, but still the 2-story area is still quite hard to deal with, especially when you are the Wu Chang. Yeah, well, Wu Chang with the blink can probably, with insolence, probably 6-9-12 build. Wu Chang definitely works as well. And yeah, we're just speculating a lot here, ladies and gentlemen. We're just speculating a lot. It's a long game. We are trying to enjoy this game and just share with you our professional opinions, not just as a professional fan here. Honestly, we're just trying to keep the spirits up here. So, ladies and gentlemen, we are going into the ban picks for second half round 3. TMX U4 is gonna be the one deciding the fate of his team with his play entity. Ban thoughts. Let's go. 3 ban for the Hunter U4 and 2 ban for the side of the Survivor. At the first phase of ban picks here. The usual suspect, the Seer, the Priestess, and the Forward. As for the Hunter, banning the Geisha. So respect ban. Yeah, a very respectful ban on that Geisha and also the Galatea. I mean, it sort of builds up towards U4 maybe picking the Dream Witch. I mean, Dream Witch is being shown, so might be or. But if he wants to play the Dream Witch, I think the next ban, the logical ban, should be the Psychologist. Should be the Psychologist. If we see a Psychologist ban, probably either will be a Dream Witch. But either the the Psychologist or the Mercenary and the Enchantress are gonna be. He doesn't want to deal with. They want to keep bringing in the Enchantress to bully, possibly support more. Not bully, sorry. Just to possibly. If they went into a total harassment type of lineup. Cứ né góc hẹp nữa. Cường cay lỗi quá. Trận này từ đầu không có nào ở khách sạn nào? Có nào ở khách sạn đâu? Dạ có thể. Thế thì khó rồi. Nếu mà quả đấy mà có thằng kia ở khách sạn đục một vòng khách sạn lúc mà thằng Cường bị đuổi cơ thì mới. Nó lăn về. Nó có nhưng mà nó lăn về mấy. Nó đập cái dòng khác. Chả hiểu cái dòng đó, em đi tìm cái dòng mà em đi tìm cái dòng thế thì khó rồi. Nếu mà ở vòm mà không đặt vòng khách sạn là sai rồi. Ở vòm mà chỉ một là đặt khách sạn, hai là đặt kiểu cái vòng về giữa map ấy. Một không hai cái vòng. Nó bảo dòng sau nhà hát về sau khách sạn điếu huyết dòng nào luôn. Sau nhà hát về sau khách sạn. Đục cái vòng linh tinh rồi. Em tìm tao điếu hiểu, tao đang nhưng mà Cường cay lỗi em ạ. Em không để em bị ăn một gai. Em không xác định được phương hướng Hunter về à? Anh nhìn không? Em nghe về từ quán bar, em đang nhìn quán bar cái Hunter đi sau lưng em từ phía sau luôn. Sao lại Hunter về từ quán bar? Nó lăn từ nhà đôi sang mà. Sao lại từ quán bar về? Ai biết thì em nghe bảo thì Hunter lăn từ quán bar, em nhìn hướng quán bar. Em báo là lúc đầu là đúng rồi, nó lăn quán bar được mà, nhưng mà nó lăn thẳng vô góc, nó lăn đi hướng kia thì ai mà biết được. Thì tao đang nhìn nó, tao đang nhìn hướng đó cái Hunter sau lưng tao. Cái hướng đó là thằng Rie nó thấy nó báo mà, đúng là nó lăn về quán bar thật. Thì tao bảo thế. Thôi, trận này cai 1 cai 2 đều gãy mà đánh thế này thì cũng đập được gần xong máy là cũng ok rồi. Thôi, chết đi, đánh trận khác. Ok, cuối cùng là U4 cũng xách ra cho mình một con nhân vật mà được giới thiệu là main của anh ta. Mộng Phù Thủy, Cấm Tiên Tri, Chủ Tế Tiền Đạo, Bartender và Bác Sĩ Tâm Lý. Bên phía LUV có Mỹ Nhân, Lính Thuê, Nhà Quân Chủng Học và cuối cùng là Ma Thật Sư. Vậy là cấm Geisha cùng với Galati của U4 rồi. Nào, U4 không giết 4 thì anh ta thua trận này. Thì team TMX sẽ thua. Còn nếu anh ta giết 4 sẽ có tiebreaker cho một cặp đấu siêu dài. Chúng ta cùng chờ xem liệu trận đấu này sẽ thế nào. It's round 3 and the pressure is on. The entire game is on the line and LUV has to
get at least on survivor out the gate or the dungeon. But I don't think U4 gonna allow that to happen. We're gonna head into the game between the survivor side of LOV and TMX Hunter. Rồi, trận đấu bắt đầu với U4 di chuyển từ giữa nhà sang khu vực nhà nhỏ. Ở đây là Ulucie. Đây là nhà côn trùng học của bên phía LOV. Không chạy vị trí được rồi, Hunter đã thấy dấu chân. Và đây sẽ là một tình huống đuổi nhà côn trùng học của ta. Ông U4 này bị làm sao đây? Ủa? Mà vào server thi đấu bị lag cả não à? Rồi ok, cuối cùng thì cũng đuổi theo được vị trí của Lucie. Và nhà côn trùng học đang ở một địa hình yếu. Có cơ hội có hit đầu tiên cho vị trí của U4. Không được rồi. Đánh ong. 2 lần đánh ong, vẫn chưa có ấn ký sinh được đặt ra đến từ U4. Thả chó luôn, chưa đặt ấn mà đã thả chó rồi. Chưa hề đặt ấn ra luôn. Máy đang được đập rất nhanh cho bên phía LOV. Còn ông Hunter thì gãy cành cạch. Ông ấy cái đẩy đệ còn lỗi nữa kìa. Đẩy đệ còn lỗi nữa các bạn ạ. Uluce cần có một tình huống lật ván skip chó. Nhưng có vẻ như là skip lỗi nhịp rồi. Lăn vào trong nhà. Không, có hướng cai ngược về nhà nhỏ và nó đẩy đệ đi đến từ U4. Chó hư vô vẫn đang còn. Đây là một tình huống thả chó hư vô rồi. Đang cố delay thời gian cắn một chút. Con chó cắn được. Và 2 con đệ thì đang đi về. Nhưng hướng này Uluce chỉ cần lật ván một cách chính xác thôi. Xuyên ván không được. 2 con đệ bị kẹt lại. Đòn đánh là không chính xác. Uluce đang cay dẫy chết. Nhưng không được rồi. Nhưng mà máy của bên phía LOV đang được đập. Một máy đầu tiên sắp xong đến từ vị trí của mỹ nhân. Đây là cai khá lâu rồi. Cai khá lâu rồi các bạn ạ. Treo người ở khu vực nhà nhỏ. Vậy là kiểm soát được một chiếc máy ở khu vực bãi cai. Có lẽ người cứu đầu sẽ phải bù chiếc máy này. Lobgin đang di chuyển vào. Bắt sai hướng đến từ Hunter rồi. Đánh cứ bị nhìn kiểu không biết chơi một phù thủy hay sao ấy. Mà kiểu nhìn buồn cười thế này ta. Cứu tốt đến từ lính đánh thuê của bên phía LOV. Uluce đang cố gắng cai tiếp với những tình huống điều ong của mình. Đánh trượt rất nhiều. Đây rồi, có đòn đánh trúng. Bây giờ phải ký sinh được lính thuê cơ. U4 sẽ phải ký sinh lính thuê trong tình huống này. Máy đang đập nhanh. LOV cần một trận đấu thoát 1 mà thôi. Họ không cần cố nhiều. Vậy là đang muốn lấy hẳn mạng lính đánh thuê luôn. Chưa hề treo vị trí của nhà côn trùng học. Và còn 2 găng tay cho lính thuê trong tình huống này. Đập được không? Búng được 1 găng rồi. Nhưng mà sau đó bị chó cắn. Và đây sẽ là một tình huống lấy được double down. Phải treo nhà côn trùng học lên. Anh ta heal được 70% rồi. Chỉ còn 2 máy cho bên phía LOV mà thôi. Không có tiến độ máy cho chúng ta để chúng ta quan sát được. Đấm không được vị trí Magician rồi, ma thuật sư rồi. Treo nhà côn trùng học ở khu vực ghế cũ. Đó là ghế nhà nhỏ. Bên này thì lính đánh thuê có vẻ như cũng đang là mục tiêu mà Hunter muốn treo. Anh ta treo luôn rồi. Mỹ nhân đang về cứu. Xách lính thuê lên treo luôn ở máy 2 ván cổng trước. Thấy luôn ở đây là mỹ nhân. Treo người rồi. Mỹ nhân phải vào cứu. Cứu được ra. Không. Buông tay ra kịp thời và đỡ được một đòn đánh trong tình huống này. Hunter đổi tốc biến lên muốn lấy double down và anh ta có double down rồi. Bên kia thì lính thuê đã được cứu. Nhưng mà Hạo giải ấn ngay cạnh Hunter. 10 giây nữa con đệ này sẽ có tốc biến. Không xuyên ván được rồi. Chính xác hơn là không đánh xuyên ván, phá luôn cái bóng. Tiếp tục sẽ là giải ấn cho bên phía LOV. Họ giải ấn gần xong rồi. Bên này Uluce đang bị truy đuổi. Đòn đánh là chính xác và có một mạng đầu tiên cho Hunter. Treo ghế nào đây? Treo ghế ngay bãi cai vị trí của mỹ nhân. Ok. Xử lý hay đến từ Hunter của bên phía TMX. Xin lỗi vì anh đã bảo anh ta không biết chơi. Anh ta rất biết chơi là thằng khác. Pha xử lý này rất hay. Treo luôn một người nữa ở khu vực bãi cai. Và đây sẽ là một mạng đầu tiên kèm với một người ngồi ghế cho bên phía của U4. Cần có người đến cứu. Magician là người đến cứu và bị phát hiện phương hướng luôn rồi. Đã dùng 2 chiếc gậy. Không còn chiếc gậy nào đến từ Magician.
Mỹ Nhân ra ghế chết luôn, không cựa quậy được gì cả, vẫn còn 2 Cypher trong tình huống này và đẩy đệ ra kiểm soát chiếc máy ở khu vực vòm. Lính thuê không thể đập máy nữa khi mà con đệ đang ở đây. Đánh không có Teroshock. Rất đáng tiếc cho vị trí của U4. Anh ta Teroshock phát đó là game này cũng end luôn rồi. Lần ngồi ghế thứ 2 của Mỹ Nhân, ma thuật sư đang ở đây. Ấn ký sinh được đặt ra. Ấn ký sinh đang được đặt ra. Lính thuê không đập được máy. Magician sẽ ăn một đòn đánh và cứu Mỹ Nhân. Còn một cái sọ cuối cùng cho làm. Đẩy đệ không tốt. Đẩy đệ không tốt rồi. Máy mới đang được bóc cho bên phía LOV. Làm. Cho này con đệ này chưa có. Con đệ này chưa có sọ. Không thể nào làm gì được hơn. Rồi. Vậy là bay 2. Trận này thua 4 rồi. Đang tự giải ấn đến từ ma thuật sư. Ma thuật sư chạy lên tầng 2 mất rồi. U4 đổi đệ lỗi. Bây giờ quay sang sách vị trí của Mỹ Nhân lên. À thì chính ra là U4 không biết vị trí ma thuật sư đang giải ấn. À biết mà. Biết mà ta. Điều đệ các thứ ấy. Chắc là quả đấy đổi nhầm à. Máy còn đến 2 chiếc. Và 2 người thì nửa máu. Game này khó quá. Tốc biến ra ký sinh vị trí của lính đánh thuê ở khu vực tường chữ T. Con đệ bị rớt xuống hầm. Con đệ bị rớt xuống hầm. Trận đấy giết 4 là chắc rồi. Chơi làm sao được đây. Magician giải luôn con ấn rồi. Điều bóng giải ấn 99 tốt. Muốn cố end chiếc máy ở đây nhưng không thành công. Và Hunter đã mò đến, không thể nào đập được máy. Chiếc máy 90% này sẽ bị kiểm soát đến chết. Trong khi đó bên kia thì lính đánh thuê còn một găng tay nhưng đang bị con ấn dí theo và không có ấn để giải luôn. Lính thuê không có ấn để giải. Lính thuê không có ấn giải các bạn ạ. Tốc biến đang còn nhưng mà góc khá là xa. Bên kia thì ma thuật sư lục được cho mình một chiếc kim tiêm, một món đồ phải gọi là vô cùng giá trị ở thời điểm hiện tại. Vẫn còn một găng tay cuối. Tốc biến và có hit rồi. Lính thuê gục. Nhưng bên kia thì ma thuật sư đã trích đầy máu cho bản thân mình. Vậy là Yu đang muốn ra ký sinh lính đánh thuê một lần nữa. Ma thuật sư có thể vào end máy ở trong vòm chăng? Có lẽ là kịp. Có lẽ là sẽ end máy trong vòm kịp. Đẩy đệ về ngược lại rồi. Không được rồi. Không end được máy ở đây rồi. Không end được máy rồi. Đã phát hiện ra vị trí của ma thuật sư. Lính thuê bây giờ tự dậy sẽ khá là lâu và còn có con ấn bên người nữa. Thật ra không nên xách luôn. Không nên xách luôn, cứ bình tĩnh mà đánh thôi. Sắp có con ấn mới rồi. Ký sinh là ma thuật sư sẽ gãy. Tốc biến đang cò. Rồi, tốc biến đánh trượt. Tiếp tục là một tình huống đánh trượt nữa. Tốc biến gì thế này ở ông U4. Ông này nào, tiebreaker chưa chắc đã ăn được cơ. À, chúng ta đã có tiến độ máy rồi. Ôi cái máy thứ tư về thứ 5 mới có 50% thôi, làm sao mà chơi được game này ta. Cứ bình tĩnh mà chơi. Cứ bình tĩnh mà chơi. Là U4 sẽ có giết 4. Anh ta cần phải bình tĩnh. Không nên sử dụng lỗi những cái phép của mình. Mỗi lần chúng ta sử dụng lỗi phép là bên phía đối phương sẽ có thêm một phần cơ hội cho cái ván đấu này. Ma thuật sư có một đòn đánh rồi. Bên kia thì lính thuê cũng đã tự dậy. Máy được end ở khu vực vòm nhưng mà còn một máy cuối nữa cơ. Cái máy cuối này mới khó đấy. Bình thường Mộng Phù Thủy người ta kiểm soát một máy chứ làm gì có ai kiểm soát hai cái máy đâu à các bạn. Không thể kiểm soát được 2 máy đến từ Mộng Phù Thủy. Đây, khi mà còn một chiếc cipher cuối này thì mới là lúc con Mộng Phù Thủy nó thực sự nguy hiểm. Nó sẽ kiểm soát chết được một chiếc máy, nhất là trong tình huống với 2 người. Đánh là không thể nào thắng được luôn. Bây giờ thắng được thì một là ông Yu này quá gà. 2 là các thành viên LOV phải hên lắm liên tục lục ra kim tiêm thì mới chơi được. Cái kim tiêm này liệu trích đầy máu được không? Không rồi. Vậy không có nhánh cell heal. Thế là không trích được đầy đủ một cái máu rồi. Một cái kim tiêm không thể trích được. Ấn ký sinh mới sẽ được đặt. Đặt đi đâu? Lại đặt vào bên trong chiếc ván. Bên này thì lính thuê vẫn đang cố đập máy. Hunter đến rồi. Tự giải ấn luôn đến từ vị trí của lính đánh thuê. Anh ta giải ấn 99 trước đó. Và bây giờ thì bị đẩy một con đệ ra. Đây là đệ chính luôn rồi. Trong thời gian lính thuê cai thì ma thuật sư sẽ phải cố gắng giải ấn.
Vùng găng tay vẫn là rất khó, ép đối phương dùng chiếc đồ cuối cùng rồi. Địa hình này không còn gì nữa. Cái việc mà đảo hai bên kiểm soát đối phương gỡ ấn là điều hiển nhiên luôn. Lý Nhân Thuê cố gắng đập máy nhưng Mộng Phù Thủy đang liên tục giải được ấn rồi. Bên này giải được ấn rồi. 20 giây nữa tốc biến sẽ có. Lính Thuê đã mất tự dậy, nhắm vào Lính Thuê bây giờ là quá hợp lý. Cứ đuổi Lính Thuê nó cũng được hết đồ rồi. Trận này giết 4 các bạn ạ. Trận này khó quá. Trận này nhìn câu chuyện này hơi khó. Tốc biến. Rồi, tốc biến gì đây? Trời ơi, chơi game mà có hai cái tốc biến chủ thể mid cả hai rồi, đánh cái gì hả trời? Lại luôn đây. Look at how well he's buying time. It's like baiting. It's like, okay. The magician is actually decoding. Ôi, lại đánh trượt. Ông này bị lag thật luôn rồi. Tôi chắc chắn với các bạn, ông này bị lag luôn á. Ông này bị lag vỡ lờ luôn á. Phải ra đây ký sinh rồi. Hunter phải đi ra đây ký sinh. Không thể cố đuổi thêm nữa. Phải ra ký sinh ma thực sư. Máy gần xong rồi. Máy 90% có khi máy Prime luôn. Thoát 1 được cho loop đấy chứ. Ông Hunter đánh buồn cười thật sự. Máy sẽ Prime luôn. Bên phía LOV muốn thoát 1. Họ chỉ muốn thoát 1 mà thôi. Đệ đang được đẩy về phía lính đánh thuê. Một con đệ còn lại đuổi ma thuật sư. Mất tốc biến rồi, nãy giờ rồi. Ông lính thuê đang ở địa hình yếu. Lính thuê đang ở địa hình yếu. Bên kia ma thuật sư không mở cổng mà đang tự giải ấn. Có đòn đánh nhưng vẫn chưa thể bỏ lính thuê được. Vẫn phải đẩy con đệ ra. Vẫn phải đẩy con đệ ra một chút. Rồi bây giờ điều sang con đệ bên này. Canh vào ma thuật sư. Ma thuật sư gần giải ấn xong rồi. Ma thuật sư gần giải ấn xong rồi. Không giải ấn được nữa. Hunter đuổi đến rồi. Tốc biến đang có. Lại tốc biến trượt. 3 cái tốc biến trượt trong một trận đấu. Cổng không mở được, lính thuê đã gục, lính thuê đã mất tự dậy. Bây giờ tập trung vào đuổi con ma thuật sư kia thôi. Giờ tập trung vào đuổi con ma thuật sư này thôi. Ấn ký sinh mới đã có rồi, thua 4 rồi. Vậy là có round tiebreaker. Ông Hăn bị lag ấy các bạn ạ. Ông Hăn cảm giác bị lag cái tốc biến toàn trượt thôi. Tốc biến kiểu gì ấy. Đó là tactic đánh thì rất là tốt nhưng mà điểm hệ với thao tác toàn thấy lỗi ạ. Tactic đánh thì rất là tốt nhưng mà xử lý skill toàn trượt. Ba chiếc Blink lỗi. 3 chiếc Blink lỗi. Mắt đỏ còn 30 giây. Ma thuật sư đang cai và thôi chắc tầm này là không còn địa hình nữa rồi. Heavy attack. Đó là 8-1 cho TMX và có tiebreaker. It is, oh my god, making the impossible possible. Yeah, the comeback of the year. It's the comeback of the century, not even the year. I know. My goodness, that's I have to say, very exciting match going on here. U4, that is why you banned the Dream Witch in this map, and you have to give that respect to U4. Nhiều khi đâm lý nó còn không. Công viên đánh trăng à? Công viên đánh trăng. Đập kỹ. Đây là cầm con gì? Đừng đánh tâm lý. Không đánh tâm lý. Mình sẽ phải pick một con Kaiter mạnh ra. Xem là có ban ong không? Anh đã chấp nhận đánh với Blue, nó đánh thì quýt mấy này mệt lắm. Đúng không? Ban ong. Điều đang bảo là bích con tâm lý để đánh ép nó đánh Blue đấy. Chơi bàn bích này trang vòng 1 nè, vòng 1 em sao em bích con Magician vô nó bích con đi quýt kìa. Bây giờ bích con tâm lý ép nó đánh Blue cũng được. Cài bằng cài gì luôn. Còn một đánh gác mộ không? Ý là đánh thì vẫn em khác thì vẫn đánh được thôi nhưng mà em không muốn đánh Greenwood, mấy này đánh Greenwood em mệt lắm. Anh hiểu không? Chứ bây giờ anh muốn em mất con gì? Lấy các mộ đi. Ngồi cho đi đánh cái ngồi em đánh con ba. Đúng không? Đấy là bích gì vậy thôi má, nó đánh Greenwood mệt thôi. Vô đánh thế 3 người với mấy này cũng mệt chưa? Nhưng bây giờ mình không thể không tập được.
casually get the hit onto the mercenary first. Chỉ And có you ép can nó see đánh that bộ lùi luôn. Jin bought a lot of Chung time là with hồi nãy đánh 3 người là em bị lú multiple với hàng này luôn. Em kiểu pallet em vaulting để biết there. về gì về Mày hàng này luôn. mày chơi mày biết nó ngu nhưng mà mày không nhìn nó làm á, mày không bực mình đâu. Đủ má ngồi nhìn mới bực mình. Tao đéo hiểu hàng đó là gì luôn. Má tao cũng đéo, tao nói chung là tao cũng không có thông tin, không có mẹ đó. Tao phải tự chơi của tao luôn. Chơi bài anh 6 luôn nha, chơi bài anh 6 đi. Ờ. An 1 to 8 and then an 8 to 1. That Just is yeah. that's Unheard of. crazy. Đấy, chơi game gì mà đến đồng đội nó cũng đéo chấp nhận được. I mean, Chịu. we've seen multiple draws in best of five, but this is Yeah. also Let's not recall that thing. yeah. But how can you? I just have to tell you, you is just amazing. Like coming back in that situation, getting a 4K when his team needs it, and bringing it to a tiebreaker. It's back to 0 now. Yeah. Basically, Tức là back to giữa game là zero. U4 đánh rất hay, The next nhưng mà đoạn round. cuối là 3 cái tốc biến trượt các bạn ạ. That's it. And I have to say, bringing it back all the way there, not an easy feat. So kudos, guys. Both these teams deserve our respect and support. Just amazing work there. Yeah, definitely looking forward to game number 4. Exactly. The mercenary, the magician pick though. In this game, the magician doesn't really fight a lot with the magic wand. Yeah, that doesn't really contribute. I think replacing that mercenary, that magician, with another decoder, it would be better for the cyber progress. Maybe like mechanic. I I mean, they do love the mechanics, so yeah. yeah, mechanics definitely very good in this situation. But again, they're probably traumatized because mechanic was found first in game number 1 and just feeding the full presence to sculptor. So that's probably why they don't want to go with the. But I would say though, if you have a prisoner, that might be nice as well. But Yeah, I know you are longing for a prisoner. that's true. But very good of U4 to ban psychologist and the barmaid at the same time. To be honest though, I Hero don't ban. think that Đổ cái bản đồ ra. on homologist first. They should probably pick a barmaid or a psychologist. Yeah, first. the barmaid was on the line there. Yeah, pick the I think barmaid. everything went wrong when the hunter ban appeared. Like they decided to ban the geisha that they kite so well. That That's could have true. been a Dream Witch ban for the side of the survivor, and yeah, you immediately snatch up that opportunity and yeah, give the tiny MX survivor side what they need to lengthen the game into the extra round. That's true. But I don't think they expected the Dream Witch as well. Like here, Oh, Magos. Yeah, I mean, it's just really really hard playing like trying to figure out what the hunter is gonna play. But in this case, it's so obvious that it's gonna be Dream Witch because like geisha, how well can a geisha be in this kind of situation? Like what you said, I totally agree. Geisha they've already kited the geisha well enough. I think they're confident in kiting geisha as well, so probably should have went with the Dream Witch ban and sculptor. I mean, there was an enchantress in the team. Có cơ hội nào để Khoa quay lại không ạ? Không, Khoa quyết định là Khoa không chơi rồi em ạ. But they banned the geisha. Khoa quyết định là Khoa không chơi rồi. Yeah, I don't know what they were expecting, to be honest. Oh well. Well, it just goes to show that skill plays, game plays are very important, but banning phase is equally important because 50% of the game is won during ban picks. So if you ban pick well, yeah, it's going to be a lot of advantages for your team. Which is why you see a lot of the teams in you notice there's a lot of teams in China. They have coaches, they have someone to do the ban picks for them. They actually have someone to do all those things for them, and that's why, because it's very important. It's a specialized job. Whereas for teams in Southeast Asia, we have yet to see this specialized job come into play. Like where
Yeah, because when you're the player, sometimes your emotions get into the way of Yeah. panicking, Mhm. and yeah. So I think if this happens, well, I just have to say we're just gradually. Trận này em cai lỗi rồi Firu. Nó ký sinh em Ủa mà mà nó. em đã được cài đâu. Cài Lồn em kia em lỗi bảo nó lỗi em. đặt nó đi, em đang đặt máy giữ map, nó đi ở chung với em, nó đặt vòng qua bên kia sớm đi để em còn biết Hunter được em hay nó. Yeah, in round 4. Đụng nó chạy song song với em, nó chạy tới luôn, nó đéo đặt vòng luôn. Nhưng mà từ từ em bình tĩnh lại đi, em bị làm sao đây? Anh hỏi em là Hunter ký sinh em ở Dubai hỏng đúng không? Em bị ăn Không, hit. nó ký sinh em ngay vô chặn đường em rồi, lúc đó em cũng không biết nó được em mà. Đúng rồi, em ăn hit ở cái đoạn mà giữa ga 1 với Dubai hỏng đúng không? Ừ. Thế tại sao em không về ga 1? Em chạy hướng ga 1 Có lại. một con đợ đang chặn đầu em, một con đợ đang đi song song với con đợ đánh em mà, không thấy hả? Nhưng mà nó quá tầm rồi mà. Cái quả Là sao em biết nó quá tầm hay không được? Con mẹ em này nó đi theo em, nó ký sinh mà. thì đi theo ký sinh là mình xác định được khoảng phương hướng của nó từ ga 2 đến Dubai hỏng đúng không? Nó đẩy con đệ ra như thế, mình về ga 1 mình có tàu mà, kiểu em đang bị đi, nó đang đi lây đòn đánh ấy. Cái chỗ em bị đánh là nó ở hai cái ván ở ga 2 mà làm sao quá tầm được. Cái quả đấy anh thì anh đề nghị là em, nếu mà em chịu một hit cũng được, em chịu một hit để em về thẳng cái khu vực ga 1 em cai. Nó muốn thả chó nó phải điều lại chủ thể, hoặc là nó phải thả chó bằng con đệ ấn mà nó vẫn phải điều lại chủ thể một lần nữa. Mình có một là mình có tàu, hai là ở ga 1 em sử dụng bóng được. Chung là quả đó em làm sao em chắc chắn được cái con đợ kia, cái con mẹ nó xa mà nó quá tầm, con đợ em chạy ga 1 là em bị chết luôn, nó đấm em luôn, con kia đang chạy chung hướng mà. Cái đoạn đầu lúc mà hai con đệ nó đẩy về cùng một hướng đấy ấy, mà mình nhìn hai con đệ nó bọc đầu mình như thế rồi, chịu hit từ ấn ký sinh là đúng rồi, nhưng mà quả sau em chạy ngược lại là em sai. Em phải chạy tiếp ra ga 1 thì nó mới có địa hình. Bình tĩnh thôi, anh không chê trách gì em cả, anh đang bảo em cái cách để em làm đúng, được chưa? Em giờ có chơi em cũng vậy, em đang nói với thằng kia là tại sao nó đéo đặt vòng qua sớm đi, nó chạy song song với em làm cái lồn gì. Tao hỏi mày á, đủ má mày chạy song song với tao làm gì vậy? Mày biết đủ má, mày biết tao đặt máy giữ map mà, sao mày không đặt vòng qua kia đi? Con mẹ nó đi qua chung với mày thì con đỡ là biết, là mày biết nó rượt mày rồi, con đỡ kia nó cũng phải đi lùi lại mà. Xong đủ má nó bỏ nó còn đéo định đặt vòng cho em cơ mà, nó đi thẳng luôn. Nhưng mà đang cai, Nó luôn là đép like không? Xem lại đi, xem lại luôn đi, xem lại luôn đi. Giờ nói xong chưa? Đang trên với nó mà làm sao mà xem lại luôn được? Lại gì thì Nhưng bắt mà lại. nó đẩy hai con đệ như thế, mình ăn một hit rồi mình phải về thẳng địa hình mạnh luôn, kể cả là con chủ thể ở đứng gần mình vẫn có địa hình mạnh để mình dùng mà. Bây giờ nó cắn chó mình, em mất ấn ký sinh rồi, em lên thẳng tàu em đi em mới thấy em thắng không? Tại em không biết là nó có quá tầm, bây giờ nó mất ký sinh nhưng mà có một con đỡ đang đi trước mặt em chạy về nó đổi qua đấm em sao? Có một con đỡ đang đi trước mặt em mà. Em đang nóng, anh không tranh cãi với em nữa, được chưa? Cứ đánh đi. Nè. Kwang definitely. I think whichever side wins, whichever side has to choose the map, they definitely need to choose Chinatown, like what you said. It's gonna be much better in the sense that, well, Love is gonna have a bit of advantage for the Hunter because Kwang has Sculptor. Yeah. But they Thưởng vũ khí cho round đấu cuối cùng. TMX is gonna go for the Arms Factory. Yeah, I think it makes sense. Đây là tiebreaker rồi. So auto eliminates Breaking Will. They can ban Soul Weaver. They can ban Sculptor. So it makes sense, right? Yeah, so I totally agree with this as well. Definitely want to see Chinatown. Like, it's beautiful and all. It's also a very good map. But obviously, they want to give the advantage to their own team. Yeah, exactly. Very strategic choice by the side of TMX. So what can TMX play though? Like for example, U4. Now they're definitely gonna ban Dream Witch. They're gonna ban Sculptor. Now, Geisha. Geisha once again. I don't think LV Survivor side is scared of the Geisha. Maybe Bloody Queen if they can. Yeah, Bloody Queen ensure a tie. Yeah, that could work. In a small map like Amp Factory, you can use the mirror to, control the cipher, and when the cipher is popped, you can just use the mirror as a teleport to the other game. So it could work out for the Hunter. As for the Survivor,
I don't think they should go for the support type lineup in the last round. They Just should go rush. for just rush the Cypher. That's what you because in the previous round the Cypher rush is so little that the Dunwich got a hold of the game and narrowed down the game into a two survivor on survivor situation. Two survivor on Cypher situation. Sorry. Yeah. It just feels like they love on TMX side. It seems like they're still doing very well. Like for example, they do have the psychologist, which made a lot of impact. The acrobat Shirayuki's has been amazing on the acrobat. It just seems like on the side of love, it's always that last two ciphers that they are struggling to pop, and it really really shows. Especially when Lamb has made an amazing play with Enchantress. Hate Meal has been much more efficient with the barmaid than the magician. And Love Jin, I have to say, Love Jin is just being Love Jin, being the rescuer main with the mercenary. I think, yeah, he has done the job, the best she could. So I have to say, magician, depending on what the hunter is gonna pick, they probably shouldn't go with magician anymore unless it's something like I totally agree. Yeah, I mean, is it still 2-1s in this test in this tournament server, or is it already 3-1s? Because I think it's only 2. Yeah, if it's only 2, then I don't think it's worth it. Barmaid is at least barmaid or psychologist. 1, you're tanky. 2, you'll be able to heal up if you can kite and extend. Pretty much in this tournament server, a perfumer is better than the magician because you have 3 Euphoria to utilize, other than the 2-1 that the magician had. Yeah, as you said, the barmaid should have been picked. Yeah, barmaid should have been. Well, but we can't really say anything anymore because that already happened. And yeah, we should definitely just look forward to round number 4. But you know what, guys? I see some comments as well. Thank you. You're saying Cassius should really drink and hydrate. It's been 4 hours. Yeah, we've done worse before. But you know what? It's always exciting to see these games. And yeah, we probably need a Red Bull or 2. Entity probably needs to introduce me to Red Bull. But right now, I have my trusty water bottle, and that's just about it, which I'm using to hydrate myself. Yeah, bottle of water. And I have a cup of water. Water. Are you drinking a cup of water? Yeah. Cheers to everyone. Cheers. Are you friends with Harry Potter? Why are we speaking like this? I can't never do the British expression of that. You can't. I can't. Oh, okay. If you watch a lot of YouTube, I see what you did there. How dare you? What? I said you can't. What? I didn't say anything. But yeah, it's always fun to learn other people's culture and things like that. Yeah. So guys, we are gonna be waiting a little bit more. They are setting up towards game number 4. As always, this is the deciding match. There's not gonna be an additional round after this. In case it comes to a draw, similar, the best time is going to count. And of course, the winner of this wild card is going to earn a spot in the top 12 group stage. And I mean, it's do or die, so that's why both sides are doing really well in this wild card stage. As we said at the beginning of the matchup, they are neck and neck, and they truly show that they are, toe to toe, neck to neck, and neck. Their skill are basically equivalent to each other. Yeah, honestly though, if there are some people who work very well under pressure, and there are some people who don't really work well under pressure. So I have to say, I'm one of those people who don't really work well under pressure. If I get stressed, I'll probably start crying. I'm just kidding. I don't. Ủa, cái pha này tại sao không cổng xa sớm thôi, thằng kia đào đất vào Đó ghế. đéo chịu.
Thế là nó thì việc em không nhắc hết được á, nó thông cảm cho em luôn á. Còn này mày gục ở chỗ đấy xong mà nó phải gọi cổng xa luôn, xong thằng kia đi sang đào đất đi cứu thằng Ban bù 2 máy chứ. Áp thẳng vào ghế không cho thằng Hunter kiểm soát này. Bây giờ Hunter ra kiểm soát thì cứu người luôn. Cứu người là Cường sẽ được cai tiêm, đúng không? Em đúng rồi. Không nghĩ ra được cái gì đâu, không nghĩ ra được cái gì cả. Lúc đó em nghĩ là Còn bây giờ anh hỏi em quá nhá. lâu rồi, ai lâu thì lâu đi, quá lâu rồi. Em lâu. Bây giờ anh hỏi Ban nhá, nghĩ cái gì trong khi mà bây giờ một thằng máy trước nhà 2 tầng, một thằng máy ga 4, bây giờ nếu em không có cổng xa làm sao mà em bù được cái máy và em đập được cái máy tiếp? Em không có thằng nào áp lực vào thì cái máy cuối làm sao đập được? Đó. Em nghĩ là cái gì? Lúc đó là em nghĩ nếu em ổn sai chỗ đó thì con rể của anh Cường nó vẫn còn phép á. Thì sao? Nó ép qua em, nó tốc Thằng biến nó. ép qua phép thì bây giờ thằng Rie sẽ là thằng đi sang đào đất vào ghế cứu, nó vào ghế từ xa được. Xong rồi thằng mày thì nó ép vào mày thì mày đi cổng xa, mày sang bên kia mày bù máy thằng Rie. Ủa? Sau đó là đập máy đấy xong thì cố gắng xong đục cái vòng mà đập tiếp cái máy ga 3 là vẫn đập được mà. Bị làm sao đây? Nó ép ra thì còn thằng Hưng có đào đất mà, thằng Hưng đào đất nó tốc biến hay nó làm gì thì thằng Hưng vẫn vào được ghế còn gì, đúng không? Nó đi sang nó đào cái đất nó vào ghế luôn, thì bây giờ trong trường hợp mà Hunter ép ta cam mày thì thằng Hưng bên kia có thể cứu không mất máu được chẳng hạn, là Cường ra double block cho thằng Cường một hit, thằng Cường cai tiếp, còn mày ép máy mày đập máy xong mày chỉ việc là xong rồi mày chạy ra mày đập tiếp máy ga 3 hoặc Hưng đập ra đập máy ga 3 là mình vẫn chơi được mà. Kiru ơi, anh không nghĩ là em nên đứng đợi quả đấy đâu. Quả nó thả chó em ấy, con đệ đang đi về có thấy không? Thằng kia nó báo dòng đua quay được. Không, nhưng mà anh bảo nhá, cứ lật cái ván đấy, nhảy cái ván đấy đúng không? Kể cả nó thả chó em, con đệ đi về đi chăng nữa thì mình cố mình nhảy quả bóng ở chỗ ga 4 ấy, mình chịu một hit từ ấn ký sinh ấy. Mình chịu một hit từ ấn ký sinh ấy, xong mình chạy về vòng sẽ ok hơn đó. Tại kiểu anh thấy em đâm thẳng mặt vào con đệ khi nó thả chó vào đấy thì khoảng cách như thế mà mình không vứt bóng hay không làm gì hết, không có cái góc để mình vứt bóng ấy thì nó sẽ dí ra đấm em được bằng con chủ thể, thì sau đó em đi vòng sang vẫn khó ấy, hiểu không? Thì trong trường hợp nó đẩy con đệ ra đua quay được như thế mà sau đó con đệ đi ngược lại mình ấy, cái đoạn mà nó thả chó em ấy, anh nghĩ tốt nhất là nên hạ ván xuống, đã hạ ván xuống rồi như thế là lăn thẳng qua ván luôn, thì em có kích thành 9 ấy, em lượn một vòng ga 4 cố gắng nhảy một quả bóng thì cái vòng cai đấy có thể là em sẽ về đấy với việc là em lấy nó bằng hit ấn ký sinh ấy. Chứ còn con đệ chính của nó đang đứng rất là xa ấy, hiểu không? Nó cố lấy em bằng hit ấn ký sinh là em cố em cai được ấy chứ đâu. À, lấy em là chủ thể ấy, là em cố cai được á. Em lời á, kiểu vì nếu mà mình vứt một quả bóng nhá, mình skip một nhịp chó của nó thì mà cái con ký sinh của nó sẽ đi về sát người mình, còn con chủ thể đang ở rất xa. Đấy. Nó ban kia thì em lấy điều phối chứ còn. Nó ban đánh bóng em lấy điều phối nha. Cái này là thằng Miguel 3 gì đánh nha, không phải thằng Kuga đâu á. Cứ lấy điều phối đi. Nó thấy gà quá nó cho thằng khác vào rồi đấy. Thằng nó đánh hay hơn á. Thằng Mao Pai đánh hay hơn đó. Nhưng mà thằng đó là huấn luyện viên. Hay nhất trong 3 thằng Hunter đó luôn á. Nhưng mà thằng đó là huấn luyện viên. Ủa, mày đánh hay nhất phải làm huấn luyện viên hay là không đủ tuổi? Thầy Yeah, that's true. Oh, wait, is it? Oh, yeah, it's our factory. So, Khương will be Cứ đánh thôi. Hai chị nhanh ra xem lại. Rồi, chúng ta sẽ có round đấu tiebreaker, round đấu 4A. Bên phía LOV sẽ chơi Hunter một lần trước. Sẽ chơi Hunter ở round trước và Khương, anh ta sẽ tiếp tục có 5 lượt cấm. Đây là map gì đây? Bệnh viện Thánh Tâm à? Ủa, hình như bây giờ không được pick trùng map vào ta. Đây là bệnh viện hay xưởng? Cấm tiên tri, đây là map xưởng. Cấm tiên tri tiền đạo lính thuê. Vậy là bên phía TMX sẽ mất rất nhiều giải cứu. Họ có lẽ sẽ lấy tặng kỹ sớm. Cấm ma nhện cùng với Galati của Khương. Map này thì không cần cấm Kolun. Và bây giờ tập kỹ cho Shirayuki. Và có lẽ là họ lấy bác sĩ tâm lý luôn à? Đây cũng là một lựa chọn tốt. Đây cũng là một lựa chọn tốt. It's not like that they are not losing anything here. They are equally affected by this pick map on
And we're gonna see the Acrobat and Enchantress in the first phase. Yo, that's true. That's Um, true. I mean, yeah, picking up the Acrobat is gonna be so good on TMS. Lấy mỹ nhân sớm. À, không phải lấy bác sĩ tâm lý mà họ lấy mỹ nhân sớm. Và Khương bây giờ phải cấm đi con đưa thư rồi. No drop. À không. Kỹ này chưa biết là sẽ cho ai. Yuki đánh tập kỹ luôn đấy chứ. Họ còn muốn lấy một người chơi giải cứu không? Một con bài giải cứu không? Bác sĩ tâm lý đang lựa chọn. Có lẽ Khương nên cấm bệnh nhân. Tình huống này có lẽ là nên cấm bệnh nhân các bạn ạ. Anh ta còn con Bon Bon nữa. Nếu mà bây giờ anh ta đánh Bon Bon, hoặc là bây giờ nếu mà lại đánh thư ký thì cũng cần cấm bệnh nhân luôn. Lại đánh thư ký thì cũng cần cấm bệnh nhân. Thợ máy. Nhắm vào thợ máy của đối phương. Vậy là muốn đánh Bon Bon rồi. Thế thì tôi nghĩ là TMX giờ này lấy bệnh nhân là đẹp này. Lấy bệnh nhân là đẹp. Bệnh nhân xử lý được với Bon Bon. Chứ lấy gác mộ tầm này sợ là hơi yếu. That's true. That's true. But what else can he play? Because obviously. Bon Bon. Rồi, và bên phía TMX thì đưa ra lựa chọn đánh bóng dành cho Chanim. Thế là Shirayuki với tạp kỹ, Yune với mỹ nhân, Chanim với đánh bóng, và cuối cùng là bác sĩ tâm lý cho Snowdrop. Lựa chọn đánh bóng các bạn ạ. Tôi nghĩ là nên lấy con bệnh nhân hơn. Nhưng mà rồi, đánh bóng thì sẽ có thiên phương hướng cover hơn. I don't think that Kwon should leave this to survivors of love to break in the points. I think Kwon should be the one. Yeah, Kwon should be the one gaining that 5 points that they need. I mean, at least getting a win so that the point deficit is not that big. I think picking the Bon Bon here is to counter the psychologist, but the Enchantress thrive with the Bon Bon. With each bomb hit, Enchantress gain a curse, so it's easier for the Enchantress to get the 3-stack curse than facing the other hunters. That's true. That's true. Like Enchantress, like what you said, definitely can pick up curses after the chip damages and gonna give Kwon a hard time. But again, there's also the banner that can also give the Guard 26 a hard time because Guard 26 doesn't really excel in. If you keep a distance from the Guard 26, Guard 26 can basically do nothing to you. He can throw bombs far away, but if you maintain a good distance, nothing much you can really do. And yeah, I just have to say the worst character he can choose to chase is probably Shirayuki. I don't think he should chase the Acrobat anymore. Best target, probably, I have to say, even if he gets the batter down, that's also a good thing because no one will be able to rescue efficiently. Now, yeah, the survivor side doesn't really have a rescuer in their lineup, so it can be easier for Khương to camp out the chair, but the survivor side could totally go for the sacrificial strategy and leave Bon Bon with the chair alone. So yeah, let's get into the match though. Sacrifice. Yeah, I think if they chase better, what's the worst? They're just gonna sacrifice. Ok, chúng ta sẽ đến với round đấu 4A, cặp đấu giữa LOV và TMX. Vừa vào game đã có một tình huống pau game rồi. Là mệt mỏi. Probably probably just waiting, like us, we're waiting to see what's going on. And for those of you, I really like that you bring up this question. You guys ask, why are we talking a lot? Well, obviously because we love our own voices. Kidding. I'm just kidding. I'm just kidding. Oh, come on, that's a joke. You should know. All right. Well, basically we're talking because we love the game and because I think who doesn't like to talk about IDV, right? If you're here, if you're here in YouTube, if you're here in YouTube or Twitter or Facebook, and you're here watching Identity 5 content, I don't think, unless if this is your first day here, I think you should be very familiar that we talk a lot because we love the game and we are professional. Just like you guys, we are also fans, but we're just giving our professional comments here and there. Yeah. So
It's not And like we have no idea about the game or anything. Lamau, we have no idea. What is he talking about? What is he talking about? What the situation? What is he talking about? Totally just kidding. Yeah. We're just here to fill in. We're just here to fill in the blanks of what is happening in the IDV world. And of course, speaking of IDV world, we also have, we also have a lot of things to talk about. And one of the things that makes IDV so interesting, not only the gameplays, not only the characters, but also the events and the costumes. They really gotten really nice, to be honest. I have to tell you, it really gets really nice. And also another question gonna answer you right now. Why am I wearing a coat when it's so hot here? Actually, it's not hot. I'm in an air-conditioned room. All of us are. T2. It's just that he's not that cold. It's just that he's not that cold. But thank you for asking, though. And yeah, let's try to make things not. Đéo thở luôn á. Này anh bảo Hưng ơi, em không có đồ gì Hunter nó lăn nem thì em phải kiếm một chỗ nào thấy em cai được nó sau khi mà em bị đổi dạng chứ. Em chạy thẳng như thế em cái hướng chạy của em cũng không vào gần cửa sổ nghĩa địa, xong em cũng không ở gần một địa hình nào khác gì em cống free cho nó cái mạng của em đâu. Em có để ý không? Đến là đứng trên đó luôn. Một là em về nghĩa địa thì em cố gắng chạy và em kiểu nhìn né chat xong em vẫn vào cửa sổ á, còn em vẫn nhảy cửa sổ kịp mà. Chẳng qua em không nhảy chứ em không hướng vào đấy á, em hướng chạy thẳng á. Mà bây giờ em cứ nhảy đi bây giờ nhảy không nhảy thì đằng đéo là chả chết đúng không? Tại sao không vào đấy mà nhảy? Còn cái đoạn support cho thằng Ban quả đầu nó ra ghế hai đứa. Một là chỉ ong, hai là chỉ súng nhá. Bởi vì anh thấy cả hai thứ cùng một lúc thì bị phí. Hăn khác thì được. Hăn khác thì ok, nhưng mà con Kowloon thì một thứ thôi. Tức là Cường bắn súng rồi thì Siru tiết kiệm ong ấy. Tiết kiệm thời gian đấy để mình đi cốt, thì anh nghĩ trận này sẽ đi cốt kịp á. Nhá. Đánh tiếp đi. Bao giờ cho nó nghỉ thì mình nghỉ. I mean, unless if you got the acrobat stuck in the corner, like in the runes area, it doesn't matter if it's a runes area, but you got him stuck in the corner, yeah, maybe you can go and chase. But if he's running from like the factory, Lâu quá, đói quá các bạn ơi. Mẹ ăn cái hamburger mà quay đi quay lại hết rồi. Nó tiêu hóa hết rồi. A hot target to deal with. Someone is asking why the ban onto the spider. So here's the thing. Hương is actually an S-batch Violetta, like a first S-batch Violetta in the Asia server, and I have the opportunity to play Survivor up against him. He play the Violetta as well as he play the Breaking Wheel and the Galatea. That's what I'm going to say. I see. I thought you were gonna say, oh, he plays Violetta because he's secretly Spider-Man or something. But yeah. Này anh bảo, nãy giờ nó nhắm đến con mỹ nhân của mình hơi nhiều ấy. Trận này thử pick mỹ nhân sớm này nhá. Rồi. He is both. He's both. Oh my god. Yeah. I can play PC, but I definitely can't play mobile. So I'm ready for that. I'm the total opposites. I can only play on mobile, but I can't play on PC. Yeah, we're total opposites. Short hair. Đấy, lính thuê mỹ nhân đi, đẹp ấy. Cấm mộ phù thủy. Này đánh con gì nữa? Đi đi. Anh Madame xinh lắm á. Thế ban Madame đi. Mình định chơi mỹ nhân mà, ban Madame đi sao nó đánh gì? Mờ mỹ nhân đẹp ấy. Đấy đi. But you know, like you're a Hester main, so maybe you want to give us some insights why we're not seeing a lot of Feaster tournament players. Yeah, Feaster. I believe a lot of high tier players now know how to dodge the juke the tentacle. Like you can just run around the base of the tentacle and you can dodge all of them. So this is what I have been doing. I place the tentacle, and then I approach them and go for the normal hit instead of dropping down the tentacle. Because I know that they will around the tentacle in order to juke it, and that will buy me time to close the distance between me and them. But still, Feaster a very hard hunter to play in such a high stake
Không mà Master em đánh Master cũng được nha. Em biết rồi. Where you are, risking the entire team. Anh đang định đánh bé gái vì anh sợ nó đánh sáp Bé hoặc gái hoặc là Master cũng được anh giúp. anh sợ nó đánh sáp hoặc là ấy đấy, hoặc là cấm điều phối à. Bởi vì anh sợ nó đánh sáp hoặc là đánh bon ấy. Mình lấy bé gái hay muốn lấy đánh bóng? Vậy anh á. Thế nào? Thế lấy bé gái đi, đi cốt cho nhanh. Chắc là bon. A little bit more shoutouts, guys. PP Cha is my husbando. I know you moved on from PPX to PP Cha. Wow. Hello. Well, yeah, I have to say though, thank you so much for the love and support. Just looking at loves all the way. Nia KR, Chantel. Đánh gây xa map này à? Mẹ tưởng phải đánh bon nhé. Cái team này phải đánh bon nhé. Team này phải đánh gây xa à? Rồi, nó tự tin, chắc là nó tự tin chọn đấy. Con này thì chắc là Siru cầm 6 đấy. Mình đang đánh meta 39 đúng không? Thì mình đánh con này cầm 6. Con ong cầm 6, hai bé gái với cả tự nhân cầm 9. Ok chưa? Đánh đi. Oh wow. That's probably just good hair. It's not even good shampoo, it's just good hair. Ôi ôi, tiebreaker không chờ lâu ẻ chảy à, mệt quá. EMX mà có người Nhật là giờ này mẹ 12 giờ đêm bên Nhật đấy á. 12 giờ đêm bên Nhật ngồi đánh giải. Các bạn cũng ẻ chảy thật chứ, ẻ chảy 567. If there's a batter forward, I would love it. And then there's probably a postman giving letters, a priestess or entomologist. I love it when there's support and harassers in the team. I don't like it when there's just raw kiting survivors, like someone who cannot even harass or support. For example, the lawyer. I mean, I'm not trying to get. I'm not trying to say I like it. It's just that lawyer cannot really stand for you, right? Lawyer cannot really support you. Tell me the code. So I'm just saying that I like supports. So yeah, the team comp. I have been saying this a lot. I really like how the Japanese player are playing like the 3 decoder, 1 rescuer lineup, and that's what I like to see. That's my favorite team comp basically. You just have to go for the Cypher Rush. I think that is a crucial thing at a survivor that you had to do. That's true. I mean, in rank I see a lot of prisoners though. They just rush ciphers so fast. By the time you get down 1 survivor, it's already 3 ciphers done. So something that you would expect to see a lot, unless if the survivors, even if the survivors kite 5 seconds, the first kiter kites 5 seconds, somehow they always manage to get a draw. Most of the time, because the middle game is just not as good, or the late game. So yeah, hope that answers your question. Any other questions there? Start the match. Sorry, my boss. Okay. At Vienley Animation, well, since your name is animation, you should know that good animation takes time, and good matches takes time to prepare as well. So there you have it, guys. Does anyone know if they have like Twitch or something? I wanna follow these guys. Nello Mello had a YouTube channel, and I stream on Facebook. But usually I stream for Vietnamese people. But I can, speak English here and there for you guys. If you guys want, Nello Mello on YouTube, and Entity is actually Salty Team on Facebook. Yeah, despite his Facebook name being Salty Team, he's not really salty. So let's get back to the match here, ladies and gentlemen. Ok, chúng ta có thể quay trở lại với cái cặp đấu dài hơi này và Bon dành cho Khương. Anh ta đang di chuyển về trước nhà nhỏ và gặp ở đây là Snowdrop của TMX. Một tình huống nhảy cửa sổ nhưng không chạy thẳng mà anh ta vòng ngược trở lại khu vực cổng trước. Khương anh ta không đoán ra và anh ta bị đi vòng theo cái hướng nhảy của Snowdrop và bị giãn khoảng cách khá xa. Bom đang được ném. Snowdrop là một nhân vật có máu giả và thành ra là anh ta có thể chịu được 3 đòn đánh của Hunter. Nhưng nãy giờ thì Snowdrop đang bị thu hẹp khoảng cách rất lớn rồi. Một bom đầu tiên là trúng. Rồi không lật ván là anh ta ăn một đánh tay rồi. Nào về đâu đây? Chạy trong tình huống vừa rồi rõ ràng là không tốt.
tôi có thể đánh giá chạy trong tình huống vừa rồi của Snowdrop rõ ràng là không tốt. Bây giờ anh ta có cái cửa sổ của khu vực trước cho nhỏ này một lần nữa. Hunter sắp có tốc biến rồi. Tình huống cai này là chưa thực sự tốt đến từ TMX. Có một tình huống đánh bóng của Chanim xuất hiện. Anh ta đánh bóng trượt rồi nhưng bây giờ gồng bóng choáng lên. Một quả bóng choáng được trúng thì sao? Và đánh bóng không choáng được đối phương nhưng đẩy được khá xa. Snowdrop vào được địa hình và anh ta đang có những tình huống xử lý né bom khá tốt. Hạ ván được. Hay quá. Khương phải phá ván rồi. Và bây giờ thì máy của bên phía TMX đang được đập khá nhanh. Khương anh ta đoán đối phương nấp ở sau ván nhưng không có ai cả. Chanim đang ở đây. Chanim vẫn đang muốn câu kéo thời gian cho người đồng đội của mình. Và bác sĩ tâm lý vào được đến nhà máy rồi, đuổi sang đánh bóng. Né bom tốt. Bóng tốt luôn. Đẩy được không dài. Tuy nhiên thì Chanim sẽ lăn qua ván và cai về khu vực nhà máy này. Nãy giờ tốc biến của Khương vẫn đang còn. Chanim thì hiện anh ta còn một quả bóng nữa các bạn ạ. Anh ta còn một quả bóng trong tình huống này. Xử lý hay đến từ đánh bóng của TMX. Và Khương thì mất mục tiêu rồi. Bây giờ đuổi không được ai cả. Bắt buộc phải đuổi đánh bóng. Đánh bóng của Chanim vừa có một tình huống bò qua ván. Anh ta ăn một trái bom. Và đây là tình huống Hunter có tốc biến. Một bom nữa thôi Khương sẽ có cho mình mạng của Chanim nếu anh ta sử dụng tốc biến. Đánh bóng. Phải đánh trúng. Đánh trượt luôn rồi. Và Chanim sẽ gục. Bom hẹn giờ của Khương là trượt. Chanim đang thoát được về khu vực 3 ván. Nối một trái bom chính xác thì sao? Và đó là mạng dành cho Khương. Nhưng máy của bên phía TMX đang đập được khá nhiều. Và thật sự là họ có thể hiến trường hợp của Chanim để đánh hòa trong ván đấu này. Đặt cơ hội vào cho U4. Máy thứ 3 70. Máy thứ 4 50. Máy thứ 5 khoảng 40%. Tôi nghĩ là với việc Khương chưa lộ tốc biến thì TMX cần phải cẩn thận. Anh ta chưa lộ phép. Thật ra bên phía TMX vẫn phải cẩn thận. Có lẽ họ cũng đoán là anh ta cầm tốc biến rồi nhưng mà chưa chắc chắn thôi. Khương đang cam nhưng mà không có ai đến cứu cả. 3 máy của TMX đang được đập. Họ muốn đập xong máy của ván đấu này, nhắm sang Shirayuki nhưng cần phải có người của TMX di chuyển về ghế. Hunter bỏ thẳng người rồi. Nhảy bóng thì sao là Shirayuki? Anh ta bị ăn bom. Anh ta bị tiếp tục ném bom. Nối lần này là trúng nữa và nửa máu rồi nhưng Shirayuki lùi ra. Anh ta vẫn đang gồng trái bóng và tốc biến lên. Shirayuki gục rồi. Chưa có ai đến cứu vị trí của Chanim cả. Bây giờ quay về ghế có Yune đang đến. Liệu có cứu kịp không đây TMX? Không đến kịp rồi. Yune hạ ván xuống. Hay quá. Anh ta vẫn sẽ cứu được người. Ra ghế. Không có bóng dành cho Chanim. Anh ta phải cố gắng cay chay. Nhưng Yune thì có một sọ rồi. Bóp một sọ hộ đồng đội. Cho đồng đội nhặt lại quả bóng. Ở đây có quả bóng của Chanim. Anh ta nhặt được bóng rồi. Không, anh ta chưa nhặt được bóng. Anh ta chưa nhặt được trái bóng ở khá xa. Bom hẹn giờ và Chanim gục. Đây sẽ là mạng đầu tiên cho Khương. Nhưng bên kia Shirayuki sẽ tự dậy xong. Và máy trận đấu này của TMX nó sẽ được hoàn thành rất nhanh thôi. 90%, 87% máy xong rồi, treo người xong là máy Prime và không có cái tốc biến. Khương thậm chí có thể thua 3 ở giai đoạn cuối trận. Shirayuki đang cố gắng hoàn thành máy. Hai máy đang được hoàn thành. Shirayuki sẽ là người hoàn thành máy trước. Ok, bên kia thì máy xong rồi. Snowdrop lật sẵn cho mình một tấm ván. Máy Prime không? Prime không? Prime luôn. Prime luôn giữ máu. Hunter tốc biến mắt đỏ. Vậy là 36 hay là 62 đây ta? Nãy tôi không để ý là phá bắn nhanh hay phá bắn chậm nữa. Như phá bắn chậm hay sao ấy. Snowdrop đang là người cai. Hunter 80 giây nữa mới có tốc biến. Bây giờ chỉ cần cố gắng né cái đòn đánh tay của Hunter thôi. Bởi vì anh ta có mắt đỏ. Khương đang cố gắng ép góc. Snowdrop xử lý rất bình tĩnh. Nhưng mà anh ta chạy ra thế này là anh ta lỗ rồi. Liệu có vào cửa sổ kịp hay không đây? Tôi nghĩ là vào kịp này. Nhảy được cái cửa sổ này. Nhưng hầm ở quá xa. Snowdrop anh ta không nhảy. Anh ta cố gắng câu Hunter. Xử lý rất khéo léo. Nhảy cửa sổ. Có tăng tốc nhánh 9. Bị nối trúng một bom rồi nhưng không sao cả. Ở đây có ván cho anh ta. Ở đây ván chưa dùng một tí nào. Hạ ván xuống. Không hạ ván xuống, ra đây mới hạ ván. Hay quá, chạy thẳng với hầm. Phá ván chậm. Phá ván chậm. Hầm ở trước mặt. Không phải trước mặt đâu. Hầm ở rất xa. Quả này thắng 3 là thôi. TMX vào vòng trong luôn này. Lật ván 5 đán. Có tăng tốc nhánh 9. Vẫn đang đâm về hầm. Vẫn đang đâm về hầm. Ăn một trái bom rồi. Bom hẹn giờ. Khương. Trận hoa. Ôi, Snowdrop gãy rồi. Và đó là một trận hòa. Khương cố gắng hòa được. Trận này bao nhiêu giây đây? 5 phút 20 giây. I think when we saw the guard 26, that's about what we expected, a draw at best, because well, without teleport in the late game, it's really hard to chase anyone, even with detention. That you can see that he didn't even manage to use the detention. Trận gây sao vừa rồi ăn không? Không. Ủa? Em lỗi. Ủa, lỗi gì? Lại bị giật. Giật binh với lại lỗi. Giật binh lúc
Mấy quả đá với lại bị lỗi. Yeah. Đá căng nó không bay được luôn, nó đứng yên tại chỗ. Chung là cứ đụng vô mấy nè nó gãy. Hunter đang ăn cất xong ra rừng Mason chết. Còn nó có đánh tiếp không? Không tiếp thì gọi thằng Đăng lên trên. They know what to do. They know what to do. Trên đến 11 giờ thì nghỉ. Nó vẫn ngồi đây. Hỏi nó xem nó có đánh tiếp không? I mean, a Có. draw. Đánh đi. I'm gonna have to look back at Cho tôi đánh với. Tôi sắp đánh, em bị giật rồi. It was quite fast, right? We're gonna check on the time a little bit later. Mày đánh á. À, Dạ. Em mạng em cũng không được anh, mạng em đánh không được. They have to ban the Dream Witch. They do. They do. That's for certain. Galatea, Dream Witch, they have to ban and deal with the geisha. thôi mày tắt stream đi. Probably, knowing U4, he probably will ban. Tầm 11 giờ nghỉ xem lại luôn hả? 11 giờ nghỉ. So they'll probably just ban the Enchantress and take out the 2 hunters there. We'll just have to see what happens later. Will U4 be using that geisha again? Because he only got 1k to use it, but this time he's more prepared. Do you think he should risk it using the geisha again, or fine? Yeah, the geisha is more of a TIE hunter. TIE hunter. Yeah, it's more of a TIE hunter. So yeah, going for the TIE is totally reasonable here. If he can, stretch the game out for the hunter's favor, because another draw and then we're gonna count the time in the favor of the survivor. So which side escape the fast test will win the entire matchup. That's true. But it definitely feels like it's a much faster game with the Bonbon one, because everyone was holding at that point. Only one person was at that point. So it was just the psychologist and then the batter and then back to the psychologist. So it was definitely very fast. But we'll just have to see what happens next. If they are gonna try and make it into a draw, because if Love wants to win, I think they have to, even if they get a draw, they have to make it fast. So probably going with Nóng quá. Ôi đánh nhanh lên cho đi tắm cái. maybe 2 supports, 1 À. 3 supports and fewer. Free decoder. Go for Free it. decoder. Yeah, you have to count the time, and you have to decode the cipher quick. So that's why I have been saying, decoder, ensure a tie first. Go big or go home, right? Yeah, go big or go home. Yeah, you have to decode as fast as possible. In this lineup. It's the second half now, and it's all down to either U4 or LUV Survivor to make the mistake first. Go ahead. Who do you think are the best decoders that you think can fit into the composition? Your main prisoner. Prisoner. Okay, that's prisoner. one. Yeah, prisoner. Mechanic and. Mechanic. I wouldn't say the postman is a decoder, but that decoding buff from the ladder makes him a considerable character. Yeah, so that's the third one. What about the rescuer? I mean, machinery and could be machinery. It will be banned, I believe. So Greykeeper could be not. Yeah, coordinator also. Greykeeper against Geisha, yeah. No, against Geisha, then. If it is against Geisha, Third Officer would work the best. Sorry? Who? Third Officer, Jose. First Officer. Yeah, 369, no terror shot. Oh, I believe that's I think that's your main selling. Yeah. Guys, for those of you who don't know, we actually have a video up on Facebook. And no. Yeah. And Entity, he actually mains First Officer. He was trying to rescue me from the. Không, mà nóng lắm em ạ, không có cách nào mà không tắm cả. Phải xong phải tắm cái. Which means he has. Mà mẹ anh xong là đã xong đâu, anh phải ngồi trên team nữa, xong rồi trên nốt nữa, xong rồi mới nghỉ được. And he actually got terror shock while saving. So. Đây là match result chứ không phải là ban pick của trận mới các bạn ạ. Yeah, but right now we're gonna go to the match stats. You can see there's no drop. Obviously the one buying the most time here, 131 seconds, and even managing to decode 115%. So that one of the best, one of the contributing factors on
getting the Cypher's pop as fast as possible. And fortunately for Kwang, though, at least he got a draw. Was very, very close. Snowdrop. It's just that Snowdrop didn't have that resource as a psychologist to run from one gate to the factory. Sorry, from the factory gate to the factory dungeon. So that's definitely one of the disadvantages of being the last person to kite in a detention situation. Bằng một cách nào đó, Wildcard vẫn đánh đến thì mẹ mình gần 12 giờ đêm. At the end game, it's basically, you know, the deal has been sealed for the Bonbon to get a draw with the 3-6 build. So, yeah, I think Khương were expecting to get a draw. Like, he was pacing the game to get at least that. So that's why he immediately go for the blink onto the Acrobat when he see that the Cypher progress has been going quite quickly. Yeah, I believe the previous match only lasted for around 5 minutes and 22 seconds. Oh, okay. Yeah. 5-2. Yeah, 5:22. That's very fast, though. That's quite fast. So that's why Cypher Rush is so crucial for the survivor side. Unless if Love can get a better prioritize result. three. Yeah. Unless. Yeah, there are two plans that they could go for. Cái gì? Đòi nhanh gọn như IVL á? Thì em cung cấp một môi trường chuyên nghiệp đi. Mẹ đánh thì toàn là nghiệp dư, mẹ đánh mấy cái thằng đi rank cộng gộp lại với nhau để đi đánh giải mà cứ làm như mấy đội tuyển chuyên nghiệp không bằng em mà nhanh được như IVL ạ. Any plan could work here. As long as they don't just stand still, right? Any plan can work as long as they don't stand. Now is considering that U4 possibly gonna lose his Dream Witch and the Galatea. Who else can he pick in this map to control the Cypher? Nightmare. Clerk. Clerk. Can he play Clerk though? Geisha. Not really great at camping a Cypher though. Everyone can play Clark. It's just whether they play good or not good. That's about it. Yeah, I mean, but yeah, it's definitely a possibility because we don't really know the hunter pools that U4 has besides the Dream Witch, besides the Sculptor, besides the Geisha. So, I mean, but usually if you're a Sculptor main, shouldn't Guard 26 also be in around your area of specialty? Yeah. Yeah, that Because they're makes more or sense. less the same, right? That pretty much makes sense. Mirror match. Oh my god. I would say, yeah, a mirror match, maybe. Bonbon had, I would say Galatea thrive more in the controlling the Cypher department. Chúng ta sẽ đến với ban pick của round đấu cuối cùng. Chắc chắn chúng ta sẽ có kết quả sau cặp đấu này. Hòa thì tính giờ, còn khi nào thắng thì sẽ thắng luôn. End game situation right now, ladies and gentlemen. One win each, Love and TMX. This is overtime, game number 4. Tiebreaker second half, where TMX U4 will be playing to determine the fate of both teams. Which team is gonna advance? Love or TMX? Make some noise in the chat because deciding match entity with the 3 bands right there. You predicted forward and mercenary band go alongside the Seer. Reasonable. I think that's the meta band right here. Where you know don't necessarily. Cấm tiên tri lính thuê tiền đạo đến từ U4. Bọn phù thủy cùng với Gala là hai nhân vật mà LOV cấm đi. Họ sẽ có 2 lượt chọn. Và bây giờ thì đã mất tiền đạo lính thuê. Vậy không muốn lấy một red sớm hay không? Nhưng tôi đang không thấy họ lấy rescue. Họ lấy tạp kỹ cùng với mỹ nhân cho 2 lượt chọn đầu. Có vẻ như muốn khắc chế vào con Geisha mà U4 đã cầm ở những cái round đấu trước đó. Và họ cấm bọn phù thủy cùng với Galati. Đây là 2 nhân vật Hunter mạnh hơn ở trong cái xưởng vũ khí này. U4 còn Hunter nào nữa không? Chứ nếu lại đánh Geisha tôi nghĩ là sẽ hơi khó với con mỹ nhân kia. Trận này thì anh ta không cấm sớm với con mỹ nhân của đối phương. Chắc là sẽ không đánh Geisha đâu.
Chứ còn thật ra nếu mà đánh cách xa thì bỏ con lính thuê đi, cấm vào mỹ nhân nó sẽ là một lựa chọn hợp lý hơn. Banning the entomologist though. Banning the entomologist. Bác sĩ tâm lý. Không biết ông Du 4 này đánh được bon bon không ta? What are your thoughts on picking the disciple? I think we've seen how the disciple ended up in Arms Factory earlier. Cấm tiếp đi nhà côn trùng học đến từ U4. Này, cấm bệnh nhân có khi đánh Madame á. Gác mộ có vẻ như là sẽ là lựa chọn cuối cùng mà bên phía LOV đưa ra. Vậy là mỹ nhân, tạp kỹ, bác sĩ tâm lý và cuối cùng là gác mộ. Madame chắc. Rồi, Madame Red cho U4. Madame Red ở sửa vũ khí. Hòa nhanh hơn là thắng nhé các bạn nhé. Hòa nhanh hơn là thắng 5 phút 20 giây lúc nãy. Thì bây giờ nếu U4 đánh 3 trận đấu ra lâu hơn 5 phút 20 giây thì bên TMX sẽ thắng. Bây giờ một là LOV phải thắng kèo này, không thì họ phải hòa nhanh hơn 5 phút 20 giây. Ok nha. Các bạn có đủ thông tin rồi đấy. Chúng ta sẽ cùng theo dõi trận đấu này. Yeah, the Gravekeeper picks kinda, predict that the Bloody Queen will make an appearance in this extra round. Mỹ nhân cho Lam, tạp kỹ cho Lupin, bác sĩ tâm lý cho Iluce và cuối cùng là các mộ cho hết mèo. If she kite well enough, she can force out at least 3 mirror from the Bloody Queen. Acrobat, a great kiter. The only exception in this team is probably the Enchantress, where the mirror image can hit the Enchantress without worrying about a stun coming from this survivor. That's true. The mirror can definitely, like the long range mirror can definitely down the Enchantress easier at an easier rate. To be honest, in this raid, if the Magician has 3 ones, I would definitely recommend Magician because Magician is actually pretty good against Bloody Queen. Yeah, and also the Perfumer. Yeah, and the Perfumer. Yeah, but Perfumer is just so risky because Hunters sort of know. Like, yeah, and you are kind of like giving the Hunters present with the Perfumer. That's true. Why, not many teams has been using the Perfumer as of now, compared to the previous COA and the other tournament. That's very true. That's very true. So basically, we're just down to the final standoff. Like if Love gets a 3K, Love is sorry. If TMX gets a 3K as the Bloody Queen, TMX is gonna move forward. If they get a draw, we're gonna start comparing times. If TMX only gets 1 survivor down, it's gonna be a very obvious Love moving forward. So, ladies and gentlemen, make some noise in the chat because Mary versus the world of love. Rồi, Madame Red dành cho Q4 với một trận đấu anh ta cần hòa trở lên và hòa thì cũng hết mèo đào luôn đất rồi. Đây không phải là phiên bản trong server thường nha các bạn ơi. Đây không phải là một cái con gác mộ mà đã có thể hồi lại xẻng nha. Lupin có một tình huống lăn ván tốt, về được tấm ván tiếp theo, hạ được ván xuống luôn rồi. Hunter vẫn đang đi theo, không có Tero Sốc trong tình huống này, nhảy rất đáng sợ mà vẫn có thể sẽ có đòn đánh tường. Không, đây là một tình huống nhảy được bóng rồi. Vậy là lại là gương đánh trượt. Đây rồi, có chiếc gương đánh trúng đầu tiên cho vị trí của U4. Tốc biến sắp hồi, xoay gương sang di chuyển đuổi theo đối phương. Lupin đã dùng 2 trái banh rồi. À không, mới dùng 1 trái banh thôi. Có ván được lật ở 3 ván cho anh ta. Và bây giờ tốc biến đang có. Hay quá, rất dứt khoát đến từ U4. Quả tốc biến này phải gọi là siêu hay. Soi vào vị trí của bác sĩ tâm lý. Và U4 vừa có một tình huống phá đi tấm ván ở khu vực 3 ván này. Hết mèo đang tạo dấu tai, gương thẳng sang bác sĩ tâm lý không cho anh chàng này có thể đập máy. Hết mèo đang vào ghế rồi. Chém không được. U4 vẫn đang cố gắng muốn chém. Anh ta chưa nhìn thấy đối phương vào ghế. Đây rồi.
Có một tình huống lật ván xuống hộ đồng đội. Tuy nhiên thì sau đó thì họ lại không sử dụng tấm ván đó. Ok, chiếc gương tiếp theo đã có cho Yu. Login đang có hướng muốn di chuyển sang khu vực cổng trước. Một chiếc gương mới đã có cho Yu rồi. Anh ta đang đợi đối phương ra địa hình yếu rồi với gương trong tình huống này. Vẫn đang đi bộ theo. Khá là muốn ép bóng của đối phương đây. Xuyên ván không thành công rồi. Gương được đặt ra. Nhảy bóng. Nhưng quả bóng này có lẽ là không cứu được Login rồi. Có mạng. Có máu được truyền dành cho bên phía LOV. Và bây giờ thì 2 máy rưỡi. Hetmel đang đập máy ở chính giữa bản đồ này luôn. Và bây giờ bắt buộc phải buông máy ra. Lam đã về bao cát đập máy rồi. Iluse lần này người bị soi là Lam cơ. Iluse đang đập máy ở khu vực nhà nhỏ. Hetmel lộ dấu chân rất nhiều. Đổi cắm mắt đến từ U4. Câu giờ đây mà các bạn. Cái quả đổi cắm mắt này là câu giờ đây mà. Anh ta muốn buy time ra lâu hơn 5 phút 20 giây. Buy time ra lâu hơn 5 phút 20 giây. Và Hetmel có vẻ như sẽ không vào được cứu. Sẽ không vào cứu được, xoay hẳn gương ra rồi. Làm sao mà vào được đây? Vâng, cai luôn. Vậy là sẽ hiến người và cai luôn đến từ bên phía của LOV. Họ thì muốn đánh thật nhanh trận này. Còn đối phương thì muốn làm trận đấu thật chậm. Hetmel đang ở một địa hình khó. Ôi, pha này đấm chậm rồi. U4 phản ứng hơi chậm thì phải. Đối phương đào ngay trước mặt anh ta. Và liên tục là những tình huống đánh trượt. Ngay trước mặt mà đánh trượt. Gương về phía nhà nhỏ. Máy không được đập nữa rồi. Cần phải câu giờ đến từ U4. Quay sang ca một cái máy cuối của bên phía LOV. Đây là một bác sĩ tâm lý. Mà đánh trượt nhiều quá. Rồi, cuối cùng có một đòn đánh trúng. 10 mấy giây nữa gương mới có. U4 đang di chuyển theo Iluse. Lam đã đập xong máy của mình ở khu vực bao cát rồi. Anh ta đang tiến về khu vực nhà nhỏ. U4 không nên tham này. Anh ta nên cam máy thì hơn. Anh ta nên cam máy chứ không đối phương đập máy xong trước cái thời gian là anh ta thua trận luôn á. Là họ sẽ thua tiebreaker này luôn. Iluse gục rồi. Bên kia máy đang được bốc. Hoàn toàn máy có thể xong kịp trong tình huống này. 3 phút 48, 4 phút rồi. Cắm mắt ra. Chỉ còn một máy cuối và nó đang được đập bởi Lam. U4 đang tiến thẳng về máy rồi. Không, bây giờ anh ta đang cam xa. Từ từ nha. 1 phút 20 giây nữa liệu có câu nổi hay không đây? U4 liệu câu nổi 1 phút 20 giây nữa không? 5 phút 20 giây là thời gian lúc trước đó của bên phía TMX. Đánh từ xa. Gương về. Gương về. Máy Pran. 1 phút nữa. Cái gương đang ép góc hai thành viên bên phía LOV. Xoay về rồi. Đổi mục tiêu. Quay sang đấm vị trí của Hetmel. Chém được nha. Cắm mắt ra đuổi vào bác sĩ tâm lý. Chính xác là như vậy rồi. Cổng sau không có ai cả. U4 có thể check là cổng sau không có ai. Anh ta đang tìm hướng của Iluse. Trận đấu này với việc mà 4 phút 47, 4 phút 50 rồi, 30 giây nữa. Bây giờ phải thoát được 2 người trước 30 giây nữa. Mà Iluse lại bị tìm thấy rồi. Trận này có khi thua 3. Chém trượt. Xoay gương sang. Không có cửa sổ. Iluse không vào cửa sổ trong pha này. Đối phương nhảy cửa sổ và có tăng tốc nhanh chính không? Không có. Vẫn chém trượt. Ông này bị lag chắc luôn á. Ông này bị lag chắc luôn á. Vâng, Iluse gục rồi. Bên kia thì có con mắt cho nên Hetmel vẫn chưa dậy được. Bây giờ mới heal được 90% mà thôi. Treo được Iluse lên. Trận đấu 5 phút 20 rồi thôi. Lúc thua rồi các bạn ạ. Quá 5 phút 20 rồi. Mắt được cắm ra. Gương vào vị trí của Hetmel. Anh ta có vị trí của Hetmel cơ. Không đi đâu được rồi. Thậm chí là thắng 3 cho U4. Và TMX sẽ là đội tiến vào vòng bảng của IBC 2022 khu vực Đông Nam Á trong trận đấu quay cạc thứ 2 này. Phải chi ông Khương đánh luôn con Bon từ cái round 3 chứ không phải là con thư ký. Rồi, TMX sẽ là đội thắng. This is definitely very exciting, like a roller coaster. Imagine going from. Cuối cùng thì cặp đấu này nó cũng kết thúc với một cái tiebreaker rất căng thẳng. Chúng ta sẽ có 2 cặp đấu tiếp theo của ngày mai và 6 giờ chiều ngày mai. Các bạn hãy đón xem vào lúc đó và tôi thì xin phép nghỉ ngơi đây. Bye bye mọi người. Và thực ra tôi đã được nghỉ đâu.
Bye mọi người nha. They did show